Hello anh em, vâng, không hiểu sao nó sập lại, ngồi nghiên cứu mãi mới tìm ra cách. Mình tạm thời tắt cái luồng bên TikTok lại trước. Nãy nghe thấy tên Kyo phải click vào ngay. Chắc là nó bị lỗi luồng like đấy anh em ạ. Nó lỗi luồng like nên cái luồng like mặc định của YouTube nó tự bắn lên đấy. Nhưng không phải Kyo nó bấm like đâu. Vâng, trước khi đến với trận đấu đầu tiên thì hy vọng rằng mọi người có thể ủng hộ cho Clement những cái nút like mọi người. Và 50 like để chúng ta đến với trận đấu điện. Ui giời, 50 like thì có vẻ hơi căng nhỉ. 50 like vậy hơi căng. 50 người xin 50 like cảm giác căng quá nhỉ, nhưng biết đâu đấy. Bắt đầu vào game thôi. Một buổi livestream bất ổn. Hello Thành Berlin. Clement content rồi à? Content gì không biết. Content gì ở đây? Mang kêu là câu view à? Tối mai mới xin like mạnh được anh ơi à? Tối nay anh em vẫn đi làm à? Đi làm tối, hôm nay nghỉ ngơi chứ ngày mai vẫn phải đi làm. Ngày mai thì vẫn đi làm anh biết rồi. Con Đức giờ có kỵ súng mạnh lắm anh múa thử chưa? Anh chưa có thời gian múa. Có lẽ phải qua đợt nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 này thì có lẽ anh sẽ bắt đầu chơi lại. Chứ còn ở thời điểm hiện tại thì vẫn chưa dám chơi. Anh trai của em càng ngày càng da càng trắng thì phải à? Vừa hôm nọ sơ gan cổ trướng, hôm nay mà da trắng. Yeah. Ồ, hiện tại thì đang diễn ra trận đấu giữa Barbie và con Virus và tỷ số hiện tại đang là 1-0 tạm thời nghiêng về Bi. Ở trong khuôn khổ có lẽ là giải nếu như mình không nhầm thì không biết là giải gì đây? Classic hay là giải Killer Pigeon nhỉ?
Tranh thủ chơi để còn biết mà bình luận chứ à. Nhưng mà không có thời gian á. Không có thời gian luôn. Cũng muốn chơi lắm nhưng không có thời gian chơi được nhiều. Vì một buổi tối nay nó mất mấy tiếng đồng hồ rồi. Ngày còn phải làm việc khác nữa chứ. Chứ một ngày mà 7 tôi cũng không rõ đây là trận đấu trong khuôn khổ giải đấu Killer Pigeon hay là giải Classic cấp 3 nữa. Nhưng chúng ta hãy cùng đến với trận đấu giữa Barbie và con virus. Và tỷ số hiện tại đang là 1-0 tạm thời nghiêng về Bi nhá. Mình để map là map Lạc Đà Chiến. À, nếu như mà map đây là map Lạc Đà Chiến thì có lẽ đây là giải Classic cấp 3 rồi anh em ạ. Đây là giải Classic cấp 3 rồi. Tỷ số hiện tại đang là 1-0 dành cho con virus nhá. Cậu thì hay có những tình huống mà lội ngược dòng lắm. Rồi quay trở lại với trận đấu giữa Bi và con virus. Hiện tại thì Bi cầm cho mình đó là con Ginac, đối đầu với con virus là người cầm cho mình con Nhật Bản đối đầu với Ginac. Chúng ta hãy cùng chờ xem Ginac đến từ vị trí của game thủ Barbie thiết kế cho mình một cái nhà xây lương ăn 3 con hươu và đang bắt đầu lên đời bằng công trình trường đào tạo kỵ binh. Còn ở phía bên kia, vâng, đây là con virus. Con virus lựa chọn cho mình đó là thị trấn Coca để lên đời 2. Thị trấn Coca nha. Được, khá khen cho con virus. Cũng học hỏi theo phong cách của game thủ Mel Mecha. Biết đâu đấy, bây giờ thị trấn Coca nó lại là một cái gì đó. Vâng, nó lại là một cái gì đó mà hot trend thì sao nhỉ? Nó lại thành trend thì hay. Thị trấn Coca có đào đá. Rồi đào đủ đá để lên cho mình cái mạc phủ đến từ vị trí của game thủ con virus thôi. Chứ không phải ý đồ một cái nhà chính thứ hai. Vẫn đang có cho mình một lượng vương khai thác vàng đang là khá nhiều. Ở phía bên này sau khi lên đời xong thì Bi làm cái gì chúng ta hãy cùng nhìn xem. Bi nâng cấp cho mình đó là công nghệ lính do thám chuyên nghiệp. Có cho mình công nghệ lính do thám chuyên nghiệp. Có cho mình con kỵ đầu tiên. Ra một kỵ đầu tiên đi công, sau đó nâng cấp cho mình công nghệ lính do thám chuyên nghiệp và sau đó xin cho mình những đơn vị scout. Trong khi đó thì con virus ra cho mình một đây là con ninja free và một con Silobi free mà đây là con thứ hai là bỏ tiền ra mua nhá. Con thứ hai là bỏ tiền ra mua, con đầu tiên là được free. Đứng ở khu vực bãi vàng để bảo vệ dân khai thác vàng. Vâng, tăng cường rất nhiều dân vàng đến từ vị trí của game thủ con virus. Ý đồ là rõ ràng để lên 3 thẳng rồi. Vâng, có một chuồng ngựa. Vâng, 3 con Silobi đến từ vị trí của game thủ con virus rồi. Vẫn tiếp tục mua Silobi luôn. Vâng, các bạn thấy rằng tình huống mà cài cắm những con Silobi để bảo vệ khu vực bãi vàng là rất chắc chắn đến từ vị trí của game thủ con virus. Và hiện tại đang có cho mình tới 4 con rồi. Vâng, đang tiếp tục mua. Vâng, để đều con virus. Các bạn thấy là Silobi kết hợp với kỵ nhẹ, nó là lựa chọn đến từ vị trí của game thủ con virus ở thời điểm hiện tại. Silobi và một con kỵ cầm cực Catala chứ không phải là một con kỵ nhẹ. Số lượng Silobi của anh ta ở thời điểm hiện tại đang có cho mình 5 con kết hợp với cả một con kỵ cầm cực Catala. Trong khi đó Jin trong tay của Bi là một con Jin kiếm. Và một con Jin kiếm đang kéo lợn lòi vào sát mép bản đồ để phang con lợn lòi này. Vâng, ăn con lợn lòi ở sát mép bản đồ để làm gì mọi người biết rồi đấy, cho nó kín đáo. Và sẵn sàng vẽ cho mình đó là một cái hàng rào để có thể là ăn đây, nhưng mà lưu ý Silobi nó có thể tốc đến qua hàng rào. Bi đang có cho mình cái gì? Bi đang có cho mình 7 con scout đang bắt đầu gấp cho mình những con hươu trở về nhà. Và anh ta cũng đã có cho mình một cái trường bắn ra cho mình những đơn vị cung thủ để đối đầu với những con Silobi rồi. Ở phía bên này thì sao? Và cũng là một tình huống gấp hươu không hề kém cạnh đến từ vị trí của game thủ con virus. Tôi nghe khi tôi vừa quay trở lại từ bệnh viện thì tôi thấy anh em hô hào bảo là anh ơi, bây giờ metan gấp hươu nó là cổ điển rồi, nó yếu rồi, nó nép rồi, ai người ta còn chơi đâu. Nhưng các bạn có thể thấy được vào trong giải đấu, vào giải đấu thì đến 70% mà các trận đấu các bạn chứng kiến đều là những trận đấu mà gấp hươu. Đều là những trận đấu mà kiểu gì loanh quanh người chơi cũng lại đi gấp hươu. Vậy thì nó có yếu không? Thật sự không? Có thật sự là yếu hay không? Hay chỉ là những tình huống mà chúng ta nhận xét hơi phiến diện thì nó có một sự thay đổi nhẹ. Một tình huống mà tốc biến đến từ vị trí của game thủ con virus để bắt được con Jin trong tay của game thủ Barbie nhưng không được. Vâng, con Jin của Bi chạy khá khéo léo trong tình huống vừa rồi và lưu ý anh ta vẫn coi cho mình đó là công nghệ phục hồi linh thiêng. Còn ở phía bên này, công nghệ Sun Shield, công nghệ tốc biến của Silobi chuẩn bị được phục hồi. Vâng, một tình huống lé không? Có cung rồi. Mày
Quay sởi. Ui da. Các bạn thấy là những con Shinobi trong tay của game thủ Combat trong tình huống vừa rồi, kỹ năng điều Shinobi của anh ta vừa lên một level mới. 5 con Shinobi và hy sinh một con để bắt được con Jin trong tay của game thủ Barbie trong tình huống mà Bi có rất nhiều cung và có cả kỹ năng ở đó. Trong khi đó thì sao? Vâng, anh ta bắt đầu lên được một công trình, đó là đền thờ bình đẳng. Trời ơi, lại là một cái chain hay từ vị trí của OH rồi. CS OH tạo ra cho mình cái chain đó là đền thờ bình đẳng, và ngày hôm nay con virus chính thức sử dụng đền thờ bình đẳng. Ngày hôm qua trong tay của game thủ con virus đánh bại con Malian, nhưng mà Malian đó là một con Malian rất mạnh trong tay của Wam, nhưng vấn đề là lần đầu tiên sử dụng trong một trận đấu solo thì có thể tạo ra bất ngờ. Nhưng đây là lần thứ hai, và không cần biết lần đầu là ai, nhưng mà con virus là người thứ hai sử dụng thì đây coi là lần 2. Thì tính yếu tố bất ngờ thì chắc chắn sẽ không còn nhiều. Và khi yếu tố bất ngờ không còn nhiều thì chúng ta hãy cùng chờ xem. Virus lên cho mình đó là công nghệ mặc phủ bậc 2, và anh ta lên cho mình cái vòng kim cô. Cái vòng này để tạo ra vàng nhưng mà không phải là liệm thú đâu anh em nhá. Để tạo ra 25 vàng mỗi phút cho mỗi một con nhà sư đội quân nhà Phật. Thiết kế thêm cho mình một cái chợ. Bằng anh ta thực cái mả mẹ gì mà anh ta thích cái chợ nhỉ? Chưa thích thừa cái gì cả, nhưng mấy cái thích cái chợ cho nó tươi lên từ vị trí của game thủ cầm về đó. Từ đó một cái chợ chắc đã. Chưa biết có thừa hay không. Kỵ ở nhà và Shinobi ở nhà. 1, 2, xây ơi. Vâng, 2 cái luôn. Hẳn là 2 cái nhà thờ nữa đến từ vị trí của game thủ con virus. Tổng cộng là anh ta có cho mình 3 cái nhà thờ nha. Trong khi đó ở phía bên này Bi đang bắt đầu bằng kín cổng cao tường. Lượng hươu mà Bi lấy được cũng cho mình cũng là khá nha. Lấy được khá rồi. Bằng cừu ở nhà bạt ngàn vô tổ chức luôn. Và Bi bây giờ cũng đã lên 3 thành công với công trình đó là phòng khánh tiết, đúng không? Phong cách của Bi thì phải làm phòng khánh tiết là cao, quá cao rồi đây. Phòng khánh tiết bằng để ở chế độ tạo ra thực. Đây là một trận đấu mà nếu như Bi đánh về lâu về dài đối đầu với một con Nhật Bản mà lượng vàng của nó cực kỳ free thì cũng là một điều cần phải lo lắng. Còn virus đóng tâm cho mình những cái trò canh ở nhà và nâng cấp cho mình công nghệ bố trí phong nào bắn tòe mỏ con kỳ nặng trong tay của game thủ Barbie. Bi cố gắng dẫn dụ ra bên ngoài và các bạn thấy là chưa làm gì, nó treo cho mấy cái vòng ở trên cổ thôi là té luôn rồi. Té luôn. Học giả nhà sư cho đến từ vị trí của game thủ virus hiện tại đang có cho mình là 7 con. Vâng, 7 con nhà sư với cả lượng quân 2 con kỵ cực katana và 3 con Shinobi. Thế thôi. Anh ta đánh bằng những tròi cành ra cho mình những cái tròi bố trí phong nào, bảo vệ bãi vàng và bảo vệ khu vực bãi quả ở đây. Hươu vẫn gấp về liên tục và vẫn tiếp tục đào đá đến từ vị trí của game thủ cầm virus để sẵn sàng tình huống ở thời điểm về sau. Đó là gì? Là tiếp tục lâng tròi, quánh những bằng tròi để ở nhà có thể spam cho mình những đơn vị Shinobi, và khi kinh tế của anh ta mạnh rồi lúc đó anh ta mới tăng cường nhà quân sau. Trong khi đó ở phía bên này Bi đang để cho mình một lượng quân siêu to khổng lồ với 54 đơn vị quân. Vâng, trong khi đó có 23 con siêu lỏ, 8 con kỵ nặng và 8 đơn vị cung thủ. Kỵ nhẹ anh ta cũng ra cho mình một đống, và anh ta chơi cho mình những con kỵ nhẹ, anh ta bỏ qua kỵ nặng. Bi đang cố gắng đào cho mình bãi vàng 8.000 ở khu vực giữa bản đồ. Biết một điều rằng ở phía bên kia game thủ con virus sẽ là một lối đánh mà thiên về thủ để có thể nâng tầm sức mạnh của con Nhật Bản, nên là anh ta sẽ không đi quẩn map quá nhiều. Bi và ngồi chênh ênh ở khu vực giữa bản đồ với bãi vàng 8.000. Và với tình huống này thì sẽ là một tình huống mà Bi ép quân vừa đủ, sau đó là một cái cung điện đỏ đóng ngay tại nhà đối phương chẳng. Sợi, những con dân đến từ vị trí cung thủ con virus không để ý và nằm xuống cho mình đó là 5 con dân. Được. Và trong tình huống này cái gì đấy? Và con Shinobi trong tay của game thủ con virus nào vào nhưng không ăn thua. Chúng ta hãy cùng chờ xem lượng nhà quân của Bi có tăng hay không này. 1, 2, 3, 4 bằng 4 cái nhà quân thôi. 4 cái nhà quân không nhiều. Lượng dân đào vàng của Bi là 23 con dân thì chắc chắn là cái lượng vàng nó sẽ thừa để Bi có thể ép đều quân của mình. Mà khi thừa vàng thì các bạn biết rồi đấy, khi phòng khánh tiết ta đủ tiền chúng ta lên 4 thôi. Vì Bi có được cho mình một lượng cừu và một lượng hươu trong nhà là cực kỳ nhiều. Chỉ cần dồn một tí thôi là đủ tài nguyên lên 4 vào đâu. Đây chính là cái vị trí đóng cho mình công trình cung điện đỏ này. Nó là quá tuyệt vời anh em ạ. Và Clement vẫn hy vọng rằng mọi người khi xem livestream của Clement thì mọi người bớt chút thời gian cho Clement xin đâu đó một vài cái like mọi người nhé. Một vài cái like. Khóa cửa rồi, không vào được đâu. Lượng quân trong tay của Bi ở thời điểm hiện tại đang có cho mình 78 đơn vị quân chiến đấu, trong khi đó ở phía bên kia con virus đang có cho mình đó là gì? Và 50 đơn vị quân chiến đấu, trong khi đó là 50 đơn vị quân, trong khi đó là 28 đơn vị quân phi chiến đấu. Đang bắt đầu đẩy những con siêu lò của mình vào bên trong và vây quanh cái tròi canh này, nhưng mà cảm giác cũng cái tròi canh này, tròi canh bằng đá anh em ạ. Tròi là tròi đá rồi. Mặc dù trông nó gỗ nhưng thực ra nó là cái tròi đá. Vâng, buộc phải quay lại trước khi cái tròi kia nó nổ đến từ vị trí của game thủ Barbie để bắt quân. Vâng, con Jin trong tay của Bi bây giờ là con Jin level 3 rồi, và trong tình huống này thì không biết là Bi có cần phải lên 4 nữa hay không đây.
Những đơn vị quân đến từ vị trí của game thủ Barbie là bị đeo vòng hết rồi. Vâng, đã đeo vòng hết rồi. Trong khi đó ở phía bên kia lượng quân trong tay của game thủ Combat đang có cho mình đó là 6 con kỵ nhẹ và 25 đơn vị nhà sử. Những con dân đến từ vị trí của game thủ Combat đã làm xuống là khá nhiều, 8 con dân đã phải làm xuống. Vì đang thừa thắng xông lên. Cái gì đây? Đấy, ngay mà quay đi của lại xong con mẹ nó game. Rồi, tỷ số được cân bằng là 1-1. Vâng, nhanh quá anh em ạ. Và chúng ta đến với trận đấu tiếp theo rồi. Tỷ số hiện tại đang là 2-1. Đó là 1-1. Tỷ số hiện tại đang là 1-1. Ông Martinov ông đang định đấm nhau với ai đây? Trận đấu giữa Bi và con virus, không biết là Bi có để ở chế độ đó là cho xem, cho theo dõi hay không. Hay mình lỗi sao nhỉ? Mình không theo dõi được ông nào. Đấy, vẫn xem được ông này đấy. Mình đang định xem replay thì lại thấy Bi đang đấm nhau với ở con con virus, là muốn xem vào trực tiếp luôn. Bịp thế nhở. 3-2 rồi anh nhá. 3-2 ở đâu ra? Làm sao 3-2 được nhỉ? Dòng sông Thanh Tích. Con virus và Bi treo 3-2 con mẹ rồi. Bây chúng ta đến xem lại vậy. Xem lại trận đấu giữa Bi và game thủ con virus. Nhanh thế à rồi. Map đấu là dòng sông Thanh Tích. Bi cầm cho mình đó là con Mông Cổ, trong khi đó con virus là người cầm cho mình đó là con Chui. Vâng, tỷ số hiện tại của tôi cứ để 1-1 đã, đằng nào cũng đi từng trận 1. Vâng, đây chúng ta đến với trận đấu thứ hai giữa Barbie và game thủ con virus. Nhà chính được đẩy ra khu vực cánh rừng. Map đấu là dòng sông Thánh Tích. Cái map đấu mà cái lượng cá nó không phải là quá nhiều. Lượng cá ở trong cái map này không phải là quá nhiều và nó hơi xa nhau. Chúng ta hãy cùng chờ xem. Bi thiết kế, Bi đang bắt đầu đưa những con dân của mình ra khai thác gỗ. Còn ở phía bên này, con virus là người cầm cho mình cái gì? Con virus là người cầm cho mình con Chùi. Và đưa những con dân của mình khai thác cửu và thiết kế cho mình một cái ngôi làng ở ngay gần nhà chính.
Vâng, xây tròi ra bên ngoài một tí là sợ con Mông Cổ nó tập, nên là lựa chọn đến từ vị trí của game thủ con vật đất là xây ngay sát để tránh tình trạng Mông Cổ thò chân vào. Ở phía bên này chúng ta cùng trông chờ xem Bi đang định làm cái gì. Bi thiết kế cho mình đó là một cái ụ thiêng ở vị trí cực kỳ xa và một cái ụ thiêng siêu xa đến từ vị trí của game thủ 3DB luôn. Không có bãi đá ở gần mà. Trong khi đó đây là một địa chỉ nhà có vàng, có quả, cánh rừng cũng khá là tươi. Và đây là cái gì? Và đây là con dân đến từ vị trí của game thủ 3DB đang bắt đầu đưa dân của mình, đã thiết kế cho mình một cái bến tàu ăn thêm cá ở đây rồi. 1 2 3 4, vâng, rất nhiều cá, 4 bãi cá. 4 bãi cá, 5 bãi cá to khỏe đẹp trai. Bằng dòng sông này nó có khá nhiều cá để Bi có thể khai thác với một cái bến tàu ở đây. Và với cái lượng cá ở trong map này nó không nhiều thì có lẽ là cái tỷ lệ mà các game thủ ra thuyền chiến đánh nhau là không có, thằng nào xây thì thôi thằng kia bỏ. Ở phía bên này 2 dân vàng mà dồn toàn bộ những con dân còn lại khai thác thực đến từ vị trí của game thủ con virus. Bi đang bổ sung thêm cho mình được 3 con cừu, số lượng cừu trong cái map đấu là hơi ít nha. Hơi ít cừu trong cái map đấu này. Quần 4 và đã có cho mình đó là 4, thêm con nữa là 5 cừu. Con cừu thứ 5 đến từ vị trí của game thủ con virus ở đây rồi. Hello Trần Tuấn Anh. À quên, đúng Trần Tuấn Anh. Mình hay Trần Tuấn Anh mình hay nhầm với cái tên Tuấn Trần. Tuấn Trần hình như là trong phim Mai thì phải. Sao cứ hiện hình phát là có quà ngay đến từ vị trí Trần Tuấn Anh, hay quá nhỉ. Cảm ơn Trần Tuấn Anh rất nhiều nha, thank you Trần Tuấn Anh nhá. Gọi là Tuấn Trần nhá. Tuấn Trần sâu trong Mai nhá. 2 dân vàng và rất nhiều dân cửu. Quan viên đang giám sát vào khu vực đó là nhà sấy lương. Và chúng ta cũng nhận 52 vàng rồi, nhưng mà con virus chưa thèm nhặt vàng ở trong công trình nhà sấy lương ở thời điểm hiện tại. Và chúng ta hãy cùng nhìn qua cái vườn thiền mà game thủ con virus sẽ đóng ở đâu đây. Có lẽ sẽ đóng một cái vườn thiền ở đây chăng? Vâng, vừa có vàng, vừa có quả, vừa có tí gỗ. Có lẽ ở đây chắc là ổn rồi, nhưng ở đây thì cái tỷ lệ mà bị đập là khá cao. Ba đâu rồi ôi, một cái vườn thiền ở vị trí vâng rất xa đến từ vị trí game thủ con virus. Có đáng hay không? Theo các bạn thì có đáng hay không? Đi rất xa để lấy cho mình đó là gì? Là 75 tài nguyên. 75 tài nguyên. Tôi tính không cần biết là vàng hay gì nhá. Tôi chỉ tính là tài nguyên thôi. 75 tài nguyên đi rất là xa. Trong khi nếu như anh ta xây ở đây thì bãi vàng 25 này, 648 này, thì nó rơi vào tầm 70 rồi, cộng thêm gỗ nó chắc chắn là phải hơn 75 tài nguyên rồi. Mà lại ngay gần nhà, tiện cái đẹp đập cái được ngay. Đầu tư tình huống này lấy được cho mình 2 bãi vàng, 50 vàng trên phút, nghĩ là cũng sang đấy, nhưng mà là có cần thiết phải như vậy không? Còn ở phía bên này 2 thuyền cá, 3 thuyền cá đến từ vị trí của Bi rồi. Đã có được cho mình 3 con thuyền cá và tài nguyên của Bi cân đối để lên 3 cũng là khá chuẩn đây. 331 và 100 200 rồi, và tài nguyên vừa khít luôn anh em ạ. 400 thực và 200 vàng, khít luôn, không thừa không thiếu. Lên rồi mà công trình đá hương vẫn để lại cho mình đó là 4 con dân. 4 con dân và bắt đầu giảm dân vàng của mình xuống, tăng cường dân gỗ lên. Và lên thời gian chắc chắn Bi sẽ phải ra cho mình một cái nhà quân rồi. Ở phía bên kia thì có thể con game thủ con virus tìm đường lên 3 thẳng với một cái trò canh, nhưng mà ở Bi cầm cho mình con Mông Cổ thì không thể không có cho mình cái nhà quân được. Và đây là tình huống cái gì đây? Và con dân đến từ vị trí của game thủ con virus đang bắt đầu di chuyển rồi. Bi có nhìn thấy hay không đây? Nhìn đây, thấy rồi, lộ can lộ rồi anh em ạ. Đây là một tình huống mà ra đóng cho mình một cái bến tàu đến từ vị trí của game thủ con virus. Còn Bi thì chắc chắn sẽ là một con thuyền chiến được xin ra luôn rồi. Một thằng thì bây giờ đóng cái tàu vâng vác dân ra chiến đấu luôn đến từ vị trí của game thủ 3DB để ngăn cản một tình huống mà con virus đóng được bến tàu. Tôi bảo rồi, cái sông này nó nhỏ bé quá, thôi thằng này ăn thì thằng kia bỏ, làm gì mà phải khổ như vậy. Vâng, các bạn thấy khắm bựa chưa? Vâng, độ khắm đến từ vị trí của game thủ con virus thì nó là gì? Mưu siêu hèn và kế siêu bẩn anh em ạ. Vâng, mưu siêu hèn và kế siêu bẩn đến từ vị trí của game thủ con virus, nhưng không được. Vâng, không được, mất con dân rồi và không ngăn cản được một tình huống mà Bi vẫn ăn cá được. Ít nhất ăn một bãi, ít nhất là ăn được một bãi nha. Cái bãi này thì thôi để làm cái vị trí mà sau khi ăn hết cái bãi này còn nâu 300 thực nữa mà. Đập cái này để lấy cái làm cái tường để vâng làm cái tường để cho những con khiếp bệ có thể hồi máu, tuyệt vời luôn. Sao dạo này ít bài Mông Cổ dâng tròi vậy anh? Bây giờ chớm mới dâng tròi nó ra giáo nó xin bỏ mẹ luôn em ạ. Mông Cổ chớm dâng tròi chúng nó ra giáo chúng xin bỏ mẹ luôn. Ngay kể cả những con như kiểu là Jin Nhật Bản nó cũng ra giáo đấm lại Mông Cổ luôn. Malia nó cũng ra giáo đấm lại Mông Cổ luôn. Mông Cổ bây giờ không dâng tròi được, không ăn thua.
3 dân khai thác vàng, chuồng ngựa đã có và trường bắn cũng đã có đến từ vị trí của Bì. Vâng, là những con khiếp bệ phải là nhân đôi. Mất mic rồi à? Alo alo, 1 2 3 4, mic vẫn to đẹp dai như thế này anh ạ, mất mic rồi. Vâng, hơi bịp nhỉ. Trên kênh của Clayman hiện tại đang có số lượng hội viên đâu đó rơi khoảng tầm hơn 30 người. Hy vọng rằng nếu như mà các bạn sử dụng sẵn cho mình đó là những cái tài khoản như kiểu Momo hoặc là Visa thì hy vọng là mọi người có thể ủng hộ Clayman nhiều hơn bằng cách đó là đăng ký một gói hội viên trên kênh nha mọi người nhé. Con số rơi vào khoảng tầm 50 người nó sẽ đẹp. Nó qua cái mức gọi là tiêu chuẩn trung bình của một kênh gọi là eSport. Ở nhà của mình thì đang có cho mình một lượng dân khai thác gỗ khá là đều đến từ vị trí của Bi. Trong khi đó ở phía bên này chúng ta hãy cùng quan sát xem tình huống của con virus là gì. Và một trường bắn và một nhà lính với những con Yugenu kết hợp với cả những con lính giáo. Như là nói thì tôi chia sẻ với mọi người là gì, khi Chui và Trung Quốc cầm cho mình những con Yugenu này thì đối đầu với những đơn vị quân mà nó có chất kỵ nặng ở đời 2, tôi nghĩ rằng không lên đánh ở cái thế đó là gì, là đôi công. Không nên đánh theo kiểu là quá khô máu với nó, cố gắng làm sao là cơ cấu nhà cửa ra quân. Thậm chí là cả những con sofa của Manian đời 2 nó cũng có thể đánh được một bài. Và cũng có thể tổ chức đánh chặn được con Chui và con Trung Quốc với một bài đấu đẩy Yugenu này. Bị cầm cho mình nó là 4 con khiếp bệ, cứ loanh quanh thôi. Quãng đường đẩy nó là rất xa, rất khó để có thể thực hiện một tình huống mà lao vào nhà one hit được Bi với những con Yugenu kết hợp với lính giáo này. Khó. Trong khi đó thì sao? Chúng ta hãy cùng nhìn xem ở nhà của mình Bi vẫn chỉ là một trường bắn, nhưng trường bắn của anh ta không ra nhiều cung ở thời điểm hiện tại à? Vâng, 4 con cung ở thời điểm hiện tại đến từ vị trí của Bi ở thời điểm hiện tại thôi. Và bắt đầu thiết kế cho mình một cái nỏ đèn. Những con khiếp bệ của Bi vẫn tổ chức đánh chặn dọc đường để khiến cho con virus chưa để Onin ngay được. Và đây, nếu như hết máu thì quay về đây. Đây là có một cái trạm hồi máu của game thủ con virus xây sẵn ra cho đây này. Ra đây hồi máu nào. Nhưng máu đấy chưa hết nhiều lắm. Chưa hết nhiều lắm. Ra đây hồi máu anh em ơi. Đây này, đập mấy cái này ra là hồi máu được này. Và Bi có cho mình đó là những con scout để đi gấp hươu. Trong khi đó thì con virus đã bắt đầu tổ chức tấn công vào khu vực đó là ưu thiêng của Bi với những con lính giáo kết hợp với cả Yugenu. Ở phía bên này sao Bi làm gì đây? Chưa thấy Bi làm gì, Bi đã bắt đầu kéo kỵ của mình về. Có lẽ là mục tiêu đó là cái này đây, đúng rồi, đúng chuẩn. Phải đập cái này. Đập cái này để hồi máu và cho những cái đơn vị thuyền của mình có thể khai thác cá được nha. Và cái ưu thiêng của Bi và cái ưu thiêng của Bi khả năng cao. Vâng, cảm ơn Thế Trần rất nhiều, thành kỳ Thế Trần nha. Vâng, như ước luôn anh em ạ. Anh em ai cũng như Thế Trần tuyệt vời luôn. Kênh của Clayman đâu đó chỉ khoảng tầm 80 đến 100 và 80 đến 100 kênh hội viên đăng ký kênh rồi thì có thể làm full time được ngày. Cứ mỗi bạn 30k một tháng thôi là quá tuyệt vời rồi. Chưa cần đến những gọi là gói 100k, 30k một tháng của tôi cảm thấy là tươi lắm rồi. 10 người là 300, 100 người là 3 triệu. Nó là quá tươi rồi đúng không? Cung thủ kết hợp với khiếp bệ. Cái quãng đường đẩy quân nó hơi xa nên tôi nghĩ rằng game thủ con virus đang định làm gì đây? Không thấy dồn quân thêm nữa và cũng không thấy mua thêm quân nữa này. Công dọa thế thôi, công thế đủ rồi à? Như vậy là đủ rồi à? Bi đứng cho mình những con scout khu vực giữa map, không quan sát được tình huống đẩy quân thêm đến từ vị trí của game thủ con virus. Và 3 cung đây là một tổ đội đi công đến từ vị trí của game thủ virus này. Cứ mỗi lần đi công được khoảng tầm chục con như thế này thì rất là nguy hiểm. Đến cái trường bắn nó bị mất khá nhiều máu rồi, đang cho dân sửa lại. Vâng, những con khiếp bệ vừa chém hàng rào xong bây giờ cái lượng máu nó đã hồi lại được khá rồi anh em. Và đây là một tình huống mà hồi mã tường đến từ vị trí của game thủ Barnaby với những con kỵ đã được hồi máu. Vâng, lượng quân cho tay của game thủ Barnaby ở thời điểm hiện tại đang có cho mình 8 con kỵ một đôi cùng. Vâng, 8 kỵ một đôi cùng chém xong giáo thì những con Yugenu cho mình nó là cái bài mà đẩy Yugenu khi đối đầu với cả những đơn vị mang giáp nặng nhỉ. Tôi nghĩ là đây là nó là một cái định, nó là một cái quy luật bằng vàng rồi chứ. Khi đối đầu với cả những đơn vị quân giáp nặng thì những đơn vị quân như kiểu là Chui, Trung Quốc chẳng hạn, hoặc ngay kể cả con Anh cũng phải tìm cho mình một cái điểm để thở dễ hơn chứ. Làm sao để được? Và nghệ thuật bây giờ nó nghệ thuật bắt quân bây giờ nó tốt hơn ngày xưa rất là nhiều. Nó không kiểu như chỉ làm im ở trong nhà đâu. Sẽ là những tình huống mà cài cắm quân ở dọc đường để bắt đường đi quân. Sau đó ở nhà cơ cấu, ăn hươu, gấp hươu và để quân đều. Nên là rất khó để có thể ngăn cản đối phương ra một lượng quân lớn để thủ nhà được. Và cứ cố gắng đẩy như thế này rõ ràng chất quân thì đã bị kỵ rồi. Bị counter khá mạnh. Cố
Không cố được. Và nhìn thấy lượng giáo trong tay của game thủ Cameron cũng chưa phải là quá nhiều thôi, la và ăn sổi luôn. Nhưng con cái bệ đến từ vị trí của game thủ Bari vừa chém vừa hồi máu. Vừa chém vừa hồi máu và mất giáo xong chém với Rugenu để hồi máu nào. Lượng quân trong tay của game thủ Cameron và 3 lần đánh bại Bạch Cốt Tinh rồi anh em ạ. 3 lần bị đập chết Bạch Cốt Tinh mang tên con virus rồi. Ngoài cái tình huống mà vẩy một cái lớp hàng rào ra để chặn thuyền đến từ vị trí của game thủ Cameron thì ở thời điểm hiện tại chưa thấy cái điểm sáng nào cả. Vẫn đang hơi tăm tối. Em đăng ký gói 100k anh sang nhà ngủ với em nha. Ôi giời ơi, tuyệt vời luôn. Ở nhà mình sợ ma quá. Được, ok em. Đây em đăng ký đi rồi cho anh địa chỉ anh sang ngủ. Tăng thêm cho mình một cái trường bắn nữa. Một cái người chơi nó hay bị kiểu này anh em ạ. Hay bị cái kiểu là cố đấm ăn xôi ấy. Khi đang trâu quân mà cảm giác không để được là tiếp tục tăng thêm nhà quân chứ không tính những cái phương án dự phòng. Thực tế là con virus đang bị cái cảm giác là gì, là Bi có cho mình đó là một cái bến tàu để đi khai thác cá ở đây, nên nghĩ là kinh tế của Bi rất khỏe nên anh ta lựa chọn phương án nó đẩy nhanh. Nhưng thực tế tôi nghĩ là con chui đến từ vị trí của game thủ 3 đây, đến từ vị trí của game thủ con virus thì cứ bình tĩnh thôi. Bằng cứ bình tĩnh đánh vừa đi gấp hưa và lên 3 thẳng thì nó còn gây áp lực được kinh khủng hơn so với cả việc mà Bi đi ăn hươu, Bi đi ăn cá ấy. Vì con chui sau khi nó lên đời xong nó sau khi lên đời xong nó sau khi lên đời 2 xong nó lên các công nghệ cấp hươu và nó lên thẳng 3, nó là một điều gì đó cực kỳ đáng sợ đấy mọi người ạ. Lên nhanh lắm, vừa lên nhanh vừa lên khỏe. Bây giờ thì sao, những con kép đến từ vị trí của game thủ Barbie vừa chém vừa hồi máu. Vâng, đam từ nhà chính bắn ra không có nhiều vì đơn giản là dân trú ở trong cái ngôi làng chứ không phải ở trong nhà chính. Và khiếp bệ thì nó vừa chém vừa hồi máu, mặc dù cái lượng máu mất đi nó nhiều hơn cái lượng máu được hồi. Và còn virus đã lên đời 3 thành công với công trình đó là học viện Lư Sơn chứ không phải là công trình tu viện Thiếu Lâm. Trong khi đó thì Bi đang có một tình huống kéo quân của mình về nhà với cái lượng hươu mà Bi gấp được ở thời điểm trước đó, thì cái việc mà đánh chậm lại lên 3 đuổi nó liều. Bi lên 3 chưa? Bi lên 3 chưa? Vâng, chưa lên 3. Lên 3 bố nó rồi. Lên bố 3 đó rồi anh em ạ. Vâng, ngoảnh nhìn ngoảnh lại Bi cũng là người lên 3 ngang bằng với cả game thủ con virus. Với cái lượng dân đang có cho mình là 51. Còn con virus đang có cho mình là 46. Bãi quả vẫn còn nguyên, vẫn y nguyên. Tăng thêm cho mình gì cái lều cầu nguyện đến từ vị trí của game thủ Barbie. Đúng rồi, trong một trận đấu mà chúng ta lên đời kiểu như là không quá vội và chúng ta có một lượng quân ổn thì cái việc mà ra cho mình một cái lều cầu nguyện sau khi lên 3 là cực kỳ hợp lý. Chưa kể đến việc Bi đang là người chủ động đi công. Cảm ơn L Huy Lê à? Ok, cảm ơn Lê Huy Lê rất nhiều nha. Mình rất thích những cái bạn tên là Huy này, và hết Huy đẹp trai đến Huy Lê. Cảm ơn rất nhiều nha. Người thứ 37 rồi, và thêm vài người nữa nào. Comeback ok. Chứng tỏ là trước đó đăng ký rồi nhưng mà lâu thời gian Clement đi làm viện là té luôn rồi. Thời gian Clement làm viện là không biết là Clement có trở lại hay không nên là rút không đăng ký nữa. Vẫn đang nỗ lực tìm kiếm cho mình đó là một cơ hội đến từ vị trí của game thủ Comvirus. Cơ hội ở đâu ra? Bước đi đầu tiên đã sai rồi. Vâng, một bước, vâng, người ta bảo là sai một ly đi một dặm anh em ạ. Sai một ly đi một dặm, chỉ cần nhìn chệch hướng thôi là toang rồi. Bây giờ thì lựa chọn của game thủ Comvirus là Tháp Giang Lam. Tháp Giang Lam để ở nhà quấn ruộng. Nhưng mà bây giờ lấy thời gian đâu ra mà ngồi nhà ở vẽ ruộng bây giờ đây. Vâng, để bây giờ mà có thể ngồi nhà vẽ ruộng đến từ vị trí của game thủ Comvirus thì nó là một cái điều gì đó tuyệt không chân trống. Và cảm ơn Doãn Thanh rất nhiều nha. Và thank you Doãn Thanh. Úi xôi, ngày hôm nay mà lên được 50 kìa. Ngày hôm nay mà lên được 50 hội viên thì thề với mọi người là sẽ bình luận tới 2 giờ sáng. Bình luận hết trận đấu của Bi và trận đấu của game thủ Comvirus. Trận đấu của Bi và trận đấu của Martinox. 50 hội viên anh em ơi. Gói gì cũng được. Và 30k cũng được, 50k cũng được. Gói nào cũng ok. Có số lượng thôi chứ chưa cần đến chất lượng. Con này là con gì? Con này là con gì rồi? Bắt đầu tay chim, bắt đầu tim đập chân chim run rồi. Úi trời ơi, bây giờ bắt đầu ngồi vẽ ruộng. Em rút cho thất nghiệp à? Ok, và cuộc sống chưa bao giờ là ổn à? Cuộc sống chưa bao giờ là ổn à? Hy vọng là sau khi đăng ký xong thì cuộc sống của em trở nên ổn hơn. Tỷ số được nâng lên là 2-1 dành cho Bi. Một kèo đấu mà cảm giác Bi cũng không tốn quá nhiều tốn quá nhiều sức lực. Và chúng ta cùng chờ đợi trận đấu tiếp theo. Tỷ số hiện tại đang là ấy của DLC được không anh?
Có, chắc chắn là anh sẽ làm, nhưng mà nó không phải ở thời điểm hiện tại, vì anh chưa có nhiều thời gian để có thể nghiên cứu, và chưa có nhiều thời gian để có thể nghiên cứu được ship. Ai thấy bình luận viên nằm viện rồi hủy đăng ký viết đơn xin lỗi đi nhé. Không, anh em hủy cũng đúng mà. Cả một tháng rồi không phục vụ gì thì không trả lương là hợp lý rồi. Anh em đăng ký kênh của Clement thì như là một hình thức trả lương ấy. Trong khi đó Clement không online thì chúng ta rút lại đăng ký là hợp lý, làm sao nữa. Cảm ơn Huy Vàng rất nhiều, đăng ký Huy Vàng nha. Rồi, học viên tuyệt vời quá nhá. Đang đà là thì có khi nào ngồi chờ lên 50 rồi bắt đầu bình luận tiếp không anh em? 4 mấy rồi. 4 mấy rồi, nó phải rơi vào 41 42 rồi đấy. Còn khoảng tầm 8 9 người nữa để cho tròn 50. Tỷ số là 2-1 tạm thời nghiêng với B. Thi đấu ở map dòng, đây là map gì đây? Map là map gì nhỉ? Sacred Grove. Sacred Grove. Không hiểu là map gì. Mình không biết ý nghĩa này nó là cái gì anh em ạ. Không biết ý nghĩa nó là cái gì. Biết thế đừng có lăn ra mà ốm nữa. Ốm đau bệnh tật nó có chừa ai đâu bạn. Nó có chừa ai đâu. Ai rồi thì cũng sẽ phải đến lúc làm viện thôi. Và Bi cầm cho mình đó là con Pháp đối đầu với Game to Convert, là người cầm cho mình con Malian thi đấu ở map Scarlet và Grove. Tên tiếng Anh dịch ra tiếng Việt là không biết là nghĩa gì ấy mọi người. Pháp đối đầu với cả Malian. Ai làm phát nhà phát triển xem thế nào ạ? Ui trời ơi, bây giờ mà có nhà phát triển thì tôi Clement có thể nhảy sách ở trên live được. Rừng thiêng à? Đây là map rừng thiêng anh em. Ok. Rừng thiêng. Đợt đó có một lần làm đại chinh phạt rừng nghèo rồi ạ. Cuộc sống đôi lúc lên voi xuống chó là chuyện bình thường. Dòng sông linh thiêng à? Thế cuối cùng là rừng thiêng hay dòng sông linh thiêng? Mà nếu như là sông thì sông đâu? Nếu như là sông thì sông đâu anh em? Sacred gần Grove mà. Nếu như là sông thì sông đâu? Tôi không thấy sông đâu cả. Malian đến từ vị trí Game to Convert. Ok, cảm ơn bạn Nguyễn Hồng Tiến rất nhiều. Thành kỳ Nguyễn Hồng Tiến nha. Tiếp tục là một gói hội viên ủng hộ nữa. Thấy anh em có 30k một tháng thôi. Vâng, của ít lòng nhiều, nhưng mà từ cái là đông người, tình cảm nó rất là dồi dào. Chỉ cần tình cảm mà chính, gì mà 30k một tháng, tình cảm mà chính. Nhầm, tôi nghe không đọc chữ. Clip em phát âm chuẩn như thế mà anh em mày, người ta gọi là Grove mà anh em lại nghe thành River được, bịp tật. Đọc rõ ràng là Grove rồi, đọc có lệch đâu. Malian Convert là một trong những game thủ cầm Malian cũng khá ổn, và 7 cái nhà dân xung quanh ngầm mỏ đến từ vị trí của game thủ Convert với cái lượng vàng là 108 vàng trên phút nha, ổn đấy. Còn đây là cái gì? Đây, cây gỗ đang khai thác dở đến từ vị trí của game thủ Convert. Cái bài này chỉ tôi thấy là chỉ có duy nhất đó là Marinok hay chơi cái bài đó, 7 nhà dân xung quanh cái hầm mỏ của mình. Mỗi Marinok hay chơi cái bài này. Ở đây thì Convert cũng chơi, và đây là Bi xe để tay, chắc chắn là như vậy rồi. 1 2 3 4, 4 con dân đang khai thác vàng, tập trung vào việc đó là khai thác cừu. Vâng, một khi Bi nó xếp cừu thì anh em xác định là không nhìn thấy dân luôn anh em ạ. Không nhìn thấy dân đang khai thác ở đâu luôn, rất là kín đáo. Bây giờ các bạn thấy những game thủ top họ xếp cừu khá là ổn luôn, chứ không phải một mình dòng họ nhà 3D nữa. Ngày xưa thì tất cả những tình huống là cừu cái mẹ, đặc biệt game thủ duy nhất đó là bố Marin, và kéo cừu cứ phải kéo ra cái đoạn này trông cho nó rộng rãi thoải mái này, cứ ở đoạn này không hiểu kiểu gì kéo rất là rộng rãi thoải mái luôn. Trường đào tạo kỵ binh với 3 con dân thiết kế và nhả cừu, một tình huống mà bắn Bluetooth cừu về nhà đến từ vị trí của game thủ 3DB. Một tình huống mà có một con scout đối phương đi ngang qua mất đi khoảng tầm 11 con cừu ấy, đúng là khóc được anh em ạ, khóc ra nước mắt luôn. Trong khi đó ở phía bên này thì mỏ đá Mansan đến từ vị trí của game thủ Convert. Mỏ đá Mansan đối đầu với cả trường đào tạo kỵ binh. Chúng ta cùng chờ xem trường đào tạo kỵ binh trong tay của game thủ 3DB sau khi lên lời sẽ làm gì đây. Nâng cấp thêm cho mình công nghệ đó là lính do thám chuyên nghiệp, hay là chuyển mới 1-1 anh ơi à.
ốm vừa mất tiền viện vừa mất thu nhập. Cái chuyện đấy là chuyện không ai mong muốn, nhưng cuộc đời mà nó vẫn phải xảy ra thôi. Nó xảy ra với Clement trước, nhưng mà kiểu gì nó cũng sẽ xảy ra với mọi người thôi, không dễ thì muộn. Sinh não bệnh tử nó không chừa một ai cả. Nói chung là cứ phải hào sảng cho người ta, không đánh giá dân pháp. Chuẩn luôn. Sắp 30 tháng 4 bị bóp băng thông lag thật à? Ngày hôm nay Clement thấy bình thường, không thấy lag mấy. Chưa thấy báo lag anh em ạ. Và ngày hôm nay kênh chat nó cứ xanh rực này, anh em nhìn kéo lên kênh chat nó cứ xanh rực này. Tôi không thấy lag tí nào cả. Có lag thì cũng giả vờ là không. Ngày nào nó cũng xanh như này thì tốt. Vâng, không phải cây Marin mà Passport đó là gì? Đó là kỳ chính của buổi livestream ngày hôm nay mà, kiểu gì cũng phải có. Và trận đấu giữa Bi và Converse nó chỉ là một cái lốt nhạc đệm thôi. Anh cũng đang muốn xem thời điểm hiện tại thì phong độ của Bi nó ra sao. Nó chỉ là một cái ánh hào quang qua đường, hay thật sự là ở thời điểm hiện tại Bi đã hoàn thiện được cái bộ bài của mình rồi. Trước đó thì mình có nói với mọi người rằng bây giờ xem Bi đánh nó cảm giác như kiểu là xem Ronaldo đá gọi là cuối cái thời kỳ của mình ấy. Vâng, xem đá đã là hay rồi. Thì ở đây thì mình cũng chỉ mong là gì, mỗi trận đấu mà Bi đánh thì nó có một điểm gì đó sáng tạo vui vẻ thôi. Nhưng thực tế là gì? Vâng, không có những tình huống sáng tạo, mà đơn giản là hiệu quả cũng cực kỳ cao. Những bài đánh để đời của Bi vẫn đang được diễn ra một cách rầm rộ, và cái tỷ lệ thắng cũng có. Và ở thời điểm hiện tại anh ta vẫn đang bất bại nha, vẫn đang bất bại với chuỗi trận đó là ba trận thắng thông, đang đứng ở vị trí đầu bảng, không biết đầu bảng hay nhì bảng nữa. Và một tình huống mà cầm cho mình con kỵ nặng của Pháp, đập chết lên những con hươu, khổ quá chứ nhỉ. Anh em nào bị lag quá thì mọi người có thể để delay đâu đó khoảng tầm 15-20 giây để cho nó đỡ lag anh em ạ. Hiện tại thì đang có cái gì? Vâng, Bi đang nâng cấp cho mình khá nhiều công nghệ kinh tế và có cho mình công nghệ lính do thám chuyên nghiệp hay chưa? Vâng, Hươu đã trên đường cấp về nhà rồi. Đang trên đường cấp Hươu về nhà rồi. Còn ở phía bên này sao? Lâm giáo đến từ vị trí của game thủ Converse và cũng đang có một tình huống mà anh ta đang ra thêm cho mình, đó là một cái chuồng ngựa với những con sofa được mua, và công nghệ bây giờ anh ta mới thiết kế cho mình nó cái nhà xây lương. Một cái, vâng, cái đầu tiên. Vậy là mua bò đến từ vị trí của game thủ Converse rồi. Sẽ mua bò và đấm luôn. Không phải là một tình huống mà Converse có ý đồ, và Converse có ý đồ nó đi gấp Hươu. Còn ở đây một tình huống mà Bi đang cầm những con kỵ của mình và nhảy múa trước mũi giáo của những con lính giáo Malian. Vâng, những con kỵ đến từ vị trí của game thủ Converse đã đỏ, game thủ Barbie đã đỏ máu rồi, máu đỏ choe choét rồi. Còn Sova đang nào vào, úi giời, bị chó sói cắn chết. Bị chó sói cắn chết đến từ vị trí của game thủ Barbie. Bình tĩnh, trật tự. Ở nhà của mình thì Converse đang có cho mình như là 8 con lính giáo và một con sofa. Trong khi đó ở phía bên này, Bi còn lại cho mình cái gì? Bi có cho mình là 3 con kỵ và 3 con cung. Đang đẩy lên khá cao và có vẻ như muốn đẩy Hươu về nhà. Tôi nghĩ đẩy làm gì? Scout đã nâng cấp cho mình công nghệ gấp Hươu rồi, cần gì phải đẩy. Xin cho mình 4 con Scout để gấp Hươu cơ mà. Thêm cho mình một chuồng ngựa và một nhà lính nữa. Vâng, combo sofa kết hợp với lính giáo, một combo khá tốn tiền, khá đắt tiền luôn. Bộ gì ấy, 1.000 hơn. Cho 1.000. Khá nhiều dân đang đứng tại nhà. Bằng 28. Con trật tự chưa? Để 10. Bố biết rồi, nhưng mà trật tự. Đúng rồi. 28 dân đó là những gì mà còn lại đến từ vị trí của game thủ Converse. Trong khi đó Bi đang có cho mình 34 con dân. Combo kỵ kết hợp với cả lính giáo phải đối đầu với một combo có giáo, có cung, có kỵ, là một combo rất thiệt thòi dành cho game thủ Converse nhá. Nó không thể lao vào được mà vẫn phải nhấp nhả. Vì nếu như lao vào kỵ của mình mà đối đầu với cả giáo của đối phương thì toang. Con sắp ăn đòn rồi đấy. Ủa, con ra ngoài chưa? Thế chứ nhỉ? Lượng quân. Vâng, đang có cho mình cái gì đây? Ô, cảm ơn bạn Nguyễn Minh Hoàng nhá, thành kiều Nguyễn Minh Hoàng. Vâng, bạn đồng hành và một Minh Hoàng bằng 3 người khác tuyệt vời Hoàng ơi. Cảm ơn chú Hoàng đi con cảm ơn chú Hoàng. Cảm ơn chú Hoàng. Hoan hô. Nào, đi ra ngoài đi con nhé, đi ra ngoài chơi đi.
Đi ra ngoài chơi. Đi ra kia chơi đi. Đừng có nghịch mày mà làm vỡ cây của bố thì vỡ mồm rồi con ạ. Đi ra ngoài chơi đi. Rồi. Sợ nó loanh quanh vớ mất. Lượng quân 23 và 25, chi giá quân đội đến từ vị trí của game thủ BDB đang là 2.900 kg ở phía bên kia. Combat cũng đang có cho mình đó là 2.700, vậy là tương đương nhau. Chúng ta hãy chờ xem tân combat này, chúng ta hãy cùng chờ xem tân combat này sẽ như nào đây. Một tình huống combat mà có thể dẫn đến tình trạng là kết thúc trận đấu và những con kỵ của game thủ BDB đang bị bắt kẹt lại. Trong khi đó cung của anh ta vẫn đang nỗ lực tỉa giáo. Có 2 con giáo làm tường và ở trong tình huống này chỉ có thể giáo dám đứng lại thôi. Chỉ có bên nào nhiều giáo thì mình dám lại. Và Bi đứng ở khu vực đó là rừng rậm Amazon. Bi đứng ở rừng rậm Amazon nhưng mà game thủ Combat mà bố mày không sợ gì cả, bố mày đông quân hơn, bố mày lao lên. Lượng giáo của Bi chưa đủ nhiều để có thể ngăn cản một tình huống mà ảo ôm tấn công đến từ vị trí của game thủ Combat. Lượng quân của Bi vẫn liên tục phải lùi về nhà của mình, mất khá nhiều quân đến từ vị trí của Bi ở trong thời điểm hiện tại. Combat nâng cái tổng số sát thương của Bi lên là 1.700, trong khi đó Bi đang dừng lại ở 700. Vâng, dương 1.000 rồi và một tình huống ở đây có 2 con giáo làm tường. Vâng, quân của game thủ BDB về đến nhà của mình rồi và tiếp tục tổ chức phản công hay không đây? Lợi thế sân nhà tổ chức phản công hay không? Một tình huống mà game thủ Combat lên là khá cao và liệu rằng có kịp về không? Nhà chính đang sát thương từ nhà chính bắn ra, bị tăng thêm cho mình một cái nhà lính. Ở trong tình huống combat vừa rồi thì rõ ràng như Clement đã chia sẻ mọi người gì là ở trong tình huống combat đấy chỉ có giáo mới có thể dám đứng lại thôi, còn kỵ là luôn liên tục là phải nhấp nhà. Lượng đá của Bi không đủ nhiều để quân của anh ta có thể là đứng lại. Những con kỵ trong tay của game thủ BDB buộc phải bỏ cung lại và giữ lấy cái mạng của mình. Còn bây giờ Combat cầm cho mình đó là 18 con giáo và 9 con sofa. Trong khi đó Bi đang cầm cho mình gì? Anh ta giữ được cho mình đó là 10 con kỵ. Anh ta đang chờ một chút giáo, vâng, đang chờ đâu đó khoảng tầm 4-5 con giáo thôi để giáo có thể hứng được những cái đám đầu tiên của những con lính giáo đối phương, sau đó là cho kỵ lao vào. Sau đó là anh ta sẽ có được cho mình một tân combat toàn thắng. Ở trong tình huống này công thủ Combat không thể về được, vâng, cố đánh lốt được những gì mình có thôi, tại vì chạy là chết. Vâng, đứng lại đánh nhau thì có thể có 1-2 sát thương, còn chạy về là không có sát thương nào đến từ vị trí của game thủ Combat luôn, không về được. Và lượng kỵ của Bi hiện tại đang còn cho mình là 5 con. Quân của game thủ Combat đang còn cho mình là 14 con. Bi vẫn đang ra quân là rất đều với những tình huống đi gấp hươu của mình. Trong khi đó Combat làm những bài đấu mà ra bò vào 1, 2, 3. Combat đã có được cho mình đó là 6 con bò, số lượng bò thì hiện tại không phải có nhiều. Combat đang muốn kéo Bi ra một cái góc nào đó để ngồi tâm sự, sau đó là hướng tới câu chuyện đó là hòa bình lên 4, lên 3. Nhưng Bi bảo rằng sau khi một tình huống mà mày thua quân tao thì không có lý do gì tao không tổ chức phản công lao thẳng vào nhà mày cả. Và lượng quân đang có của Bi ở thời điểm hiện tại 6 vàng vẫn đang an toàn, hươu gấp được về nhà là quá nhiều rồi. Và bây giờ tăng nhà quân và ốp thẳng với con bò là kỵ kẹp cung kẹp giáo thôi. Giáo và cung đi liền với nhau, còn những con kỵ pháp có thể tung tăng chạy múa ở khu vực đó là bãi gỗ và bãi vàng. Nào, tao ở trong tình huống này thì game thủ Combat không có cung nên là kỵ của Bi không cần phải tham gia chiến đấu, chỉ cần vài con chạy thôi. Và ví dụ như bãi vàng 2 con, bãi gỗ 2 con, nếu như mà tách được cả vào khu vực bãi lương thì tuyệt vời. Còn nó tăng thêm cho mình một cái chuồng ngựa nữa. Lượng quân của game thủ Combat đang có cho mình là 11 giáo và 9 con sofa. Và tình huống này Bi đang muốn tới khu vực bãi vàng phụ của đối phương. Vâng, kỵ đang bắt đầu tách vào bên trong rồi, còn giáo và cung vẫn đang đứng ở khu vực bên ngoài, chỉ có lệch 300-400 thôi. Bây giờ chỉ còn lệch 400 thôi mà chất lượng quân của Bi ở thời điểm hiện tại rõ ràng là counter rất mạnh. Những đơn vị quân mà game thủ Combat đang có counter cực kỳ mạnh luôn. Và bây giờ chỉ cần đơn giản là đứng ở bên này và đốt thôi anh em ạ. Đứng ở đây và đái vào đầu giặc Mỹ thôi. Các bạn thấy rằng cái con đường đẩy quân của game thủ BDB nó là quần như sóng chảy về đông luôn. Vâng, quần như sóng chảy về đông. Anh ta không cần lên 3, anh ta tổ chức dồn quân đập chết Bi ở đập chết game thủ Combat ở ngay thời điểm đời 2. Không đánh bằng dài dòng đến từ vị trí của BDB khi đã có được cho mình những cái lợi thế mang tính chất đó là chiến lược rồi. Trong khi đó đây là một tình huống mà bốc thăm bằng trúng thưởng đến từ vị trí của game thủ Combat. Có một tình huống bốc thăm trúng thưởng này. Đổi. Hy vọng rằng sẽ là một sát thương cực kỳ lớn đến từ vị trí của game thủ Combat để anh ta lấy thêm cho mình một chút tự tin đánh tiếp. Vâng, lấy thêm cho mình một chút tự tin để thi đấu tiếp. Nhưng mà Bi cố gắng nhấp nhả, dân của Bi cũng bị tổn hao là rất nhiều, 13 con dân của Bi đã làm xuống. Lượng dân của Bi còn lại cho mình là 40 nhưng lượng quân của Bi đang outplay khá nhiều. Và với lượng quân cận chiến bao gồm 6 kỵ và 21 giáo, có dám lao vào nhà đốt đối phương hay không hay là chờ ram? Ram thì chắc nó không thể chờ được rồi, vì đơn giản là lượng dân Bi ăn gỗ không nhiều, không có quá nhiều dân ăn gỗ nên là không thể chờ được ram. Ở nhà ra cho mình một vài con dao đứng tại nhà và để có thể bảo kê nhà, tránh tình huống lần thứ hai rồi. Còn những con scout vẫn đang cố gắng đi gấp hươu, chia quân ra làm 2 lửa, một lửa đi về và một lửa đốt nhà, cầm cho mình những con giáo đối phương đốt nhà và đại quân thì kéo về nhà. Trong khi đó và một toán đi harass đến từ vị trí của game thủ Combat cũng đã mở ra cho mình một tia hy vọng để có thể thi đấu tiếp.
anh ta bị thua một lượng quân khá sâu và anh ta lấy được một lượng dân khá lớn của đối phương. Một hành động vây ngụy cứu triệu quá đỉnh cao và một hành động vây ngụy cứu triệu phải nói là 10 điểm từ vị trí của game thủ con virus để có thể kéo lại hy vọng của mình đấy nhá. Mạng nó thi thoảng nó có tí nát này, anh em thông cảm giúp mình, bây giờ mình không biết cách làm nào để cho nó ổn cả anh em ạ. Thi thoảng nó có quả đợt drop tí, chắc là qua dịp lễ này nó mới ổn được. Số lượng giáo trong tay của game thủ Barbie hiện tại đang có cho mình là 23, còn rất đông giáo. Phải nói là một bài đấu mà toàn chân giáo đến từ cả hai. Lượng giáo trong tay của Bi hiện tại đang có cho mình 20, trong khi đó ở cái kia con Virus cũng đang có cho mình là 27 giáo, không hề kém cạnh. Check tài khoản nhé à? Ok, rồi Tùng Trần này bảo check thì không bao giờ xịt được. Tài khoản nào em ơi? Anh có nhầm đây. Đấy rồi, cảm ơn Trần Đăng Tùng nha, thành kiều Trần Đăng Tùng, cảm ơn em rất nhiều nha. Ok em. Anh nhận được rồi nha. 500 thực, 155 vàng. Lượng quân trong tay của Bi hiện tại đang có cho mình là 30, trong khi đó con Virus đang có cho mình là 33. Bi vừa có một tân combat thua khá sâu và một tân combat một tình huống mà thua combat khá sâu đến từ vị trí của game thủ Barbie. Liệu rằng một tình huống đây có phải là một tình huống mà game thủ con Virus khiến cho game thủ Barbie phải ngậm ngùi không? Vâng, khi gần chạm tay vào điều ước rồi, một pha vây ngụy cứu triệu bằng đẳng cấp thế giới đến từ vị trí game thủ con Virus à? Có lẽ ở trong tình huống vừa rồi 13 con dân của game thủ Barbie nằm xuống khiến cho Bi không dám liều lĩnh tổ chức một tình huống Odin vào nhà đối phương rồi. Và bây giờ lượng quân của hai bên đang ở thế cân bằng. 54 con dân đến từ vị trí của game thủ con Virus, kinh tế là đè cái chắc chắn rồi nhá. Vì anh ta đã có cho mình 14 con bò cộng với 54 con dân. Thì cái nền kinh tế của game thủ con Virus ở thời điểm hiện tại đó là một nền kinh tế đâu đó khoảng tầm 60 dân. Một nền kinh tế khoảng tầm 60 đến 62 dân, chênh lệch đó đâu đó vào khoảng tầm 20 dân. Chưa kể đến cái việc là thực là con Virus tạo ra thụ động. Trong khi đó Bi ở thời điểm hiện tại Hươu cũng đang bắt đầu vãn rồi. Cái gì? Giết ở đâu? Quân của Bi ở thời điểm hiện tại là 49, trong khi đó cũng không hề kém cạnh 41 đến từ vị trí của game thủ con Virus. Với số lượng giáo là bao nhiêu? 27 con giáo và 13 con sofa. Con Virus đang có ý đồ lên 3. Con Virus đang có ý đồ lên 3, cái tành mình đã đủ lên 3 rồi nhưng nó vướng nó vướng cái con gì đây? Vâng, nó vướng vị trí của con bò. Vâng, đúng là ngu như bò. Con bò chết ở cái vị trí mà anh ta có thể đóng được cái lăn mắc. Đang rất gần, đang rất vội đến từ vị trí của game thủ con Virus rồi. Nhưng thực tế là với cái lượng quân này thì anh ta cũng không lo lắng là Bi có thể dí sâu vào nhà mình và lên 3 thôi. Vâng, ăn được con bò rồi. Cái con ngu như bò đã xong rồi. Và bây giờ thì lên 3 đến từ vị trí của game thủ con và tăng thêm cho mình một cái chuồng ngựa nữa chứ không phải là một cái nhà lính. Và thiết kế lại cho mình đó là cái hầm mỏ chứa nước bãi vàng. Nó cái đè vào không nhìn được cái hiển thị ở chứa nước bãi vàng này còn lại bao nhiêu. Bi. Lượng quân của Bi ở thời điểm hiện tại đang có cho mình là khá đông, nhưng đối phương là người lên 3 rồi. Trong khi đó Bi vẫn đang đánh vòng tròn ở khu vực bên ngoài. Bi không quan sát được cái lượng bò đến từ vị trí của game thủ con Virus, có lẽ là Bi hơi chủ quan. Và Bi ngồi đây mài được cái đống nhà dân này thì công nghệ đời 3 đến từ vị trí của game thủ con Virus là có hết mẹ rồi. Có hết công nghệ đời 3 rồi và 17, 15 vâng sofa đang đẻ hàng đàn. Chỉ cần lính giáo đời 3 kết hợp với sofa đời 3 thôi, game thủ con Virus tình huống này tôi nghĩ là anh ta lao thẳng sang nhà của Bi mất thôi. Lao thẳng sang nhà của Bi vâng, đốt. Bây giờ cuộc đua đốt ăn mắc, xem thằng nào đốt nhanh hơn thằng nào. Nào chúng ta hãy cùng chờ xem. Không, con Virus đang cố gắng bắt đường đi quân, không cho quân tiếp viện của Bi có thể đẩy lên thêm. Hay là tình huống mà đốt ăn mắc nhỉ? Nếu như đốt lăn mắc là Bi có 2 cái lăn mắc, trong khi đó thì con Virus có 3 cái lăn mắc. Chúng ta hãy cùng chờ xem sẽ là một tình huống như thế nào đây. 28 con giáo, 19 con sofa đang bắt đầu lao vào nhau. Và công nghệ của con Virus là công nghệ đời 3, trong khi đó công nghệ đời 3 đang nâng cấp xong đến vị trí của con Virus. Những con giáo đang đứng chặn đường và những con sofa đang lao vào bên trong. Lượng giáo của Bi ở thời điểm tại đang là có cho mình đó là 21. Sofa của Malian 195 máu, trong khi đó những con kỵ pháp bao nhiêu? 195 máu. Gọi là cân nheo. Vâng, sofa đời 3 cân kèo với cả kỵ pháp đời 2. Lượng quân đang còn lại. Vâng, một tình huống combat đến từ vị trí của game thủ con Virus. Anh ta tính ra vâng cần phải đi học. Con Virus cần phải đi học. Vâng, cần phải liên hệ với Mèo Mecha để có cho mình vâng một cái phép tính chuẩn xác hơn đến từ vị trí của game thủ con Virus. Anh ta tự tin một cách thái quá anh em ạ vào tuần combat.
Một tuần combat game thủ Converus nghĩ rằng là mình là người và mình là người thắng, mình là người ăn chặt. Mà công nghệ đời 3 có rồi, số lượng quân là khá đông. Sau tuần combat game thủ Converus còn đúng cái quân đùi. Cần phải học hỏi Mèo Mecha ở trong những tình huống mà mở combat. Và Mèo Mecha không mở combat thì thôi, một khi đã mở là phải thắng. Nhưng mà game thủ Converus trong tình huống bây giờ thua sâu và thua sâu kinh hồn. Nhưng cái vấn đề là anh ta có được cho mình một cái nguồn tài nguyên thụ động, đó là bò, đó là vàng, nên là chết lại đẻ. Thân combat đãi được quần đến từ vị trí game thủ Converus. Đấy là mình rất may đấy, tình huống mà sau khi combat xong thì cái lượng quân của Bi nó cũng không đủ và không đủ mạnh để có thể lao vào sâu. Tính toán chết người anh em ạ. Tôi nghĩ là cũng có thể thắng được cơ anh em ạ. Tôi cũng nghĩ là tình huống combat đấy là tỷ lệ thắng của Converus là cao, nhưng không nghĩ là nó chết sâu như vậy. Không nghĩ là chết sâu đến như vậy. Lượng quân của Bi hiện tại đang có cho mình 39, trong khi đó Converus đang có cho mình 21, 23. Rỉa nào, vẫn là những tình huống rỉa hay đến từ vị trí nguyên thủ Ba Bình nhá. Trận này Bi đáng ra là phải thắng từ lâu rồi đấy, nhưng mà một pha vây ngụy cứu triệu của Converus nó đẳng cấp quá và Bi đang bắt đầu lên 30 công trình, đó là phòng cảnh tiết. Trong khi đó ở phía bên này Converus tiếp tục làm một tình huống mà bổn cũ soạn lại anh em ạ. Tiếp tục là một tình huống bổn cũ soạn lại đến từ vị trí của game thủ Converus khi cảm thấy cuộc đời nó khó khăn quá. Cảm thấy bế tắc quá. Khi các bạn cảm thấy bế tắc thì các bạn biết cần phải làm gì rồi đấy. Đưa quân của mình lên nhà đối phương. Đó là tự nhiên là quá cả trường ạ. Đây. Cờ bí dí tốt đến từ vị trí của game thủ Converus. Đưa một vài con Sova của mình lên lao vào nhà của Bi để tìm cách quấy rối, giảm tốc độ trận đấu lại, và đại quân của anh ta sẽ chia ra làm nhiều hướng để có thể bắt được Bi. Và bây giờ thì mày chạy đi đâu? Và quân của anh ta vẫn đang dồn lên liên tục vậy nha. 16 giáo và 16 Sova. Tỷ lệ mix là 1-1, không nói nhiều. Trong khi đó ở phía bên này Bi đang cầm cho mình 15 con kỵ và 20 con cung, đang chờ công nghệ đời 3. Kỵ này là vẫn là kỵ đời 2 mà cung vẫn là cung đời 2 thôi, chưa đủ tài nguyên để nâng cấp công nghệ đời 3. Và một tình huống mà Bi ôi vâng, đời 63, ôi tôi chết rồi. Vâng, hàng chục con kỵ từ vị trí của game thủ Ba Bi phải nằm xuống ở trong một tình huống quan trọng như vậy, rất quan trọng. Bi không để ý mất chục con kỵ, và đây là một tình huống mà tôi đi rồi anh em ơi, cụ đi chân lạnh toát rồi. Vâng, lại còn trời ơi, chó căn nào rách các bạn, chó căn nào rách. Vâng, con nhà lính tính nhà quan đến tới vị trí của game thủ Ba Bi không nói nhiều, chết đến đít rồi. Vâng, chết đến đít rồi. Vẫn hai cái nhà thờ. Xong rồi, còn gì để mà nói nữa, không còn gì để mà nói trong cái pha đấy đến từ vị trí của game thủ Ba Bi anh em ạ. Bây giờ mới bắt đầu nâng cấp cho mình được công nghệ, đó là công nghệ đời 3 cho những con kỵ binh và những con cung thủ của mình. Nhưng biết đâu bất ngờ mà đóng cửa thả chó, biết đâu bất ngờ những công nghệ vẫn đời 2 mà lửa mừng lửa lo. Công nghệ vẫn đời 2 mà còn với đất bật chế độ đó là săn dân, và khốn khổ khốn nạn quá. Công nghệ vẫn đời 2, chưa phải công nghệ đời 3 để có thể dí một cách mạnh mẽ hơn. Lương dân của Bi hiện tại đang có cho mình đó là 65, trong khi đó Converus đang có cho mình 75, chưa kể đến bò nha, chưa kể đến bò đâu. Và một tuần combat cuối cùng trong cuộc trận đấu, công nghệ cung thủ vẫn đang là đời 2 rồi. Sao một pha lật kèo không thể tưởng tượng được đến từ vị trí của game thủ Converus. Tôi nghĩ là anh ta khó có thể thua ở thời điểm hiện tại, kinh tế là khỏe hơn, vâng, quân sự là mạnh hơn. Xong trận đấu với từ vị trí của game thủ Converus, tỷ số được cân bằng là 2-2. Một trận đấu mà phải nói rằng cái tình huống vây ngụy cứu triệu của game thủ Converus nó khiến cho toàn bộ dữ liệu của trận đấu nó phải đổi ngược. Bị mất đi sự quyết đoán khi đẩy sâu quân của đối phương, khi đẩy sâu quân của mình vào nhà đối phương, mà anh ta quyết định đó là quay trở về nhà. Trong khi đó lượng quân của anh ta ở thời điểm đó là gấp 3 lần so với đối phương, nhưng vẫn phải quay trở về nhà. Quá đáng buồn cho một cuộc tình. Vâng, lên đời xong hai cái nhà thờ vô tổ. Nghỉ ngơi trong giây phút để đến với trận đấu tiếp theo là mọi người ơi. Anh em muốn đặt hàng của Clement thì mọi người có thể click, mọi người có thể để vào lấy, có thể vào bằng di động mọi người nhé. Sau đó là đăng nhập vào, sau đó là click vào cái trang TikTok
Mai Phương để đặt hàng. Tỷ số được cân bằng là 2 đều và chúng ta cùng đến với trận chung kết giữa Barbie và con Virus. Chung kết trong một cuộc tình. Thêm một cái link Shopee nữa. Marine đi anh à? Chắc chắn là sẽ có Marine rồi, nhưng chúng ta sẽ đến với trận chung kết, trận cuối cùng đã. Trận cuối cùng của Bi và con Virus đã. Sau khi trận đấu Bi và con Virus kết thúc thì chúng ta sẽ đến với trận đấu giữa Marinox và Puppy Paw. Clement hiện tại đang dư cái patch, đang dư cái đó là cái tenda wifi này mọi người nhé. Cái tenda wifi 6 này. Clement mua với giá 1 triệu đồng cách đây khoảng tầm 4 tháng. Và nếu như mọi người mà có nhu cầu sử dụng cái tenda wifi 6 này thì Clement có thể để lại với giá mong muốn ở thời điểm hiện tại là 499.000 bao ship toàn quốc. Anh em nào muốn mua thì có thể inbox cho Clement nha mọi người nhé. Thông tin liên hệ thì mọi người có thể ở trong phần mô tả video. Ngoài ra thì những sản phẩm cây xanh của Clement đang được bán tại shop TikTok Mai Phương XQ. Anh em muốn mua thì có thể click vào đường link bằng di động nha. Shop TikTok Shop thì nó không bán, nó không cho đăng nhập bằng PC được, chỉ có thể mua bằng điện thoại di động được thôi. Tỷ số được cân bằng là 2 đều, thi đấu ở map cuối cùng đó là map Cliffside. Map đấu vách đá. Map vách đá. Trận đấu này thì Bi cầm cho mình đó còn Ấn Độ, trong khi đó Game to Combat là cầm cho mình đó là gì? Vương tộc Lancaster. Thế bảo anh em bảo là mặc định là cầm con này thắng đúng không? Và Lancaster trong tay của Game to Combat đối đầu với cả Ấn Độ trong tay của Bi. Bi là một trong những người chơi Ấn Độ cực kỳ tốt nha. Và chúng ta hãy cùng chờ xem. Và tất cả những nhà đã được vẩy ra và các bạn thấy là những tình huống mà target công trình khá là mượt mà. Đây. Target. Nhà xây lương. Xe đẩy tay. Rồi, xe đẩy tay. Còn cái nghề làm cái kỹ thuật sinh tồn này thì cái lần cấp trước thôi. Chứ còn sau khi lên đời 2 xong thì bao giờ cũng sẽ bỏ công nghệ kỹ thuật sinh tồn này để nâng cấp cho mình công nghệ lính do thám chuyên nghiệp hoặc là công nghệ nghề làm vườn. Thường thì Mèo Mecha thì mặc định là nghề làm vườn rồi, còn những game thủ còn lại thì có thể lựa chọn cho mình công nghệ đó là lính do thám chuyên nghiệp trước nhé. Nhà thờ sẽ có được cho mình đó là công nghệ sản xuất hiệu quả và công nghệ lòng bổ đạo. Sản xuất hiệu quả sẽ giảm đi 50% thời gian mua quân và cái lòng bổ đạo tăng thêm 40 máu. Nhiều người xem mà ít nai thế anh. Cái này do tâm ý của mọi người thôi chứ anh không thể nào mà tác động được. Cố gắng lắm rồi nhưng không được. Hai dân khai thác vàng, lượng dân khai thác cừu đang là rất nhiều. Scout trong tay của game từ Barbie ở thời điểm hiện tại đang có cho mình số lượng cừu là bao nhiêu? Tổng số lượng cừu Bi đang có ở thời điểm hiện tại là 14 con, trong khi đó ở phía bên kia con Virus đang có cho mình tổng số lượng cừu là 13 con, cũng không hề kém cạnh. Bằng con thứ 15 đến từ vị trí của Bi. Đây là Lancaster đến từ vị trí của cầm thủ con Virus. Và công trình lên đời là gì đây? Tu viện của Đức Vua hay sẽ là vương tộc hay là lâu đài Lancaster đây? Lâu đài Lancaster đóng ở khu vực bãi đá, sau đó là tie up 9 cái tie up trắng. Chưa biết lựa chọn của Bi sẽ là gì. Chưa biết lựa chọn của đến từ vị trí của game thủ con Virus sẽ là gì. Đưa dân của mình ra khai thác gỗ khá nhanh. 190 rồi. Còn ở phía bên này Bi đang có cho mình 355 thực và 190 vàng. Tài nguyên vừa khít luôn. Căn ke tài nguyên để có được cho mình cái chỉ số là 400 vàng và 400 thực và 200 vàng. Hút khít luôn. 3 dân thiết kế cho mình công trình đó là mái vòm đức tin. Bắt đầu tách dân của mình ra khai thác gỗ đó là điều chắc chắn. Để lại cho mình đó là 4 con dân khai thác thực. Đóng cái cửa vào bom ơi. Mình vương. Delay 1 phút vẫn lag quá nhỉ à? Anh em delay 1 phút rồi vẫn bị lag rồi à? Vâng, đây là công trình lâu đài Lancaster đến từ vị trí của game thủ cầm vẫn đóng ở khu vực giữa bản đồ. Vâng, ngăn cản một tình huống lấy thánh địa đến từ vị trí của game thủ Barbie và khiến cho game thủ Barbie được không sang nhà mình một cách dễ dàng được. Lancaster với cái EQ khá cao. Trong khi đó nó bắt đầu đưa dân của mình ra khai thác đá với những cái thái ấp được đóng ra. 9 phút thời điểm đầu tiên, 7 phút thời điểm đầu tiên là thời điểm mà con Lancaster gần như không có quân. Gần như không có quân ở 7 phút đầu tiên.
Và Bi sẽ có được cho mình một cái khoảng thời gian để đi lấy thánh địa. Thôi lấy 2 cái thôi anh em ạ, lấy 2 cái thôi. Lấy 2 thánh địa. Ý rồi ông thần. Và bao nhiêu cừu đây? 22 con cừu, đó là số lượng cừu mà Bi đi kiếm được ở trong trận đấu này. Còn Converse thì sao? Converse còn lại cho mình đó là 13 con, số lượng cừu của game 11 con. Số lượng cừu của game thủ Converse ở trong trận đấu này đâu đó khoảng tầm 17 con nha mọi người nha. Vì anh ta sẽ mất khoảng tầm 4-5 con cừu để có thể ăn lên đời. Trận đấu tiếp theo sẽ là trận đấu giữa Marinok và Puppy Ball. Anh em vẫn hiện tại vẫn còn nát mọi người. Anh em nào mà hiện tại đang xem một livestream mới tốc độ rất là mượt thì mọi người bấm phím 1. Còn anh em nào mà hơi lag thì bấm phím 2 để mình căn xem là liệu rằng có cần phải điều chỉnh cái gì hay không. Lâu đài lên Keter và thêm một cái gì đấy, thái ấp. Thằng nó mẹ mình trêu tao à? Hả? Con với đất trêu ngươi nhau à anh em? Vậy là chỉ có một vài người bị lag thôi à? Vâng, tôi tưởng là xây ra ngoài này tí. Đây là cái tiếp thứ hai đến từ vị trí của game thủ Converse. Anh ta đang bắt đầu đi tấn công đối phương bằng những cái công trình của mình. Và tôi chưa thấy cái bài nào như cái bài này kìa bạn. Cái map vách đá cái đầu tiên ở đây nhá, cái thứ hai ở đây, cái thứ ba ở đây, cái thứ tư ở đây. Tôi xây 9 cái xung quanh nhau. Rồi nó mới là đẳng cấp. Nó mới là đỉnh của chóp. Còn bắt đầu phải xây lùi lại và các bạn thấy. Vâng, đây là cái thứ ba kìa mà. Vâng, nó xây một cái mê cung không khác gì là Ngô Quyền đóng cọc trên sông Bạch Đằng. Gì đấy? Cậu ơi! Cậu ơi, bỏ cái trò này đi cậu ơi. Cậu ơi, cậu làm cái gì đây? Cậu làm gì đấy hả cậu? Bi ơi, tôi xin đấy. Tôi thần kinh mất tôi, sống tình cảm thế nhở? 4 con cừu này có khiến game thủ Converse bằng nổi điên không? Và một cái trường bắn được đóng ra cho cừu vào để soi nhà. Rồi, cừu này. 5 cừu chứ không phải là 4 anh em ạ. Vâng. Cảm thấy là hơi bất công khi mình lấy được quá nhiều cừu trong khi đối phương chỉ lấy được cho mình một lượng cừu hơi ít. Khả năng cao là một tình huống mà game thủ Converse bắt đầu blame rồi. Mà mày lại hack map à hay sao? Mày lấy hết cừu trên map trong khi đó ta không có cừu. Bi không muốn giải thích nên anh ta vác 5 con cừu sang cho đối phương. Đây thì mày bảo tao hack, tao cho mày 5 con luôn, hết hack nhá. Một trường bắn một nhà lính. Một trường bắn một nhà lính nha. Thấy ấp đã có được cho mình là 3 cái rồi. Vàng bắt đầu thôi không đào nữa. Nghĩa Dung Bình kết hợp với cả lính giáo. Còn ở phía bên này học giả đã có được cho mình đó là gì? 5 con độc giả rồi. Kỵ trùy bắt đầu có và cũng đã xem công nghệ xem nào. Lính do thám chuyên nghiệp còn bao nhiêu giây nữa? 1 phút 55 giây nữa. Mà lâu quá rồi. Một trường bắn một một chuồng ngựa và một trường bắn có nò rèn. Công nghệ đầu tiên đó là gì? Giáp chống tên. Và nhìn cái bãi trông đến từ ma chắc đến từ vị trí của game thủ Converse đóng một khu vực bản đồ xác định là đi vòng rồi. Phải ship relic, ship rally, đè ship sau đó là rally đi đường vòng mới đến được nhà game thủ Converse, chứ đi qua đường giữa thì thôi đúng một tắc thở luôn. 2 trường bắn có 3 thế hấp rồi thì cái lượng thực và gỗ đến từ vị trí của game thủ Converse nó tăng lên là khá đều vào ổn định. Mà thêm cho mình một cái chuồng ngựa nữa được tính à? Thêm cả một cái chuồng ngựa nữa luôn. Bi bắt đầu lấy cho mình những cái thánh địa ở khu vực đường xa trước và cũng đang mong men ra bên ngoài đến từ vị trí của game thủ Converse với ý đồ đi bụi qua thánh địa, nhưng mà kỵ trùy của Bi đứng ở khu vực bên ngoài. Và đấy, cái gì giáo cố gắng ý thôi em ơi, thôi nó có khả năng hồi máu ấy nhưng mà cũng không nên thiêu anh em ạ, vì cung anh nó bắn khá là xa và chỉ cần tính toán sai một ly thôi là bắn mù mắt một con sờ cao ngay. Đây. Tiếp tục là Bi cắt quân của mình ra làm 2 cánh bảo vệ 2 cái thánh địa. Ở mé bên này thì lượng quân đến từ vị trí của game thủ Converse không phải là quá đông nên tôi nghĩ rằng tập trung ra cánh này nhiều hơn. Lấy được thánh địa rồi nhưng mà Converse đã có mặt ở đây. Lượng quân của game thủ Converse tràn ra cái mặt bên này là khá đông nha. Tràn khá đông quân ra. Trong khi đó Bi có đường đẩy lên đây là vị trí là hơi xa một tí. Converse sẽ gần cái thánh địa này hơn, còn Bi thì đi xa hơn một tí. Nhìn quãng đường ở trên minimap tôi có thể thấy được điều đó. Nhầm rồi thằng em ơi, vào đây. Bi vẫn phải đứng tích quân. Converse thì có thể lựa chọn cho mình cái thế đó là dĩ giật đại lao. Bi đi đường xa hơn, khó tích quân hơn
Và quân của Bi là có kỵ nên là cái việc lở quân nó sẽ không thể siêu nhanh được. À không, vẫn có thể lở nhanh được vì đơn giản là sao? Vì đơn giản là Bi có cho mình con học giả nhất vào trong cái chuồng ngựa giảm đi 50% thời gian một quân cơ mà. Lè. Những con kỵ trong tay của game thủ Bi hoàn toàn là có thể nhảy múa được, sau đó là hồi máu. Ê, thôi, chin. Mình chin. 130 máu, rất mạnh dạn đến từ vị trí của game thủ Bi, vác cung của mình lên đây luôn. Và bây giờ thì tiếp tục là hồi máu thôi. Bi vẫn chưa mất cái gì đâu. Nhưng anh ta đang có cho mình là 1000 điểm phá hủy. Vâng, 1000 điểm phá hủy. Trong khi đó sát thương bằng không đến từ vị trí của game thủ Convirus. Tay. Úi giời, vẫn đang nhảy múa là điên cuồng. Con cung đầu tiên chắc chắn sẽ phải nằm xuống. Cái gì ấy? Hobela. Vâng, Hobela đó là những con chim ngắn đến từ vị trí của đến từ vị trí của game thủ Convirus khi cầm cho mình con vương tộc Lancaster. Vâng, Lancaster. Đấy rồi, mày có Bella đối đầu với cả kỳ chủy. Đứng lại thằng danh con. Cùng của con bắn là khá xa. Những con Hobela trông nó hao những con kỵ xạ, trông hao những con kỵ xạ của Mông Cổ nhỉ. Lúc đầu tôi tưởng kỵ xạ của Mông Cổ, hóa ra không phải, nhưng nó là những con Hobela chim ngắn. Vâng, Bi đang bị ép. Nghĩa dụng binh đang bắn khá khỏe. Lượng cung trong tay của Bi hiện tại đang có cho mình là nhiều. 9 con. Bi đang cố gắng là kéo quân của đối phương về gần tới vần nhà mình đánh cho dễ. Số lượng Hobela đến từ vị trí của game thủ Convirus dồn ra là khá đông nhé. Có một cái chuồng ngựa thôi mà dồn Hobela liên tục, và một tình huống bất chợt dồn Hobela chạy ra bên ngoài khiến cho con gì? Con này con kỵ sĩ dao ngắn, con này là con mang giáp nặng này. Có 3 con đồng. Anh em ơi, tới 5 con anh em ạ, 5 con kỵ sĩ dao ngắn cơ. Tình huống này phải cẩn thận, cần phải cẩn thận hơn. Lượng quân của Bi đang có cho mình đó là gì? 30 đơn vị quân, trong khi đó có 10 quân học giả. Công nghệ quân sự của Bi vẫn đang còn cho mình đó là công nghệ gì đây? Vẫn đang còn cho mình công nghệ giáp cận chiến nữa. Và một tình huống mà quân của game thủ Convirus đứng ở khu vực đường giữa và quân tiếp viện của anh ta là không kịp. Bi gọi được quân của game thủ Convirus ra khu vực mà anh ta cần đánh nhất. Và trong binh pháp của tướng giáp có 3 cái không đánh ở cái địa điểm mà đối phương muốn đánh nhất, và game thủ Convirus đang phạm sai lầm. Anh ta đang đánh nhau ở cái địa điểm mà Bi mong muốn nhất, đó là gần nhà của mình, khiến tốc độ ra quân, tốc độ tiếp viện đến từ vị trí của game thủ Bi là rất nhanh. Đặc biệt là những tình huống mà anh ta có thể dồn học giả đây rồi, anh ta có thể đưa học giả của mình ra chiến đấu cùng, giúp cho những đơn vị quân của mình trở nên mạnh mẽ hơn rất nhiều. Có 2 đơn vị quân mà chúng ta không nên đánh tại nhà, đó là một con Toman, 2 là con Ấn Độ này. Đánh gần nhà nó là nó lựa quân ra nhanh quá, tốt nhất là không lên mạo hiểm khi chúng ta không có một lượng quân đủ lớn để có thể đánh ở thế gọi là gì, quét sạch. 11 con học giả, đó là số lượng học giả đang còn đến từ vị trí của game thủ Ba DB. Trong khi đó thì ở phía bên kia lượng quân của game thủ Convirus hiện tại đang có cho mình chỉ là 14 đơn vị quân thôi. Bi vẫn đang không, Bi bị vô hiệu hóa toàn bộ thánh địa rồi. Bi đang có cho mình cái sở cao, 4 con sở cao. Bắt đầu đưa sở cao của mình đi gấp hươu, cái công nghệ lính cho kinh nghiệm đã nâng cấp xong. Cái map đấu này cái con Ấn Độ để nâng cấp được cho mình cái công nghệ gấp hươu thì mất rất nhiều thời gian anh em ạ, rất lâu. Mấy con chim ngắn đến từ vị trí của game thủ Convirus đâu rồi? Vẫn còn 4 con chim ngắn ở đây. Đâu rồi? Vâng, bây giờ thì game thủ Convirus quyết định đó là đi qua cái lâu đài Lancaster và tổ chức tấn công. Đam của cái này là 8+1, đam của cái này là 12+1. Trong khi đó Bi cầm cho mình đó là một vốc học giả, và Bi nói rằng không xi nhê. Vâng, đốt luôn nha học giả. Vâng, quân y đang có cho mình là 11 con đến từ vị trí game thủ Barnaby, và ta xác định đó là gì? Tường thịt luôn. Vâng, kỵ truy làm tường thịt đến từ vị trí game thủ Barnaby luôn, không mất giọt máu nào. Bây giờ chỉ có cách đó là bắn học giả đến từ vị trí của game thủ Convirus thôi, chứ còn bắn lính của game thủ Barnaby là không ăn thua. Vâng, bắn không chết được một con học giả đến từ vị trí của game thủ Convirus. Trời ơi, mất quá nhiều thời gian mới bắn được một con học giả. Vâng, mất cho mình cái thế ấp thứ hai rồi. Hobela chim ngắn các kiểu đang muốn nào vào. Lượng quân trong tay của game thủ Barnaby đang có cho mình là 42, trừ đi 10 là 32 đơn vị quân. Trong khi đó thì lượng quân đến từ vị trí của game thủ Convirus đang có cho mình là chỉ là 23 đơn vị quân thôi, nhưng mà 10 đơn vị học giả đến từ vị trí của game thủ Barnaby hồi máu cực kỳ tích cực nha. Tiếp tục là một tình huống vào combat, và cảm nhận trận đấu của Bi trong tình huống này hoàn toàn có thể thắng được với 10 con học giả đứng đằng sau hỗ trợ hồi máu, và cái vị trí mà anh ta có thể đẩy quân ra tiếp viện cũng cực kỳ nhanh. Mặc dù đam của Lancaster, mặc dù đam đến từ vị trí của cái thái ấp này là có, nhưng mà nó không phải là quá lớn, và không phải là tòa tháp trắng, cũng như là không phải là những cái trò canh mà có lỗ trông mài đâu. Đam nó rất là bình thường thôi, đam chỉ là 8+1 thôi, và đây cũng chỉ là đam 10. Còn vậy đó, lúc này thì đang còn lại là khá đông. Thôi Bi cũng té đi Bi ơi. Đập cái thái ấp này đập đến sáng mai không nổ à? Đập đến thế này đập đến bao giờ? Vâng, cứ hồi máu cho nhau như này. Vâng, chúng ta đứng đây múa hát anh em ạ.
Đứng đây múa, đứng đây hát. 4 con học giả của Ấn Độ lồi máu cho một con học giả của Ấn Độ. Bắn đến bao giờ cho nó nổ đây, bắn đến bao giờ cho nó chết đây. Và Bi đang tổ chức đại nhạc hội, đang tổ chức đại nhạc hội ở công trình đó là lâu đài Lancaster, nhảy múa ở giữa hoàng cung của đối phương. Số lượng nghĩa dung binh trong tay của game thủ Combat đang có cho mình đó là 16 đơn vị và 16 đơn vị nghĩa dung binh. Trong khi đó Bi đang cầm cho mình là 17 con kỳ chủy, không hiểu tài nguyên của anh ta ở đâu ra. Lấy luôn cái thánh địa ở đây anh em ơi. Vâng, những con học giả đến từ vị trí cung thủ Barnaby vẫn đang hỗ trợ chiến đấu là cực kỳ tốt. Với số lượng học giả lên tới con số là 12 con. Tổng số lượng quân của Bi đang có cho mình 42 trừ đi 12 còn 30. Vâng, luốt sống rồi. Đập cái lâu đài này không? Nhưng đập lâu đài lâu quá. Cái lâu đài nó tới 5.000 máu, đập thì lâu quá. Bây giờ chờ ram thì cũng hơi lâu. Chờ ram thì cũng hơi lâu nhưng mà cứ ngồi đây thôi. Chúng ta có cho mình một đại nhạc hội đây rồi. Vâng, những vũ gì nhỉ? Vũ nữ mang tên đó là học giả của Ấn Độ đang giúp cho cái đội quân của Bi gần như là không mất máu luôn. Mất máu đâu. Vâng, cứ ngồi đây gãy ngứa. Nếu như mà mất máu nhiều cơ thì khả năng cao là cũng thôi. Nhưng mà vì học giả đứng đây hồi máu nên không mất máu luôn. Mặc dù có sát thương nhưng sát thương không phải là quá lớn. Thôi, xong rồi. Lượng quân của Bi gần như là không chết luôn. Điểm phá hủy không tăng đến từ vị trí của game thủ Combat 35 vẫn là 35 này. Không bắn được cái gì luôn. Bắn không chết được con quân nào luôn. Vâng, xong. Bi đang muốn lao vào bên trong ư? Bi đang muốn lao vào bên trong ư? Vâng, nhìn cái đống kỵ chùy đông quá, đứng đây đập cái này thì hơi lâu. Cho cung bắn. Cầm cung bắn, vâng, cầm cung bắn lâu đài Lancaster, vị trí của Bi tuần thần kinh mà. Lấy cung bắn nhà, giống bên nào hay một thế nhỉ? Vâng, lấy cung bắn nhà. Kiểu như là ốp A đây à? Đây đúng là tình huống ốp A đến từ vị trí của game thủ Barnaby rồi. Ốp A. Trong khi đó anh ta đưa một tên kỵ chùy vào bên trong. Một tên kỵ chùy là khá to nhưng chỉ mang tính chất đó là thăm dò đối phương, xem ý đồ và mưu đồ xoán ngôi đoạt vị của game thủ Combat là gì thôi. Xem định làm cái gì ở trong nhà nhưng thực ra chả có cái gì ở trong nhà cả. Chỉ có cho mình một nhóm nghĩa dung binh kết hợp với ra vài 3 con giáo. Số lượng giáo chỉ đâu đó khoảng tầm 7-8 con. Tức là khi dọn đây rồi. Vâng, giờ ngọ 3 khắc đã điểm. Và Diên Vương đã tới. Nào, học giả đang có cho mình bao nhiêu? 5 con học giả đến từ vị trí của game thủ Barnaby. Và tình huống này sẽ là một tình huống mà lao vào đốt luôn nhà của đối thủ không? Không, vẫn lùi, vẫn chờ đợi một điều gì đó. Tài nguyên không đủ để lên 3 rồi. Hay là chờ một xe ram chăng? Vâng, công nghệ xe ram còn lại bao nhiêu giây? Công nghệ xe ram còn 25 giây nữa. Vậy là chờ ram rồi anh em ạ. 90% là chờ ram và đưa quân của mình về cái vị trí mà an toàn, tránh tình trạng là quân của đối phương tràn ra bất ngờ với số lượng quá lớn mà mình không thể ngờ đến từ vị trí của thủ Barnaby. Và bây giờ là một tình huống mà những con kia truy đến từ vị trí của game thủ Barnaby đang bắt đầu thổi tung nhà của game thủ Combat lên và tung nhà rồi. Nó là một cơn bão mang tên Barnaby rồi anh em ơi. Học giả đang có cho mình 15 con. Nhảy đây, múa đây, hồi máu đây. Số lượng nghi dung binh trong tay của game thủ Combat còn lại cho mình là 13. Vẫn đang cố gắng xin cho mình một vài con chim ngắn không? Có cho mình cho những con Hubela chim ngắn. Bây giờ thì sao? Bọc nhà chính đến từ vị trí của game thủ Combat lại và tiêu diệt tất cả những gì mà game thủ Combat còn sót lại ở bên ngoài và hoàn thành trận đấu với tỷ số đó là 3-2. Chiến thắng thuộc về Bi khi đối đầu với game thủ Combat, nhưng phải nói rằng Combat cũng đã chiến đấu rất hết mình và rất hết mình ở trong cả 5 trận đấu, khiến cho Bi muốn ăn được game thủ Combat cũng không phải là điều dễ dàng. 3-2 là một kết quả tôi nghĩ rằng có thể chấp nhận được đến từ vị trí của game thủ Combat rồi. Tuy bại nhưng mà vinh. Còn bây giờ chúng ta đang chờ đợi điều gì? Và các bạn đang chờ đợi điều gì? Marinox anh ơi ạ. Ok, Marinox anh ơi. Ơi. Marin, lâu lắm rồi chúng ta không bình luận Marin rồi. Nó phải đến vài tháng gần đây rồi. Rất lâu rồi, đặc biệt là trong một giải đấu lớn. Sau trận đấu giữa Bitty và Marinox thì gần như là mình không bình luận trận đấu nào của Marin nữa. Trận đấu giữa Bitty và Marinox trong khuôn khổ chung kết của giải đấu vừa rồi. EGC Spring cái gì nhỉ? Winter Master à? Winter Master. MS, đấy gọi là giải MS. Kiểm tra like đã. Bao nhiêu like rồi?
Sao mình không thấy nhỉ? Không nhìn thấy số lượng luôn. 136 cái like thôi, chết tôi rồi. Làm ăn kiểu gì này anh em ơi. Đâu có 136 cái like này, hỏng hỏng hỏng. 200 người xem mà 36 cái like, 130 cái like, chết dở. Cho Clement xin thêm vài cái like cho tình cảm này cả nhà ơi. Mỗi người một chân một tay cho Clement xin thêm một vài cái like nữa nào. Map gì đây? Lipani. Vâng, chúng ta cùng đến với trận đấu đầu tiên giữa Marinox và Papipo trong khuôn khổ vòng bảng của giải đấu The Elite Classic Cup, anh hùng cổ điển. Vâng, anh hùng cổ đại chứ nhỉ. Marinox trong trận đấu này cầm cho mình con chui đối đầu với cả game thủ Papipo là người cầm cho mình con Ấn Độ thi đấu ở map EGC Lipani. Và đây là con Ấn Độ đến từ vị trí của Papipo. Ăn cho mình 50 gỗ thì ban đầu. Một nhà dân, một thánh đường Hồi giáo và khai thác quả. Những con dân tiếp theo, 8 dân ở thời điểm ban đầu sẽ tập trung vào việc đó là khai thác thực và 3 con dân khai thác vàng. Con dân này thì sinh ra ăn cừu luôn, đỡ mất công di chuyển ra khu vực đó là bãi quả. Builder nó khá dễ chơi đến từ vị trí của game thủ Papipo. 99,99% người chơi Ấn Độ sẽ lựa chọn cho mình cái builder này nhé. Và chỉ có duy nhất một người chơi cái kiểu khác đi một tí đến từ vị trí của ai đó mà anh em có thể đoán ra thôi. Còn 99,99% thì những người chơi Ấn Độ đều đánh cái builder đó là gì? Đó là 8 thực và 3 vàng. Sau khi lấy được cho mình 50 gỗ thì ban đầu. Còn đây là Marinox, người cầm cho mình đó là con chui ở thời điểm ban đầu, lấy cho mình là 50 gỗ ở trong công trình trong cái gỗ, sau đó là gì thiết kế cho mình ngôi làng vàng đã ban đầu xây kế. Sau khi có được cho mình đó là 7 con dân khai thác vàng, 7 thực và 2 vàng. 2 vàng hay là 3 vàng đây, 2 vàng thì là vừa đủ, 3 vàng thì hơi thừa một tí. Và chúng ta hãy cùng chờ đợi xem cầm cho mình đó là con chui đến từ vị trí của game thủ cầm vật Marinox, anh ta sẽ khiến cho chui trở nên đáng sợ như thế nào trước đối thủ được coi là tiếp cận mình ở thời điểm hiện tại, đó chính là Papipo. Sức mạnh của Papipo thời điểm hiện tại là khá mạnh, nhưng mà mạnh đến đâu chúng ta hãy cùng chúng ta hãy cùng qua sự kiểm chứng đến từ vị trí của game thủ Marinox, một trong những vương của AOE 4 từ khi sinh ra tới nay, phải nói là vương. Không người nào có thể nói rằng không người nào có thể nghi ngờ sức mạnh của Marinox, kiểu như là nó quá hoàn hảo, không còn gì để chê anh em ạ. Những người xem biết chẳng hạn thì bảo biết thì đánh toàn thủ, đánh chán bo mẹ hay thua thế này thế nọ, hoặc là xem Papipo hoặc là xem Demu chẳng hạn, nhưng mà xem Marin cảm giác là không có cái gì để mà chê nữa. Có thể anh ta thua một trận đấu, nhưng mà để anh ta thua anh ta thua là làm cách nào để có được cho mình cái phong độ cao như vậy, thì Marinox trả lời rằng anh ta 90% thời gian tập luyện của Marinox đó là chơi với máy, anh ta không đánh với người. Vườn tiền được đóng ra đến từ vị trí game thủ Marinox có cho mình một bãi vàng và một bãi quả 8 và một cánh rừng. Thật ra là hãy dừng thêm cho mình một cái đá nữa, một cái vườn tiền được đánh giá là khá ổn, một cái vườn tiền đâu đó khoảng tầm xấp xỉ 4 con dân nha mọi người nhé, xấp xỉ 4 con dân với cái vườn tiền này đấy. Trong khi đó đây là con lộ đến từ vị trí của game thủ Papipo với 3 con dân thiết kế cho mình công trình mái vòm nước tiên, chỉ là 3 con thôi chứ không phải là 4 con như thường lệ. Để lại cho mình là 4 con dân khai thác thực và 6 con dân khai thác thực đến từ vị trí của game thủ Papipo này, hơi nhiều nhỉ. 6 dân khai thác thực đến từ vị trí của game thủ Papipo là hơi nhiều. Thường thì chỉ để lại cho mình là 4 con dân khai thác thực thôi, còn tập trung vào việc đó là khai thác gỗ, vì sau khi lên ở trong muốn làm gì bằng thực thì cũng phải có gỗ để xây nhà trước đã. Kể cả việc đó là muốn ra quân ngay thì cũng phải có gỗ để xây nhà. Để 6 con dân làm thực, chúng ta hãy cùng chờ xem liệu rằng nó có thừa hay không. Cú dù hôm qua đánh với LUMT thua đúng chất bia tin Chu Huy lãng xẹt à? Ai phải thế à? Ở phía bên này có một cái vườn tiền đẹp đến từ vị trí của game thủ Marin và lượng dân khai thác gỗ anh ta là khá nhiều. Còn quan viên duy nhất mà Marin có anh ta sử dụng đó là ép gỗ.
cho toàn bộ dân của mình 7 con dân ra khai thác gỗ luôn. 1 2 3 4 con dân ăn thực, đủ để ra đều một con dân ở trong nhà chính, tăng thêm 3 con cộng với cái vườn tiền nữa thì nó rơi vào khoảng tầm đây là 7 cộng với cái vườn tiền khoảng tầm 8 dân khai thác thực. Vâng, 8 dân thực, 8 dân gỗ. Quan viên đi nhặt vàng. Có quan viên thứ hai không? Chưa thấy có quan viên thứ hai. Vâng, 3 dân khai thác vàng vẫn đang còn lại. Papipo bây giờ mới là người lên được đời 2. Vâng, có cho mình một cái chuồng ngựa đến từ vị trí của game thủ Papipo. Và anh ta để cho mình nó 3 con dân xây nhà lăn mắc, nên là thành ra cái quãng đường lên đời nó khá là muộn. Lúc đó thì lên đời xong vẫn đủ gỗ để có thể ra cho mình một cái chuồng ngựa với 6 con dân và vẫn mua đều quân được luôn ở thời điểm này nha mọi người nhé. Và top player họ vẫn có một cái tính toán gì đó chuẩn, chứ không phải là vô lý đâu anh em ạ. Tốc độ lên đời của anh ta bị chậm lại nên là cái lượng gỗ của anh ta sẽ được dồn, được tích lại đủ để sau khi lên đời xong là ra được một cái chuồng ngựa luôn. Và mục tiêu đó là cái vườn tiền đến từ vị trí của game thủ Marinok. Anh ta muốn khiến cho cái vườn tiền đến từ vị trí của Marinok là không còn năng suất nữa. Tài nguyên tạo ra 48 thực, 16 gỗ, 25 vàng, 25, 50, 50. Hai cái này 50 này. 16 cộng với 48 bao nhiêu? 16 cộng 48 là 56, 50, 106 tài nguyên. 106 tài nguyên mà các bạn chia ra khoảng tầm 35 thì nó rơi vào khoảng gần 4 con dân rồi. Vâng, nhanh thế nhờ. Vâng, nhanh như điện giật đến từ vị trí của game thủ Marinok đã có được cho mình công nghệ gấp hươu về nhà rồi. Bầy hươu đầu tiên đã về đến nhà rồi anh em ạ. Có cho mình một cái nhà lính, ra cho mình những đơn vị lính giáo bảo kê. Vâng, bảo kê được bầy hươu đầu tiên về nhà. Sau đó bảo kê bầy hươu, 2 bầy hươu về nhà thôi là tươi rồi. Vâng, thêm cho mình cái gì nữa không? Nâng cấp cho mình công nghệ là gì đây? Xe đẩy tay chăng? Công nghệ, vâng, xe đẩy tay và kỹ thuật sinh tồn. Xe tay chưa nâng nha. Nâng cấp cho mình công nghệ kỹ thuật sinh tồn trước đến từ vị trí của game thủ Marinok. Hươu về đến từ vị trí của game thủ Marinok là cực kỳ chuẩn rồi. Và đang bắt đầu ý đồ lao vào khu vực cánh rừng đến từ vị trí của Papipo, nhưng không, tôi nghĩ là khó có thể lao vào được. Có nỏ rèn, vâng, sát thương tầm xa được ưu tiên. Trong khi đó có cho mình một cái trường bắn bắt đầu ra cho mình những đơn vị Yugenu. 4 con kỵ chùy để có thể tổ chức băng trụ vào ăn dân ở khu vực bãi gỗ cũng không hề dễ dàng đến từ vị trí của Papipo đâu. Không hề dễ dàng luôn anh em ạ. Một vài con giáo được cử ra khu vực cánh rừng đến từ vị trí của game thủ Marin. Ở nhà của mình bằng đó là gì? Đó là kỵ chùy và lính giáo đến từ vị trí của game thủ Papipo. Không hề có ý đồ chuyển cung ở thời điểm hiện tại. Mặc dù ở bên kia Marinok có cho mình những đơn vị lính giáo rồi. Con mò kỵ kết hợp với cả giáo, liệu rằng có phải sự lựa chọn chính xác hay không? Khi Yugenu trong tay của Marinok là một đơn vị quân khá mạnh và Yugenu thì nó chỉ ngại những đơn vị quân có ship nặng thôi, ship kỵ nặng thôi. Ở đây không có kỵ nặng. Kỵ chùy của Ấn Độ thì nói chung là cũng khỏe, nhưng mà để mà dồn được, vâng, để dồn ăn được con Yugenu thì cũng không phải dễ đâu mọi người nhé. Không dễ dàng ăn được con Yugenu đâu. Yugenu sợ những ship gọi là những ship mang giáp nặng thôi, chứ còn bọn mang giáp nhẹ này thì ngay kể cả kỵ chùy hoặc CPI nó cũng không ngại cho lắm. Tài nguyên về nhà, vâng, hươu cấp là đề về 3 nhà quân, một chuồng ngựa, một trường bắn và một nhà lính. Quân đứng ở khu vực giữa bản đồ. Ý đồ của game thủ Marinok thì cũng không đến cái mức đó là gì là công bằng chết con Ấn Độ đến từ vị trí của game thủ Papipo ở thời điểm đời 2 đâu. Ra cho mình một lượng quân, bắt được quân của đối phương với quy mô lớn thì có thể tổ chức ép chết. Còn không đánh theo kiểu đôi công, phá kinh tế của đối phương và mình có một kinh tế ổn định và sau đó lên 3 sớm hơn. Đó là sự lựa chọn chính xác dành cho một người chơi gọi là thế hệ mạnh ở thời điểm bây giờ. Chứ không nhất định là ép quân là ép phải bằng chết đâu. Trừ khi chúng ta tổ chức một trận combat lớn và cảm giác được rằng lượng quân của chúng ta sau khi đấu combat với đối phương xong thì còn dư lại là khá nhiều. Lúc đó thì có thể tổ chức uom vào nhà đối phương và giết. Còn bây giờ đánh ở thế đôi công, xem đối phương có thò cái điểm yếu nào ra không. Cũng như kiểu bóng đá vậy, hai bên phải đá thăm dò thì điểm ban đầu, sau đó thì mới lựa vào thế trận, xem liệu rằng lên công mạnh hay là lên thủ mạnh. Chứ không thể nào cứ ra quân phát là lao tít vào nhà đối phương, không cần biết sống chết ra làm sao được. Đế chế bây giờ nó cũng bắt đầu có tính thực dụng khá là cao. Đầu tiên cứ phải làm một tí hươu về nhà cho nó chắc chày đã. Có thực thì mới vực được đạo. Marinok cài cắm cho mình những đơn vị lính giáo bảo vệ khu vực cánh rừng là cực kỳ kỹ càng. Lính của Marinok chỉ đứng ở khu vực giữa bản đồ thôi. Cảm giác quân đối phương đông hơn thì mình về nhà, mà quân đối phương ít hơn thì ta cũng chỉ đứng ở giữa bản đồ thôi. Tách một vài con scout của mình ra gấp những bầy hươu loanh quanh trên bản đồ. 2 bầy hươu anh ta đã gấp ở nhà của mình, anh ta đã gấp về rồi. Bây giờ nếu như lấy thêm mình bầy hươu thứ 3 thì nó tuyệt vời.
Còn đây là gì? Đây là một tình huống mà Purple đang bắt đầu cố gắng đưa học giả của mình ra đây để lấy cho mình một thánh địa. Nhưng cái vấn đề đó là gì? Cái thánh địa này nó nằm ở trong cái phạm vi mà Marinox hoàn toàn có thể kiểm soát được. Và đối với Marinox thì không bao giờ anh ta đưa một con kỵ hoặc một con giáo đây vô hiệu hóa cả. Vâng, vác một con kỵ đỏ máu thực ra là nơi bỏ mẹ luôn. Vâng, ở bên kia thì ở bên kia thì Purple cũng đã đủ tài nguyên lên 3 và đang bắt đầu lên 3 với công trình đó ngôi nhà học tập rồi. Con Scout hay con kỵ nhẹ đến vị trí của tụi Marine vừa lầm xuống một cách nhanh chóng, nhưng mà ngay lập tức đó là một đống quân đến từ vị trí của game thủ Marinox ra để có thể là bắt những tên quân đi công đến từ vị trí của game thủ. Thực ra đây là không phải tên quân đi công mà đây là tên quân đi hộ tống con học giả thôi. Vâng, đây là tình huống mất cả chỉ lẫn trại rồi và úp mặt vào tường nào. Giá như bây giờ có cái trực thăng đến từ vị trí của game thủ Purple may ra có thể thoát được, không có trực thăng là không sống được. Vô hiệu hóa thánh địa, cả 3 thánh địa đều không thể chiếm được mà lên 3 một cách vội vàng đến từ vị trí của game thủ Purple với lượng dân đang có cho mình là 37. Không lấy được thánh địa là cả và cái toán quân các bạn thấy rằng anh ta cầm cho mình đó là một cái toán kỵ chùy kết hợp với cả Scout này loanh quanh ở nhà của game thủ Marinox là quá lâu rồi nhưng không lấy được cái gì cả, vì đơn giản Marinox quá để ý những khu vực dân cư của mình, đặc biệt là kể cả những con Scout của Marinox vẫn lấy một cái cực kỳ an toàn. Ở phía bên kia thì lên lời bằng công trình ngôi nhà học tập, còn ở phía bên này thì Marinox cũng đáp lễ bằng công trình đó là tu viện Thiếu Lâm. Và cả hai cùng lên 3. Marinox có cho mình một cái lợi thế đó là gì? Đó là anh ta có cho mình cái lượng hươu rất nhiều. Anh ta lấy được cho mình tới 37 hươu. Còn ở phía bên kia thì Purple lên đời xong mới không một lợi thế luôn. Hươu bị mất đi một bầy, thánh địa không lấy được cái nào. Trông chờ vào những cái thành tích và liệu rằng có lấy được thành tích hay không. Khi ở phía bên này Marinox cũng là một bài đấu mà đi giật thành tích là khá nhanh với công trình tu viện Thiếu Lâm. Tu viện Thiếu Lâm mà nó giúp cho Marinox có thể ra cho mình đó là những con nhà sư Thiếu Lâm này, và những con nhà sư Thiếu Lâm này khi nó đi lên thành tích thì chả thằng nào có thể ngăn cản được cả, động vào đó nó vả cho gãy răng luôn. Trong khi đó đại quân của game thủ Marinox đang gây một cơn áp lực cực kỳ lớn trước cửa nhà của Purple. Anh ta biết được rằng một bài đấu mà con Ấn Độ lên đời sớm thì cái tỷ lệ ra có quân là gần như không có. Vâng, vô duyên đấy nhỉ, hữu duyên anh em, đây là tình huống hữu duyên. Hai con học giả đến từ vị trí của game thủ Purple đi ngang qua một đống quân của Marinox và chết là cái chắc. Giáo đã là giáo đời 3 rồi, còn Jugenu thì sao? Và đang trên đường lên cấp công nghệ không? Sát thương tầm xa bậc 2. Nhưng mà công nghệ Jugenu chưa nâng cấp bậc 2 à? Bậc 3 à? Ui giời, nó vẫn là Marinox anh em ạ. Chui vào rừng để tìm chỗ ẩn đến từ vị trí của Marine đấy. Đến từ vị trí của Purple đấy. Nào. Nó kiểu vào đây là nó cái tầm nhìn nó hẹp quá, rất khó bắt đấy. Ở nhà của mình, kỵ nặng kết hợp với Meratam kết hợp với lỗ bình đó là những gì mà Purple đang chuẩn bị đón quân của Marinox, nhưng Marinox thì cũng không đứng quân ở trước cửa nhà của game thủ Purple. Ở trong tình huống này thì anh ta ngại đó là ngại một con bắn đá anh em ạ. Đó là ngại một vài con bắn đá, nhưng mà lượng quân của Purple tích ở nhà cũng đang khá đông nha. Cũng đang có cho mình đó là gì, đó là 7 con kỵ nặng, 4 con cung, một đôi Meratam, một đôi nỏ. Giờ mất một dân đến từ vị trí của Marine. Tỷ số là 1-1. Điểm phá hủy của Marinox là 2006, điểm phá hủy đến từ vị trí của Purple là 480. Thành tích thì sao? Marine có cho mình 2 cái, còn Purple đang có cho mình cái đầu tiên. Có Meratam, chưa thấy lỏ binh. Có lỏ binh chưa? Marinox chưa ra cho mình những đơn vị lỏ binh. Jugenu vẫn là Jugenu đời 2 à? Rồi, bây giờ bắt đầu nâng cấp công nghệ Jugenu đời 3 anh em ạ. Trong cái đó thì đã có được cho mình công nghệ đó là lưỡi kiếm được mài sắc đến từ vị trí của Purple ở thời điểm khá là sớm. Học giả anh ta đang cầm cho mình học giả 8 con học giả. Rồi lưỡi kiếm được mài sắc đã có rồi, bắt đầu đẩy cho mình những con kỵ của Ấn Độ đi ra bên ngoài. Kỵ của Ấn Độ 230 máu với đam tay của nó 27. Kinh khủng khiếp, đam rất to. Lượng quân của Marine thì cũng không phải là ít ở thời điểm hiện tại nha. 52 đơn vị quân đến từ vị trí của Marine và một tình huống đi kỵ đến từ vị trí của Purple bị bắt dính, mất luôn 2 con. Và Marine lấy thành công thấy trên đường trở về nhà. Quân của anh ta vẫn tiếp tục là kéo lên mà nó đi gấp được hươu và lượng quân của anh ta ra là rất đều. Các bạn thấy lượng quân của anh ta ở thời điểm hiện tại lên tới con số là 53 đơn vị quân rồi, trong khi đó ở phía bên kia thì Purple đang có 40 đơn vị quân. 40 đơn vị quân đối đầu với 53, trong khi đó thì sao? Bên kia có lỏ, có Meratam. Đâu, bên này có cùng 11 đơn vị cung thủ ở đây. 7 con kỵ nặng, 6 con Meratam.
Marinox băng trụ với số lượng giáo đủ nhiều để đập cái trò canh này. Lượng quân trong tay của game thủ Papibo vẫn đang tràn ra. Đam của trò canh là đam 12 đam. Và tên combat này thì sao? Và hai con scout đến từ vị trí của game thủ Marinox vẫn tranh thủ anh ạ. Vẫn tranh con nhà bà thủ gấp một vài con hươu trở về nhà để rằng có thua combat thì ta cũng lấy được cho mình vài con hươu để bù đắp lại. Lượng quân trong tay của game thủ Marinox đang có cho mình 46 vẫn đang tràn lên. Vâng, vẫn đang tràn lên, tràn nhanh. Không thấy trả lên nhưng mà lượng quân đến từ vị trí của game thủ Papibo không đủ. Vâng, không đủ nhiều, tôi nghĩ là đủ chứ. Ra đây đánh được chứ. Có cái trò canh ở đây không đánh nhanh nó đập đổ trò canh này nó lấy dân bây giờ. Rồi té. Marin kéo quân của mình trở về nhà. Và Papibo thì bảo vệ thành công những con dân của mình. 50 dân đến từ vị trí của game thủ Papibo. Trong khi đó thì Marin đang có cho mình 49. Thánh tích thì sao? 4 thánh tích. Tôi bảo rồi, có mỗi cái thánh tích để đè con chui đến từ vị trí của Papibo. Bây giờ Papibo chỉ có một cái, trong khi đó thì Marin có 4 cái luôn. Vẫn đang gấp gươm là mình nhiệt tình. Quan viên đã có được cho mình là 4 họ. Và ở thời điểm hiện tại thì cũng chưa cần phải chuyển sang nhà tống đến từ vị trí đến nhà tống đến từ vị trí của game thủ Marinox để có thể cuốn ruộng. Vì xung quanh nhà của anh ta vẫn còn khá nhiều quả. Vẫn còn khá nhiều quả để có thể ăn hoang, chưa cần thiết phải chuyển sang tống. Lượng quân của anh ta đang có cho mình là 50. Một tình huống mở combat ở ngay trước cửa nhà của Papibo. Và không cho Papibo ăn được quân thì cái tài nguyên để game thủ Papibo ra quân đều là gần như là rất khó khăn nha. Rất khó khăn để ra quân đều khi cái khu vực ăn quả của anh ta liên tục bị phong tỏa ở đây. Vâng, lượng quân đến từ vị trí của game thủ Papibo tụt xuống còn 22, trong khi đó bao gồm 6 con học giả. Không còn quân để có thể chống đỡ đến từ vị trí của game thủ Papibo. Trong khi đó lượng quân đến từ vị trí của Marinox đang có cho mình 42. Nhưng mà không còn nhiều quân cận chiến để có thể phá lại cái trò canh này. Bắn luôn à? Bắn luôn tròi với số lượng quân Yugenu đang có cho mình 14. 14 Yugenu, 10 con Merakan, tí nữa. Đi đâu con sâu. Vâng, đi đâu con sâu. Chạy thành công anh em ạ. Mất một con, giữ lại được cho mình 4 con. 9 nỏ, 16 Yugenu, 11 con Merakan. Đi lấy thánh địa. Vâng, lấy cho mình cái thánh địa thứ 3 rồi anh em ạ. 4 thánh tích và 3 thánh địa đến từ vị trí của Marinox. Kinh tế đè 55 dân. Papibo đang cho rất nhiều dân của mình khai thác gỗ. Dân thực của anh ta là 15. Vẫn đang phải án binh bất động ở bên trong nhà đến từ vị trí của Papibo. Ở bây giờ thời điểm này thì có lẽ anh ta chỉ có thể trông chờ vào những con bắn đá thôi. Trông chờ vào những con bắn đá để có thể tổ chức phản công. Gì đây? Rụng ráy rất sâu với những con dân đi khai thác gỗ. Quân của game thủ Marinox vẫn đang quần quận và tăng thêm cho mình một cái nhà chính nữa. Oánh người thấy to khỏe đẹp trai. Khi đã có được cho mình cái lợi thế về mặt quân sự rồi thì chuyển hóa nó thành kinh tế một cách rất bài bản đến từ vị trí của game thủ Marinox. Trong khi đó Papibo đang có ý đồ đào đá để gia tăng và để kéo dài hơi tàn của mình. Mới một vài cái lũy để kéo về thế trận đó là cù nhây với cả Marinox. Nhưng mà dễ gì mà có thể cù nhây được. Ai cho cù mà nhây. Và cái nhà dân của con Ấn Độ sau khi nâng cấp được công nghệ xong nó bắn ra đam cũng khá là sát anh em ạ. Còn đấy đam 10 bằng một cái trò canh đấy. Dân trú trong cái trò canh ấy. 1, 2, 3, 3 cái nhà dân. 3 cái dân tương đương với 3 cái trò canh đấy. Khá là ghê gớm và đơn giản thôi nhá. Bắn đau đấy mẹ. Nhưng mà tầm này thì đau cũng phải cố chịu. Đau cũng cố mà chịu. Ở nhà hai nhà chính. Trông chờ vào một tình huống mà chuyển sang tháp Giang Nam. Lượng vàng đang khá là dồi dào, bán bớt chút vàng lấy thực, sau đó là lên nhà tống bắt đầu cuốn ruộng thôi. Hai nhà chính rồi, dân nở ra là rất nhiều. Cuốn ruộng là hợp lý ở thời điểm hiện tại rồi. Vâng, đây là khu vực cuốn ruộng này. Ấy giời. Còn nếu như mà không qua gì thì tìm chỗ nào đây, ra đây một cuốn này. Nó sẽ rộng rãi thoải mái hơn. Đấy, các bạn thấy nếu như cuốn ruộng ở đây Trung Quốc và còn Chui có một cái cánh đồng nó rộng như này để cuốn ruộng thì nó có còn gì tuyệt vời hơn đúng không? Tỷ số được nâng lên là 1-0 dành cho Marinox ở trong trận đấu mà outplay đối phương. Không điểm yếu. Rất đều đặn và từ tốn đến từ vị trí của game thủ Marinox. Cảm giác là không có gì để chê. Chiến thuật nó là phải như vậy. Oánh cứ nhẹ thôi, lấy cho mình từng cái lợi thế một. Không vội không vàng. Không phải cứ có nhiều quân là chúng ta có thể lao thẳng đến nhà đối phương được. Cứ có nhiều quân mà lao thẳng đến nhà đối phương thì chỉ có những cái bộ lão gọi là không, chỉ có những game thủ mà chơi cái kiểu đó quá hiếu chiến thôi.
Còn những game thủ top bây giờ thì họ cái căn thời điểm để có thể tổ chức tấn công sẽ hợp lý hơn rất là nhiều. Không có những tình huống mà bắt quân dọc đường, hoặc không có những tình huống mà đè quân của đối phương ra, thì khi nào cái lượng quân của họ quá lớn thì họ mới tổ chức tấn công mà trước cửa nhà đối phương. Còn đánh một cách nào đó gì là khi mình không công thì kinh tế của mình cũng sẽ phải ngang ngửa hoặc là khỏe hơn đối phương, chứ cũng không thể nào yếu hơn được. Anh phải bình tĩnh, chứ không nghĩ là khi mình không công là mình sẽ yếu hơn đối phương về mặt kinh tế là chết dở rồi. Trong đầu cái tâm niệm là bây giờ mình không đánh nó thì nó khỏe hơn mình chết. Anh phải tự tin một điều rằng khi chúng ta không công, kinh tế của mình và kinh tế của nó sẽ cũng chỉ là như nhau thôi. Đánh với mèo mecha như cọp, đánh với cả Marinox nhìn chênh lệch khủng khiếp. Áp lực mà. Bị áp lực bởi cái tham minh của Marin. Tham minh của Marin nó quá chuẩn và cái khả năng giữ quân của Marin cực kỳ tốt. Marin thì không phải là một cái dạng mà tăng nhà quân một cách gọi là vô tổ chức đâu anh em ạ. Rất ít khi mà Marin tăng một phát 4-5 cái nhà quân lên. Tại vì sao? Tại vì anh ta không mất đi một cái lượng quân lớn ở cái thời điểm bất ngờ nào cả. Chỉ có những người chơi thường xuyên bị mất quân, mất một pha tân quân lớn ấy, thì mới phải tăng nhà quân một cách đột biến. Còn không thì cứ ra nhà quân ở cái quy mô đó là gì, cứ dần dần thôi. Tăng dần thì cái tiền đấy chúng ta mới có thể phục vụ việc đó là đầu tư vào kinh tế, ví dụ như là công nghệ quân sự, công nghệ kinh tế. Mãn nhãn thật sự đúng idol của em mà. Mãn nhãn thật sự đúng idol của em. V. Hay. Cảm ơn em rất nhiều nha, thank you em. Khi đấu quân với cả Marin ấy, thường thì người chơi chỉ có khi nào mà cảm giác được rằng là gì, quân của mình đông hơn Marin là cái chắc thì mình dám điều, đông hơn nhiều mình dám điều. Chứ còn bằng quân là thua bỏ mẹ rồi. Ngang quân với nó vào combat là chạy mất người rồi anh em ạ. Vì Marin nó cũng không phải là một cái hệ mà đánh lão tàn đâu. Không phải là đánh kiểu như là đánh những cung là cung để có thể là gì là có thể lao và chém được ngay đâu anh em ạ. Marin hiệp đồng tác chiến là rất tốt nha. Marin mà sinh sớm thì cũng có thể được đóng vai là tham mưu cho cả Napoleon được ấy. Tôi thấy Marin đánh rất hợp với cả cái tựa game chiến thuật này. Cực kỳ hợp. Cái lối đánh của Marin, cái điểm sáng tạo của mọi người thấy nhá. Cái lối đánh của game thủ Marin nó một đặc biệt là gì? Mọi người không nhìn thấy cái sự sáng tạo về mặt chiến thuật trong cái lối chơi của game thủ Marin, mà mọi người nhìn thấy cái khả năng điều phối quân đội của anh ta là cực kỳ tốt. Phải nói rằng Marin là như ai bây giờ? Nếu như so sánh thì Marin giống ai nhỉ? Anh ta điều phối chiến trường cực kỳ tốt. Marin giống easy Hàn Tín. Đúng rồi. Khả năng điều phối quân đội của Marin thì nó đúng là Hàn Tín, chứ không phải thiên về cái thể loại đó là âm mưu, rồi là không phải thiên về cái thể loại như kiểu Chu Du hoặc là Gia Cát Lượng hay là Lục Tốn đâu. Không phải cái dạng đấy, không phải như kiểu Tư Mã Ý đâu. Anh ta đúng kiểu Marin là đúng là trời sinh làm tướng. Còn có thể những người chơi như kiểu Bitty hoặc là những người chơi như kiểu Bi chẳng hạn thì họ thích hợp với cái dòng chiến thuật nhiều hơn, hoặc là thích âm mưu quỷ kế nhiều hơn. Còn Marin thì nó là vua của chiến trường rồi. Không có đánh nhau thì Marin thua, nhưng mà có đánh nhau thì Marin sẽ thắng. Chuẩn. Mình thấy ngày hôm nay mình ví dụ Marin với Hàn Tín chuẩn tinh à. Có anh em nào mà cảm giác Marin nó giống một cái vĩ nhân nào khác ngoài Hàn Tín không? Ít như trong Tam Quốc chẳng hạn, tại vì kiến thức về lịch sử phương Tây thì mình không có nhiều. Clement giống Lưu Bang. Clement lại giống Lưu Bang. Lưu Bang là người gọi là chuyên điều tướng đúng không? Tướng của các tướng. Vâng, tỷ số hiện tại đang là 1-0 tạm thời nghiêng về Marin, và chúng ta đến với trận đấu tiếp theo. Marin cầm cho mình đó là cái gì? Thi đấu ở map Arab Kokan, The Dry Abasit. Marin trong trận đấu này cầm cho mình con Pháp, đối đầu với Puppy Boy là người cầm cho mình đó là con Nga. Thi đấu ở map Arab Kokan. Và đây là con Nga đến từ vị trí của game thủ Puppy Boy thiết kế cho mình một cái nhà
thiết kế cho mình một cái cabin và đẩy luôn con cừu vào sát chân hai con dân đang thiết kế cho mình cabin để có thể giảm bớt cái quãng đường di chuyển của nó hợp lý. Trong khi đó đây là con Pháp và không có cho mình đó là cái nhà xây lương để nâng cấp cho mình công nghệ, đó là xe để tay ở thời điểm ban đầu. Các bạn thấy là một trong những người chơi hề hào sảng bậc nhất AOE4, cừu cứ phải đẩy ra cái góc này. Nó bảo rồi Marin là thằng mà nó cảm giác nó không tỉ mỉ những cái nhỏ nhặt đâu anh em ạ. Cảm giác những cái nhỏ nhặt nó không bao giờ tỉ mỉ cả. Ví dụ như đẩy hươu vào cho nó sát rồi, hoặc là đẩy cừu vào cho nó sát nhà chính này. Cừu bao giờ nó cũng phải rìa ra một tí để cho dân đỡ đi đè nhau. Thực ra đi đè nhau nó không ảnh hưởng gì đâu. Chính là để kiểu Marin này nó mất hiệu quả. Marin hay làm kiểu như vậy. 7 dân khai thác thực và bắt đầu đưa dân khai thác cừu, khai thác vàng đến từ vị trí của Marinok. Peppo đang bắt đầu di chuyển scout của mình với con scout thứ hai đang được sinh ra chạy tại nhà. Lương cừu trong tay của Peppo thời điểm hiện tại đang có cho mình 9 con, trong khi đó Marin đang có cho mình nhiều. Marin đang có cho mình 6 con, đi kiếm cừu ít thế nhỉ. Marin tên này chết dở anh em ạ, lấy được có 2 con cừu. Đi xa thế này mà lấy được có 2 con cừu luôn. Sau đó lại đi vào cái con đường mà Peppo đã đi rồi, và tên này Marin trắng rái rồi anh em ạ. Cái con đường này là Peppo vừa chạy qua rồi. Vâng, tôi bỏ mẹ rồi Marin, mà tôi bỏ mẹ rồi. Châu chậm húp nước đục rồi. Một tình huống mà đi scout hơi hỏng hình. Nếu như mà rẽ ra bên tay phải đi mặt bên này thì có khi còn ngon, rẽ ra bên tay trái đúng vào một pha đen. Bẻ lái tờn hơi đen đến từ vị trí của Marinok. Và bây giờ thì lượng cừu cho tay của game thủ Peppo với 2 con scout chắc chắn nó sẽ gấp đôi rồi. Pháp mà không cừu thì thôi đúng đi anh em ạ. Clement thì giống mã tốc, chiến thuật nào cũng biết nhưng cứ đánh là lủng à. Lại thế nữa. Khi nói nhiều và nói to cảm giác là ướt ngực cái là lại đau phổi, không ướn được. 3 cừu và có thêm cho mình một con cừu nữa, vẫn tiếp tục đi vào con đường mà dò sót anh em ạ. Đi mót được 2 con cừu đây đến từ vị trí của Marinok, hay quá. Trường đào tạo kỵ binh đang được đóng. Còn ở phía bên kia Peppo lựa chọn cho mình là công trình cổng vàng với 4 con dân xây. Bounty của anh ta hiện tại đang có cho mình là 8 triệu. Đối với con Nga thì hiện tại thì gấp hươu đó là cái điểm mặc định để gấp hươu mặc định rồi. Xin thêm cho mình một con scout mới. Cabin chỉ là một cái đến từ vị trí của game thủ Peppo. Ấy cái gì đấy? Vâng, có một dân ra khai thác vàng đến từ vị trí của game thủ Peppo được của nó đấy. Để làm gì? Để lên đời xong anh ta có thể nâng cấp được cho mình công nghệ xe để công nghệ gấp hươu nhanh nhất có thể. Scout thứ hai đã có rồi, 3 đã có rồi, đang mua mình con scout thứ 4 luôn. Để lên lời xong ưu tiên cho mình công nghệ gấp hươu. 59 vàng, 50 gỗ. Số lượng cừu trong tay của game thủ Marin ở thời điểm hiện tại đang có cho mình 7 con, trong khi đó Peppo bao nhiêu? 14 con, sở gấp đôi luôn. Bây giờ thì Marin mới thiết kế cho mình một cái nhà xây lương để nâng cấp cho mình công nghệ xe đẩy tay. Marin không bao giờ ưu tiên công nghệ xe đẩy tay ở thời điểm quá sớm nhé. Thường thì trong cái quá trình từ đời 1 lên đời 2 thì Marin bằng 2 con tổ chức quầy. 2 con tổ chức quầy, Marin đang nhảy múa và khiêu vũ giữa bầy sói từ vị trí của thủ Marin nó kì không. Và scout đỏ máu chém một phát bổ nữa thôi, không chết. 4 scout từ vị trí của Peppo rồi. Lên đời thành công với công trình cổng vàng với 3 con dân xây. Bounty đang có cho mình là 117. Còn ở phía bên này thì sao đây? Xe ở tay đã được nâng cấp rồi. À không. Thiết kế cho mình một cái nhà xây lương, tưởng rằng Marinok sẽ nâng cấp cho mình công nghệ xe tay nhưng không. Marinok là người nâng cấp cho mình, đó là công nghệ lính trực thăng chuyên nghiệp. Và công nghệ của hai bên đang chạy gần như là bằng nhau nha. Marin chạy sớm hơn khoảng một tí teo thôi. Marin có cho mình đó là gì? 2 con scout rồi, nó bắt đầu mua thêm. Còn ở phía bên này Peppo đang có cho mình 4 con scout. Vậy là mỗi bên 27. Không ai ăn trộm của ai anh em ạ. Marin cũng biết thân biết phận, ăn lấy bầy hươu ở ngay gần nhà. Trong khi đó ở phía bên này thì cũng ưu tiên lấy bầy hươu ở ngay gần nhà đến từ vị trí của game thủ Peppo. Không mạo hiểm đến từ cả hai. Cái tỷ lệ mà hai bên đi gấp hươu mà chúng ta xác định trong đầu là đi ăn trộm của đối phương thì chưa chắc đã có lợi đâu. Vâng, chưa chắc đã có lợi đâu. Nên là thôi, cứ của mình lấy ở nhà mình thì chắc chắn là của mình rồi. Cái gì không phải của mình thì mãi mãi không phải là của mình. Scout 3 con và bắt đầu ra cho mình những con kỵ đầu tiên đến từ vị trí của game thủ Marinok và tăng thêm cho mình đó là 3 con dân đào vàng, nâng tổng số dân đào vàng lên là 6 con để nâng cấp cho mình những công nghệ kinh tế như chặt gỗ, như xe đẩy tay ở thời điểm hiện tại để có thể vừa nâng cấp công nghệ và vừa ra kỵ. Anh ta giữ lại cho mình lượng dân khai thác vàng thực và nhiều 9 con dân khai thác thực. 9 con dân khai thác thực ý, thì để mà sóc đều kỵ là hơi vón. Chuẩn của con Pháp nó rơi vào khoảng tầm 11 con dân.
với một cái chuồng ngựa và một cái nhà chính, 11 con dân khai thác thực và 5 con dân khai thác vàng, chỉ cần 4 con dân khai thác vàng thôi là đã có thể ra đều nhà quân rồi. Nhưng mà Marin lại có cho mình một cái trường bắn luôn này, và ra một kỵ và một cái trường bắn luôn rất nhanh chóng. Trong khi đó ở phía này có một cái nhà lính và đọc Puppy Paw như đọc một cuốn sách luôn anh em ạ. Vì biết được rằng kiểu gì Puppy Paw cũng phải ra giáo để có thể đẩy, để có thể là mang cái bầy hươu này về nhà. Và một con cung cũng đẩy luôn, một cung cũng đẩy luôn. Vâng, đọc bài, đọc đối phương như đọc một cuốn sách luôn. Chúng ta hãy cùng chờ xem với một con cung vâng đẩy lên thì liệu rằng có khiến cho game thủ Puppy Paw không gấp được hươu về hay không. Vâng, Paw cũng đang đưa scout của mình gấp bầy hươu về nhà một cách nhanh chóng. Thôi, bầy này thì có thể bị mất, nhưng còn bầy này thì sao đây? Bầy này còn 1, 2, 3 con nữa cũng không ngăn cản được. Vẫn gấp được về nhà đủ 14 con đến từ vị trí của Puppy Paw. Mặc dù đọc bài là khá tinh tế, nhưng mà các bạn thấy là nhanh quá, đối phương gấp hươu nhanh quá. Bây giờ thì gây áp lực vào khu váy vàng của đối phương thôi, cũng chả còn cách nào cả. Hoặc là cover được 3 con hươu này. Nếu như mà Marin có thể cướp được 3 con hươu này thì đấy cũng là một cái lợi thế nhỏ. Trong một vài đấu mà anh ta đã ra cho mình một vài đơn vị quân ở đời 2 rồi, 2 con kỵ và một con cung ở đây rồi, 3 cung rồi. Ô, Marin đi quất thẳng à? Tôi nghĩ là Marin quất thẳng vào nhà của Puppy Paw tôi nghĩ là cũng không an toàn đâu. Vâng, thêm cho mình một chung nữa đêm vài đấu mà tôi nghĩ là Puppy Paw lên đội phương án lên 3 chứ nhỉ. Cần mẹ gì. Hươu gấp được nhiều thế rồi, lên 3 xong đánh kỵ nặng phải ngon không? Ở phía bên này Marin đã có được cho mình bầy hươu rồi. Bầy hươu thứ 2 cũng đã hết rồi, còn sót một con ở đây. Đây. Còn nguyên 7 mới lấy được một bầy đấy nhưng mà Marin mới lấy được cho mình đó là một bầy hươu thôi. Đứng gây áp lực ở trước cửa nhà đối phương với những con kỵ và những con cung. Ở phía bên này sao? Và một tình huống mà đang đi trộm hươu đến từ vị trí của Puppy Paw nhưng không thành công. Đây, nhà. Ôi trời ơi. Phải nói là thao tác tay khá là chuẩn đến từ vị trí của Marino. Không để mất con scout. Rất để ý. Một tân giáo dồn ra và một con kỵ nhẹ và lên một tình huống sẽ lỗ quân đến từ vị trí của game thủ Puppy Paw không thể khác được. Vâng, anh ta lùi thì chắc chắn là cung sẽ cấu rỉa rồi. Làm 2 con không? Còn một con nữa đang đỏ máu ở đây. Vâng, lao kỵ lên. Điều kỵ khá là khéo léo. Marino mất gì không? Marino không mất gì ở trong tình huống sồ ra đến từ vị trí của game thủ Puppy Paw. Và lấy được cho mình điểm phá hủy là 380. Tiêu diệt được 3 đơn vị quân của đối phương. Được. Trong khi đó anh ta điều quân ở khắp các mặt trận và scout chém ở khắp nơi đến từ vị trí của game thủ Marino 3 đầu 6 tay rồi. Tôi phải bật chế độ đó là bản tầm nhìn theo của game thủ Marino thì mới có thể quan sát hết được cái khả năng quan sát và đi quân của anh ta. Đại quân thì vẫn gây áp lực vào giáo của đối phương. Trong khi đó thì những đơn vị quân nhỏ lẻ bằng vẫn chịu khó ở đây. Điều quân tuần này và một tình huống mà chạy đi đâu đây? Đến từ vị trí của game thủ Puppy Paw đây, một tình huống lỗ quân siêu lớn luôn. Vâng, điểm phá hủy đến từ vị trí của game thủ Marino là 540 rồi. Trong khi đó thì Puppy Paw mới có được cho mình là 65 điểm phá hủy. Kỵ đang chém vào cào lính dao đây, chạy là chết. Rỉa là tốt đến từ vị trí của game thủ Marino. Rỉa rất tốt. Vâng, tăng thêm cho mình cái trường bắn đến từ vị trí của Puppy Paw. Một chuồng ngựa, một trường bắn. Và lên 3 với công trình nó chặn giao dịch cấp cao đóng ngay. Hèn phải nói. Tôi không hiểu sao không đóng ở đây anh em nhỉ. Vâng, đóng cái trạm giao dịch cấp cao ở đây lấy được cho mình 3 cây gỗ. Sao cũng không đóng ở đây? Đóng ở đây được mà, có trò canh mà. Sợ rằng đóng ở đây nó sẽ bị dẫn tình trạng đang đóng nhà thì Marino nao vào à. Nhưng mà thực tế thì lấy được cái đập vỡ được cái tường rào để nao vào để khả năng cao cũng xây trong cái trạm giao dịch cấp cao đấy rồi mà. Đóng một cái trạm giao dịch cấp cao đúng ối rồi anh em ạ. Trong khi đó Marino nâng cấp thêm cho mình công nghệ đào vàng. Lượng quân của anh ta thì thời điểm hiện tại đang có cho mình là 6 cung. Và nhìn thấy đối phương đang thiết kế đang lên 3 với công trình nhà trạm giao dịch cấp cao xây ngay tại nhà chính rồi. Đơn giản vì cái tình huống này là Puppy Paw không có quân để cover cho dân của mình đóng công trình Đan Mắc lên 3. Nên anh ta lựa chọn phương án là xây luôn tại nhà chính để có thể lên 3 một cách an toàn nhé. Chứ không phải là anh ta cuống hay cóng đâu. Vì nếu như xây ở đây chẳng hạn anh ta không có quân cover mà đối phương nhỡ may đối phương nào vào được ý, là phải bỏ đấy. Còn xây tại nhà chính thì kiểu gì sẽ lên được 3. Chứ không cóng đâu nhá. 33 cây gỗ, 12 cây gỗ, 33 vàng trên phút. Được.
bounty đã có được cho mình đó là gì, 500 bounty rồi, bounty bậc 2 rồi. Để lên được bounty bậc 3 yêu cầu đó là 1.000. Vâng, yêu cầu đó là 1.000 thực cơ. 1 trường bắn, 2 trường bắn, 3 trường bắn, 4 trường bắn, mà lựa chọn cho mình những đơn vị kỵ xạ. Trong khi đó ở phía bên kia thì Marinok đã bắt đầu lên 3 với công trình đó phòng khánh tiết, tăng trường bắn luôn. Rồi, một bên thì kỵ xạ, một bên thì cung xạ. Được, kéo quân về thôi. Tầm này thì vứt cung về nhà, chờ công nghệ đời 3 và cầm kỵ đi quản map thôi. Hai con Scout vẫn đang lẽo đẽo đuổi nhau ở khu vực giữa, ở khu vực góc 9 giờ. Tìm cho mình một góc kín, sản sinh cho mình một con Scout con nhỉ. Và cơn mưa tới. Mưa rào. Xin mưa rào vào gì? Có một câu khá là hay. Mưa rào, xin mưa rào vào điểm A1 à? Rồi, dàn quân đại đội GZ đang bắt đầu ý đồ phản công đến từ vị trí của game thủ Papio với 11 con kỵ xạ và 4 con lính giáo. Trong khi đó thì Marinok cũng vừa lên 3 sao. Vâng, vẫn gây áp lực trước cửa nhà đối phương. Đang chơi công nghệ đời 3, kỵ nặng đời 3 và cung thủ đời 3. Lượng quân của anh ta với 8 con kỵ nặng làm tanh cơ là vẫn rất tốt. Lên cung của game thủ Marinok chưa phải về ở thời điểm hiện tại. Đang là một tình huống mà Papio đang cố gắng thoát được cái tần kỵ xạ của mình vào kinh tế của đối phương. Đang cố gắng đi vòng để cho đối phương không biết đấy nhá. Đi vòng, thoát tầm nhìn của đối phương ấy. Anh ơi. Vâng, lại là một tình huống hữu duyên này anh em ạ. Hữu duyên thiên lý, lăng tương ngộ, vô duyên đối diện bất tương phùng. Vâng, rất duyên. Trong tình huống này thì Papio chỉ có thể chửi là mẹ hack map thôi. Chắc chắn hack map rồi. Vâng, đang rất cay đến từ vị trí của game thủ Papio, không yêu kiều gì. Đang thấy quân của nó đứng ở bên này nên mình đi vòng ra bên này để chạy dân rồi mà vẫn lao tới đây để tóm dân tuyến từ vị trí của game thủ Marinok được. Chỉ có thể là hack map rồi. Và đây là giá mà phải trả để cho sự hack map từ vị trí của game thủ Marin. Vâng, hai cánh quân của game thủ Papio đang cố gắng ấp vào. Liệu rằng có bắt thành công hay không? Anh ta cần một vài con kỵ nặng. Không có kỵ nặng nhưng mà anh ta chả cần cái gì cả. Vâng, lao vào xịt luôn. Lượng quân của Papio đang có cho mình là 17 con kỵ xạ, trong khi đó Marinok còn cái gì đây? Vâng, đang cố gắng thả diều. Cung của game thủ Marinok chỉ còn cho mình là 6 thôi. Đang cố gắng là xịt sạch chỗ này. Vâng, có bỏ bạn chạy không? Có bỏ cung lại và chạy kỵ đến từ vị trí của game thủ Marinok hay không? Thôi bỏ. Mà còn bỏ chợ. Đúng phải bỏ bạn lại. Vâng, đến từ vị trí của Marinok thôi, bỏ cung lại để chạy kỵ thôi. Cái tên đấy mà đứng lại cứu bạn thì khả năng cao chết cả hai. Rồi bây giờ thì sao? Lượng dân trong tay của game thủ Marinok đang có cho mình là 50. Anh ta mất đi cho mình một nhóm cung nhưng mà giữ được cho mình một cái nền kinh tế mạnh hơn so với đối phương này. Điều chắc chắn sau khi ăn được 8 con dân đến từ vị trí của game thủ Papio, cái giá phải trả là vẫn là lợi. Vâng, không lỗ anh em ạ. Không lỗ. Cái pha vừa rồi là cái pha mà cảm giác là Papio cay lắm anh em ạ. Vì nếu như mà anh ta giữ được 8 con dân đấy thì anh ta cũng không ngại. Nhưng mà vì mất 8 con dân đấy hơi đen. Không phải đen đâu. Tất cả nằm trong sự tính toán hết rồi. Vâng, nó quân của Marinok thì lêu ở mặt này. Papio thì nghĩ là nó lêu ở mặt này thì mình đi ra mặt này ăn nợ nòi là cực kỳ hợp lý rồi. Không yêu kiều gì. Nó là số trời đã định rồi anh em ạ. Và một tu viện đến từ vị trí của game thủ Marinok ở thời điểm mà sau khi có được cho mình một tình huống combat rồi, mở combat rồi và lượng quân cũng đang bắt đầu huề vốn trở lại rồi, mới ra cho mình một cái tu viện để nhà thành tích nhá. Một cái thôi anh em ạ, chứ không phải là lên đời phát làm 2 cái. Lên đời phát là đóng luôn mà làm cho mình 2 cái giống kiểu Bi đâu. Kiểu con nhà lính tính nhà quan, không cần biết sống chết ra làm sao, cứ lên đời phát là làm hai cái tu viện nhà thành tích. Trong khi đó là sao đây? Gián điệp. Lại có một con gián điệp đến từ vị trí của game thủ Marinok được cài ở trong nhà của Papio. Không hiểu vì sao Marinok lại đoán được luôn. Papio đang bảo là tình huống này mình đang cố gắng đi công để ở nhà bung vài cái TC. Đang cố gắng ở nhà bung vài cái TC ra để có thể sóc lại dân. Mất 8 con dân rồi mà. Đối đầu với Pháp mình đã là người không ăn được con dân nào của đối phương, sau đó mình mất 8 dân, chênh lệch với dân số là sẽ rất lớn. Marinok thì bảo đây. Mày bí đồ nó tăng TC, có nghĩa là mày chỉ cầm cho mình một cánh quân này thôi. Quân tiếp viện của game thủ Papio sẽ không phải là quá nhiều. Nên là Marinok sẽ tổ chức ôm quân thật lớn để có thể là nhồi vào nhà của game thủ Papio ở thời điểm mà khoảng tầm khi Papio đang cố gắng cơ cấu kinh tế. 2 TC rồi thì cơ cấu kinh tế sẽ cần rất nhiều thời gian bằng việc đó là khai thác gỗ rồi ngồi nhà quấn ruộng. Chứ còn tài nguyên ăn hoang ở thời điểm hiện tại hươu gấp về nhà ép con hết con mẹ rồi. Ngoài ra thì quả ở gần nhà cũng gần vạn vãn rồi. Nên chỉ có thể đó là gì? Là sau khi ra được cái TC thứ hai thì ngồi ở nhà ăn gỗ và quấn ruộng thôi.
Một thằng thì ngồi quấn ruộng, một thằng thì ăn hoang và tổ chức tăng nhà quân thì khả năng cao có thể có một tình huống mà cung điện đỏ được dâng lên chăng. Vâng, 600 thực rồi. Đây, đang cố gắng đi công để lấy thêm cho mình thời gian làm kinh tế đến từ vị trí của game thủ Papivo. Với một vài đấu mà anh ta cầm kỵ xạ đây, chớm thua quân cái bị Odin luôn anh em ạ. Mà nó chắc chắn là biết được một vài đấu mà game thủ Papivo đang có ý đồ lên cho mình cái nhà chính thứ hai đấy nhá. Anh ta đứng một scout ở đấy quá lâu rồi, không có lý do gì mà không biết cả. Mà nâng cấp cho mình công nghệ kỵ nhẹ đến từ vị trí của game thủ Marinok kìa. Kỵ nhẹ đang trên đường nâng cấp. Chúng ta hãy cùng chân. Đây là gì? Đào đá đến từ vị trí của game thủ Marin. Và đây là tình huống gì? Đó là tương kế tự kế à? Hay là tình huống mà nó nói nhà cho chuẩn nhỉ? Kiểu mày làm gì ta làm giống y xì như mày, nhưng tao làm tốt hơn à? Mày đào đá lấy nhà chính thứ hai, tao cũng đào đá luôn. Mày nhà chính thứ hai, tao cũng là chính thứ hai. Kiểu thế à? Đây là nhà chính thứ hai mà Papivo xây ra. Marinok không tổ chức ốp chết luôn mà đánh đúng bài của đối phương này mà. Hai thằng cùng làm kinh tế. Ở phía bên kia đang có ý đồ làm kinh tế, ở phía bên này cũng làm kinh tế luôn. 700 vàng, hay là đóng cho mình một cái lũy luôn nhỉ? Nếu như bây giờ đóng luôn một cái lũy ở đây anh em ạ. Một cái lũy cướp bãi vàng 8.000 và lấy thêm cho mình một cái thánh địa, tạo thành cái bàn đạp để tấn công vào nhà đối phương ở cái mặt bên này. Tôi nghĩ là đóng một cái lũy ở đây là cực kỳ đẹp. Nhưng mà tôi nghĩ là khả năng cao Marinok sẽ đóng một cái lũy ở đây. Đóng cái lũy ở đây để lấy bonus cho quân của mình, sóc quân cho nó sướng, giảm đi 20% định ngay mà. Đóng lũy ở đây rồi. Có cần phải phá lốt cái nhà thờ không? Khả năng cao phá lốt cái nhà thờ. Cái nhà thờ này nó vướng anh em ạ. Đây rồi, phá nhà thờ. Không. Có phá nhà thờ không? Nếu phá nhà thờ thì có thể cái lũy có thể bonus được cho toàn bộ 5 nhà quân. Còn nếu như không phá nhà thờ thì đóng cái lũy ở đây thì khả năng cao không đủ. Hay đóng ở trong này nhỉ? Đá đủ rồi, 800 đá rồi. Chưa biết có đóng lũy không? Vẫn tiếp tục đào đá này. Lưng toàn tròi canh nha. Chưa biết ý đồ của game thủ Marinok với 800 đá chắc chắn đóng cái lũy rồi. Nhưng mà chắc đang băn khoăn không biết đóng ở đâu. Đây rồi. Vậy là phá rồi anh em ạ. Mang thành tích ở trong cái nhà này vào nhà này. Sau khi mang cất đi thì mới phá được. Cất xong mới phá. Ở phía bên kia đã có cho mình cái nhà chính thứ hai. Và đang trong giai đoạn đó là tăng nhà quân đến từ vị trí của game thủ Papivo với những cái chuồng ngựa. Combo là gì đấy? Kỵ nhẹ hay sẽ là kỵ nặng? Kỵ nặng nha. Nhưng mà kỵ Nga đến từ vị trí của game thủ Papivo. Trong khi đó kỵ xạ anh ta đang có cho mình 40 con kỵ xạ ở thời điểm hiện tại. Marinok đã có được cho mình 30 tay cung. Vâng, để chống lại một bài đấu mà kỵ xạ đi cản thì đi đến đâu anh ta nâng cấp cho mình công nghệ chòi đá và công nghệ bố trí phóng nào đến đó. Cứ 5 con dân mới nâng cấp chòi thôi. Đây, chòi đây. Chòi đây, bố trí phóng nào, đam 42. 10 dân thì 2 chòi, 5 dân thì 1 chòi. Tính toán là chuẩn chỉ luôn. Và đây là cái lũy mà có 5 nhà quân ở xung quanh. Mà nó không lên cho mình cái nhà chính thứ hai. Đọc được ý đồ nhà chính thứ hai đến từ vị trí của game thủ Papivo và anh ta đang cố gắng đưa về một thế trận mà ép quân rác đè đối phương bằng quân đội. Với hai cái nhà chính thì rõ ràng Papivo sẽ phải hướng về một thế trận đời 4 rồi. Còn Marinok chúng ta hãy cùng chờ xem liệu rằng anh ta sẽ đè chết con Nga ở đời 3 hay sẽ là một bài đấu mà lên 4 sớm hơn. Có hai cách như vậy thôi. Phòng ngày tiết là 1.800 thực. Lượng dân khai thác vàng chỉ là 8 con. Và lượng vàng đang có cho mình 1.200. Sẽ là một cái cung điện đỏ đóng lên cao để có thể chiếm một bãi vàng 8.000 ở đây hay ở đây đây. Trong khi đó ở nhà của mình thì Marinok đang bắt đầu căng cho mình những cái lớp hàng rào để có thể bảo vệ những cái hướng còn lại. Chỉ để lại cái hướng này có một cái lũy ở đây thôi. Không cho kỵ xạ đi công. Ngăn cản một tình huống mà kỵ xạ móc máy kinh tế của mình. Tài nguyên của game thủ Marinok đủ để anh ta lên 4 rồi. Nhưng mà vẫn đang lăn tăn với công trình đó là cung điện đỏ. Chưa biết đóng ở đâu cho đẹp. Rất muốn đóng ở đây. Nhưng mà muốn đóng ở đây thì anh ta phải có một lượng quân đủ để khiến cho game thủ Papivo không dám ra. Không dám ra khu vực giữ bản đồ. Lượng quân của Marinok đang có cho mình là 60. Trong khi đó ở phía kia thì Papivo cũng đang có cho mình đó là 61. Cũng ngang nhau thôi. Và người 8 nặng thì kẻ cũng lửa cân. Trị giá quân đội của game thủ Papivo là còn 9.200 cơ. Còn Nga nó có cho mình cái khả năng làm kinh tế cũng là khá ổn. Bounty đã có cho mình 1.100 bounty rồi. Cabin và tốc độ khai thác thực của game thủ Papivo được tăng lên một tầm cao mới. Kết hợp với việc là con Nga nó có cái lội tại khai thác gỗ cực kỳ khỏe. Lại còn có thêm cho mình cái công trình nó được cổng vàng để có thể là bán tài nguyên nữa. Vâng, được là trao đổi hết được lý luôn. Hết bán thực sang gỗ thì bán gỗ sang vàng.
Kỵ xạ đang muốn đi vào bên trong. Marinok đang đứng ở thế thủ. Phòng cái tiết đã có được cho mình là 2.700 thực rồi. Vàng đủ rồi, thực đủ rồi. Còn thiếu mỗi cái gió đông thôi anh em ạ. Rất muốn đẩy dân của mình ra đóng cho mình một cái lũy ở cao, nhưng số lượng quân đến từ vị trí của game thủ Papipo là đủ đông để khiến cho game thủ Marinok không dám mạo hiểm. Gặp mèo Mecha tầm này là vẫn cứ vác dân của mình ra đóng như bình thường anh em ạ. Vẫn cứ liều ăn nhiều đấy. Nhưng Marinok thì nó nắn nót hơn. Chưa dám đưa dân của mình ra để đóng, mạo hiểm đóng cho mình một cái lũy ở bên ngoài. Thì cái lượng quân đến từ vị trí của game thủ Papipo cũng vẫn đang là tương đương với mình. Anh ta cảm giác được rằng nếu như mình đưa ra quân ra bên ngoài thì chắc chắn là mình sẽ lố. Đây rồi, đi không? Đi. Nào chúng ta hãy cùng chờ xem một tần dương đông kích tây nào. Phải dương đông kích tây, để kéo quân của đối phương ra một cánh, sau đó đóng nhà một cánh thì may ra mới đóng được. Không dám mạo hiểm anh em ạ. Không dám mạo hiểm. Anh ta định nào ra bên này đóng cho mình một cái lũy cung điện đỏ ở khu vực bãi vàng 8.000 đấy. Nhưng mà không dám mạo hiểm. Đâu đóng. Đây à? Vâng. Marinok cũng giống, mà cái lối chơi của game của Marinok bây giờ nó thiên về thực dụng kìa. Nó mất đi cái tính phiêu lưu rồi anh em ạ. Mất đi cái tính phiêu lưu rồi. Của anh rất chắc chắn. Anh ta chủ động đóng cho mình một cái cung điện đỏ ở ngay trong nhà của mình. Và hai cái chòi canh có cho mình đó là chòi đá cộng kết hợp với bố trí phóng lao. Nó khiến cho cái việc mà lấy kỵ xạ ăn được hai cái chòi canh này gần như là điều không thể. Ăn được cái đống kỵ nặng này đến từ vị trí của game thủ Papipo là Papipo ngoẻo luôn. Ngoèo luôn, chả làm gì được. Đẩy vào bên trong thì có lũy rồi. Đi sâu nữa thì lại có cung điện đỏ. Muốn ăn được hai cái chòi này thì không ăn được, vì mất hết kỵ nặng rồi. Kỵ nặng phải tầm 15-20 con thì mới ăn được hai chòi đá. Chứ còn kỵ nặng mà có 5-7 con thì không ăn được chòi đá. Rút vào nhà thì đã có nhà chính và lũy. Sau khi lên đời 4 bằng công trình cung điện đỏ thì nhà chính và lũy đã có được cho mình công nghệ lỏ lớn bắn đam cực kỳ mạnh. Công nghệ lỏ lớn. Đam tái ra quần. 60. Nhưng mà khi nào bắn thì nó mới hiện đam anh em ạ. Không bắn nó không hiện đam luôn. Lỏ lớn đâu? Ở đây 42 lỏ lớn đấy rồi. Đánh xa 42. Nhà chính bắn ra đam 42. Tốc độ là 1,5 giây. Ngang bằng cung. Nhanh hơn cung luôn. Cung bao nhiêu? Cung 162 thì phải. Cung 162. Nhà chính bắn ra nhanh hơn cung. Đam gấp 10 cung. Đam của nó là 42, gần như gấp 10 hơn gì nữa. Nên là kỵ xạ vào nhà con Pháp đã lên đời 4 là công trình cung điện đỏ. Nhà chính nó bắn cho lỗ người luôn. Cũng đang gấp rút tìm đường lên 4 đến từ vị trí của game thủ Papipo. Trong khi đó thì Marin thì sao đây? Tăng thêm cho mình những cái nhà quân với những con kỵ nhẹ kết hợp với cả cung lửa. Ưu tiên công nghệ là mũi tên gây cháy rất sớm từ vị trí của Marinok nha. Mũi tên gây cháy được nâng cấp rất sớm, chơi kỵ nhẹ luôn. Cầm cho mình là 50 tay cung rồi. 50 tay cung đối đầu với cả kỵ xạ. Công nghệ mũi tên gây cháy còn lại cho mình đó là 1 phút nữa. Tuần combat này nếu như mà không mở thì hay. Không mở thì hay. Vừa bắn vừa cấu rỉa để về với cái lũy. Mở tên này là không lãi lớn anh em ạ. Có đánh thì cũng chỉ lãi ít thôi. Lãi không nhiều. Tên sau khi có cho mình công nghệ mũi tên gây cháy cơ thì chiến luôn. Tên này thì vẫn vừa đánh vừa rút thôi. Đánh thì sẽ hao binh tổn tướng. Cảm giác như là giết địch 1000 thì cũng tự tổn 800. Nhưng mà sau khi có công nghệ mũi tên gây cháy rồi thì giết địch 1000 lúc đó chúng ta chỉ tự tổn khoảng tầm 500 thôi. Nên là xu hướng vừa rồi nếu như mà Papipo đẩy vào là chắc là Marinok thụt sâu vào trong cái lũy của mình đấy. Chứ không bao giờ khô máu đâu. 58 và 47. Kinh tế 1.100 thực trên phút đến từ vị trí của game thủ Marinok. Và ở phía bên này thì Papipo là 1.600. Phòng ngay tiết Marinok chuyển sang vàng chưa? Đã chuyển sang vàng mà có cho mình 140 vàng rồi. Ở nhà đang bắt đầu cơ cấu ruộng dần, lượng dân của Marinok đang có cho mình 100. Đéo thì một cái nhà chính mà để là 100 dân rồi sợ nhỉ. À đây nhà chính thứ hai rồi anh em ạ. Hai nhà chính rồi, bảo sao nhanh thế. Mà đã 100 dân rồi. Cung lửa đã được nâng cấp xong. Công nghệ kỵ nhẹ đời 4 cũng đã được nâng cấp xong. Và đang bắt đầu thổi lửa vào nhà của Papipo. Cháy lên đi lửa trên cao nguyên. Sai nữa. Ta có lửa. Lượng cung đang cầm cho mình là 47. Thêm cả những con siêu lọ nữa.
Số lượng kỵ nhẹ đến từ vị trí của game thủ Marinok ở thời điểm này chưa phải là quá nhiều để có thể làm tường nha. Kỵ nhẹ kết hợp với cung lửa, một tình huống mà phải buộc phải mở combat khá sớm, khiến cho Papibo phải đẻ quân một cách liên tục. Khi Papibo liên tục phải đẻ quân ở đời 3 thì cái việc mà anh ta lên 4 nó sẽ khó khăn hơn là rất nhiều nhá. Vẫn đang liên tục phải đẻ quân ra cho mình những đơn vị kỵ nặng và những con kỵ xạ đến từ vị trí của game thủ Papibo liên tục phải ra quân, khiến cho cái quãng đường nhảy 4 của game thủ Papibo nó bị delay là rất lâu. Sao Papibo không cố gắng đóng cho mình đây, đóng cho mình một cái lũy này là Papibo có thể về nhà lên 4 được rồi. Không no đối phương đẩy quân vào quá sâu trong kinh tế của mình. Có cái lũy này lên 4 thoải mái rồi. Không phải đốt quân nữa, không cần phải mua quân nhiều nữa để lên 4. Thánh địa thứ hai đã được chiếm. Mà nó còn đào đá hay không? 300 đá trên bút, đúng rồi, chuẩn bài. Tầm này bắt đầu đi đào đá để rào cho mình những cái bãi đá. Kinh nghiệm mình không cần phải nói anh em ạ, kinh nghiệm đời 4 đến vị trí của game thủ Marinok này. Cắm tròi canh ở những bãi vàng rồi, đặc biệt đó là những bãi vàng 8.000. Sẽ có một cái lũy ở đây không này. Một cái lũy ở đây cũng không dê được vào cái thánh địa nào cả. Có ý đồ đi vô hiệu hóa thành tích bằng những con thầy tu chiến binh đến từ vị trí của game thủ Papibo nhưng mà không được. Kinh tế 800 thực trên phút, 1.300 thực trên phút. Marinok làm bây giờ mới bắt đầu xóa ruộng đến từ vị trí của Marin. Bây giờ mới bắt đầu xóa ruộng quy mô siêu lớn luôn. Marin nó vẽ ruộng rồi thôi anh em đừng có hỏi nhá. Có ruộng là may rồi, đừng có bao giờ hỏi là đẹp hay xấu. Marin nó vẽ ruộng thì nó giống ai ở trong A21 mà tôi biết ngày xưa nhỉ? Giống ông thần nào ngày xưa ở bánh A21 ông ấy vẽ ruộng. Giống ông Hùng Anh anh em ạ. Nếu như tôi không nhầm giống ông Hùng Anh ông vẽ ruộng mà cốt có ruộng là được. Xấu mù xấu mịt chứ không phải giống như kiểu ông Bibi hoặc ông Kim Sẻ lắn lót cho đẹp. Có ruộng là tốt lắm rồi. Cứ thế mà vẩy bừa thôi. Marinok vẽ ruộng còn xấu hơn cả mèo Mega. À không, mèo Mega vẽ ruộng rất đẹp luôn. Liên tục thả quân của mình vào thánh địa đến từ vị trí của Papibo. Bo đã có được cho mình là cái gì rồi? Vẫn đang đời 3, 1.000 thực, 1.700 thực và 1.500 vàng. Con Nga đến từ vị trí của game thủ Papibo, lỗi tại vàng ở trong trận đấu này là không nhiều. Bình thường con Nga nó có cho mình lỗi tại lượng vàng là khá ổn với cái cabin, với công trình trạm giao dịch cấp cao, với cái công trình cổng vàng, rồi là những cái thành tích. Nhưng trận đấu này không phải là như vậy anh em ạ. Vâng, cái ưu thế về vàng của con Nga là không có. Sườn vũ khí cấp cao với 25 con dân năng thiết kế đến từ vị trí của game thủ Papibo. Nhưng vấn đề đó là lượng vàng của anh ta ở trong một thế trận đời 4 với game thủ Marin là không đủ vàng để đánh, chỉ có thể chơi cho mình kỵ xạ là nhiều thôi. Không thể nào chơi một combo là kỵ nhẹ AK kẹp với cả cơ giới được. Ở trong nhà còn cho mình máy vàng 2.500, 2.500 máy vàng này nhá. Và đấy có lẽ cũng là máy vàng cuối cùng mà game thủ Papibo có thể trông chờ được. Nếu như đổi lại thánh tích thuộc về game thủ Papibo, anh Papibo đang có cho mình 3 cái thánh tích kết hợp với cả việc là cái cabin này, cái trạm đường cấp cao đóng đẹp chẳng hạn, cái lượng vàng trên cabin nó ổn định chẳng hạn, thì có lẽ rằng vâng anh ta hoàn toàn có thể phản chủ, vâng anh ta hoàn toàn có thể phản công quy mô siêu lớn ở đời 4 được với cơ giới của con Nga là cực kỳ tuyệt vời. Mà nó đã bắt đầu kéo đại bác lên, vâng, đại bác hoàng gia. Và nếu như các bạn theo dõi Marinok ở A4 cách đây khoảng tầm từ 3 năm đổ lại đây thì nó gần như chưa bao giờ thua khi cầm Pháp nhé. Nếu như tôi không nhớ không nhầm, mà nó gần như là chưa bao giờ thua khi cầm Pháp. Đại bác hoàng gia của Pháp không có cho mình cái công nghệ lạp đạn khi không lên đời bằng công trình đó là pháo binh. Vâng, cũng đã vụng trộm đóng được cho mình một cái lũy để có thể lấy được cho mình bãi vàng 4.000 đến từ vị trí của game thủ Marinok ở đây rồi. Bãi vàng 4.000 này là bãi vàng để ra quân, còn cái bãi vàng 4.000 này để bãi vàng nâng cấp công nghệ. Một tình huống mà cung lửa kẹp với kỵ nhẹ của anh vàng không dùng đến anh em ạ. Không dùng đến vàng mấy từ vị trí của game thủ Marinok luôn. Có một lũy để bảo vệ khu vực bãi vàng 8.000. Bãi vàng 8.000 này thì cái trò canh cũng đã bị phá mất rồi. Nhưng mà quân đội đã đứng ở đây rất đông, nên là cái việc mà đưa dân dây đóng bãi vàng 8.000 là gần như rất khó khăn dành cho Papibo nha. Một con đại bác không nói nhiều, đàm rất to, bắn lỗ lũy luôn. Một con đại bác bắn lỗ lũy được. Bên này còn đá không? Còn tí đá, nhanh chưa?
Phục rồi, bay rồi. Bây giờ thì mở bên này. Vẫn đang đánh rất từ rốn và chậm rãi. Vâng, thêm cho mình cái lũy nữa đến từ vị trí của Marinok. Lương thực của anh ta đang có cho mình đó là 2.400 trên phút. Trong khi đó thì Papo đang có cho mình là 2.000. Nâng cấp cho mình công nghệ sinh vật học và kỵ nhẹ. Combo AK đang bắt đầu được mua ra với 6 con AK. Và AK đâu? AK đâu rồi? Oánh phải giữ được cái này cơ. Phải giữ được cái chạm giao dịch cấp cao này. Phải giữ được cái sửa vũ khí cấp cao này. Sau đó chuyển sang combo đó là gì? Đó là đại bác kết hợp với cả bắn đá. AK Nga, kỵ nhẹ, đại bác, bắn đá, đè đầu cái cổ ông Pháp ra với những đơn vị lính cực kỳ mạnh mẽ của Nga. Nhưng đó là câu chuyện mà không biết kịp thời xảy ra hay không đây. Vâng, tuần combat này chúng ta hãy cùng trông chờ xem. Những con kỵ xạ đến từ vị trí của game thủ Papipo chưa có lửa. Trong khi đó những tay cung trong tay của game thủ Marinok, vâng, lửa bốc cháy nghi ngút rồi. Lượng quân của hai bên đang là tương đương. Lượng quân của hai bên đang là tương đương nhau. Và chúng ta hãy cùng trông chờ xem một tình huống tràn quân ra đến từ vị trí của game thủ Papipo liệu rằng có kịp thời để ngăn cản một tình, để kịp thời bảo vệ cái sườn vũ khí cấp cao của mình hay không đây. Marinok đang bắt đầu kết hợp cho mình những tay pháo thủ của Pháp. Biết được một điều rằng con Nga lên 4 xong, nếu như mà chúng ta trông chờ vào cung, trông chờ vào kỵ nhẹ để đối đầu với cả một bài AK Nga mạnh thì có lẽ hơi khó. Ra cho mình những đơn vị pháo thủ đối đầu với pháo thủ của Nga luôn. Vàng rất nhiều, vâng, có dân sửa xe, con đại bác thứ hai rồi. Mất đi khu vực chạm, mất đi khu vực này thì cái việc mà thủ nhà đến từ vị trí của game thủ Papipo trở nên cực kỳ khó khăn. Thành hay bại, thắng hay thua ở trong một turn đẩy, cơ giới chưa kịp xin ra. Không kịp có cơ giới đến từ vị trí của game thủ Papipo khi anh ta còn phải bận rộn lên đời xong, phải nâng cấp rất nhiều công nghệ đời 4. Cái điều mà game thủ Marinok làm trước game thủ Papipo là quá lâu. Cái thời gian lên 4 của game thủ Papipo là bị delay là nhiều quá. Bị delay là quá lâu khiến cho cái việc mà thiệt thòi ở trong những tình huống vào combat khi đối phương có rất nhiều công nghệ đời 4 ở trong đại học rồi. Còn ở phía bên này thì Papipo không có. Tỷ số quân đội là hai bên là một bên 61, một bên cũng là 61. Nhưng mà thua combat chỏng chơi luôn. Và bây giờ nó dẫn tới tình trạng là một bên cứ thêm lở ra, một bên thì cứ xin từng con một. Nguy hiểm đó là những đơn vị cơ giới của đối phương khi thua quân cái là chúng nó bắn bay hết nhà chúng ta đi. Lương quân của Marinok đang là 65, vẫn đang viết cho mình những con kỵ nhẹ và thiết kế lại cho mình một cái lũy để có thể bảo vệ cái sườn vũ khí cao. Công trình quan trọng nhất để anh ta có thể Đông Sơn tái khởi. Mất đi cái sườn vũ khí cao này thì coi như thua. Ở phía này sao? Vâng, hết vàng rồi. Hết vàng, đang muốn ăn thêm vàng đến từ vị trí của Papipo thì không được, không có thêm vàng bổ sung. Không có thêm vàng bổ sung. Đại bác vẫn còn một con và đang mua thêm một con. Pop của Marine ở thời điểm tại là 189. Coi như mắc pop 200 vì lượng nhà quân của anh ta hiện tại đang khá nhiều rồi. Nâng cấp cho mình cái chữ A để có thể tăng thêm 30% máu cho công trình. 30% máu cho công trình, kỹ nhẹ kết hợp với pháo thủ. Và bây giờ thì sao? Nhà bố mày giàu rồi và ngoánh pháo thủ cho nó sang con người lên. Nhà thiếu gì vàng mà phải chơi cung bẩn. Không bao giờ phải chơi cung bẩn nếu như các bạn có nhiều vàng nhá, cứ pháo thủ mà viết cho tôi. Một con pháo thủ chắc chắn nó sẽ mạnh hơn một con cung bẩn là rất nhiều. Không cần biết đối đầu với ai, kể cả đối đầu với giáo. Trừ khi hết tiền mới chơi cung bẩn thôi, cân đối tài nguyên mới chơi cung bẩn thôi, còn có tiền rồi thì cứ pháo thủ mà viết. 17 tay súng. Bên này thì sao? 8 con AK Nga đang cố gắng dặn ra cho mình một khẩu thần công. Dặn ra một khẩu thần công. Úi giời, tại dân sửa đây. Dân ơi, đây. Marinok điều cơ giới, đó là một cái điều gì đó mà thế giới chưa tin được lời giải. Và có một con bắn đá thôi, điều vẫn rất lắt léo. Cái cổng này nó vô tình là hơi hẹp để cho quân của game thủ Papipo có thể tràn ra ăn được con bắn đá này. Rồi bắn bay con bà nó đi, bắn Papipo. Mẹ xong trận đấu phát đít luôn. Marinok nó đánh khiếp quá, anh cháy máy Clement luôn, kinh điển. Anh phát cháy máy của mình, anh phát đít game luôn, hỏng cái server. Tỷ số được nâng lên là 2-0 dành cho Marinok. Cháy thật. Cảm giác Marinok đánh bây giờ là cảm giác có chắc nhỉ. Đi đến đâu chắc đến đấy. Nó không có những tình huống mà mạo hiểm. Cái tình huống mạo hiểm mà khi ở trong cái giai đoạn mà đang ở tủ tài nguyên, có đông quân, sau đó chỉ cần tìm cho mình một cái vị trí đời 4 đẹp. Nhưng Marinok vẫn không liều. Vẫn không liều lĩnh vác dân của mình ra đóng cho mình một cái lũy ở vị trí đẹp để lấy cho mình một cái lợi thế lớn. Vì đối với anh ta thì cái lợi thế lớn nhất đối với Marinok đó là gì? Là hai thằng ngang nhau là lợi thế lớn rồi, không cần phải lấy thêm lợi thế nữa. Cân nhau là lợi thế cho Marinok rồi.
Đấy mới là bản lĩnh của một vị vua anh em ạ. Chứ còn khi chúng ta ở thế yếu hơn đối phương, khi chúng ta cảm giác chúng ta không bằng đối phương thì chúng ta phải cố gắng đóng cho mình một cái cung điện đỏ ở cái vị trí đẹp. Chứ còn xác định là cân kèo với nó thì việc gì phải để cố gắng mạo hiểm đóng cho mình cung điện đỏ ở vị trí đẹp làm gì, đúng không? Game thủ ngoài tiền đánh giải còn nguồn nào khác nữa không anh? Không. Cái tỷ lệ kiếm tiền từ livestream cũng ít lắm. Kiếm tiền từ livestream ở trong cộng đồng AI4 ấy chỉ có LuMT này, Bitty này, Demuslim này là những người có thu nhập ổn từ việc đó là livestream thôi. Còn những người còn lại ngay kể cả như kênh như kiểu của anh thôi cũng chả ăn thua nữa. Thì nói gì những cái kênh mà là có lác đác của tầm 5-70 mắt xem, không sống được. Một kênh thì không thể phụ thuộc vào 1-2 người được anh em ạ. Một kênh mà muốn sống thì nó phải phụ thuộc vào hàng nghìn người, chứ không thể là phụ thuộc vào 1-2 người tài trợ được. Khó sống về lâu về dài lắm. Bán độ chẳng hạn, bán độ thì còn nghe được, bán cây thì ăn thua gì. Giải trước bị ít đi lật thuyền trong mương nên giải này cứ phải x0 x0 cho nó chắc nữa. Đúng rồi, cái tổng số lượng người chơi nó chưa siêu đông nên thành ra là để có thể nuôi sống được một cộng đồng game thủ chuyên nghiệp thì nó hơi khó khăn. Cũng hơi thiệt thòi cho các game thủ AOE4 một tí xíu so với những dòng game khác. Cộng đồng cũng chưa lớn đến mức là có thể nuôi được một hệ thống game thủ đủ nhiều. Chứ nhà anh em vô trịch hay nhà Papi Po có nhà có điều kiện thì không no lắm. Thực tế là ở bên nước ngoài ấy, người ta kể cả thất nghiệp đi, chơi game ở nhà chẳng hạn thì mọi người có thể đăng ký thất nghiệp được mà, đúng không? Chơi game ở nhà nếu như mà không có cái lượng tiền thu nhập ổn định thì chả là thất nghiệp. Mà thất nghiệp ở bên đấy thì có được trợ cấp thất nghiệp mà. Mình cũng không biết là nhiều hay ít nhưng mà tiền ăn, tiền sống, tiền nộp tiền mạng chắc vẫn đủ. Mình cũng không hiểu ở bên nước ngoài thì chơi game ở nhà chơi game thì liệu rằng nó có tính là nó có tính là thất nghiệp hay không? Cái này thì phải anh em là ở bên nước ngoài thì mới hiểu được. Ví dụ như là nhà nước trợ cấp tiền ăn, tiền uống, sinh hoạt chẳng hạn. Trong khi đó thì chúng ta vẫn có thể nhặt nhạnh thêm tiền giải. Thì chính là nếu như thế là ngon. Khiên Khôn làm tí vào AOE4 có khi Việt Nam lại bú à. Cũng chả được mấy rừng ở đâu anh em ạ. Đầu tư vào AOE1 nói chung là được khoảng tầm 2 năm rồi. Cảm giác cái thu về chẳng được với cái bù ra. Nói chung là cũng loanh quanh là cũng cút thôi. Không được đâu anh à. Thế ở nhà chơi game nó không tính thất nghiệp à? Ở nhà chơi game mà nó tưởng rằng tính là thất nghiệp chứ. Game phải trả phí cộng với máy cấu hình khỏe lên là cũng yếu tố ít người chơi mà. Thực ra là bây giờ mọi người đừng nghĩ là cái chuyện máy cấu hình yếu nhé. Anh em thế hệ thứ hai, anh em thế hệ mà tầm 2000 đổ ra ấy, tôi thề với các bạn đưa cho nó một cái bộ PC mà dưới 10 triệu có cho nó không chắc có lấy nhá. Thề với các bạn luôn đấy. Bây giờ bảo đây ta cho mày cái cây này có i3 thế hệ có i3 7TH RAM 4GB với cả con RAM gọi là RAM 1060 với cả quả card đồ họa 1060 chẳng mấy cả quả RAM 2GB chẳng hạn, cho nó không chắc có nó lấy luôn. Thề với các bạn luôn đấy. Bọn 2000 bây giờ bảo bọn sinh viên bây giờ bảo cho nó cái PC đấy cho nó không lấy. Thì không bao giờ cái thế hệ trẻ bây giờ bảo là máy cấu hình yếu cả. Nhưng cái vấn đề bây giờ là có game có đủ thu hút hay không thôi. Chứ còn cái vấn đề tiền hoặc là cấu hình máy nó không phải là một vấn đề quan trọng đâu. Còn những cái thế hệ như kiểu Clement chẳng hạn, thế hệ 9X và 8X chẳng hạn, thì cái nhu cầu chơi game nó không còn cao nữa. Thì kể cả game gì cũng vậy thôi, nhưng cái nhu cầu chơi game nó không cao. Nó không cứ là AOE4 hay là AOE7 hay là game gì. Xem thì xem thôi chứ còn chơi thì không nhiều.
Giải thì cũng đóng thuế mà đóng thì bị cục truy ra nên không ăn được trợ cấp lâu đâu à. Máy gì đấy em lấy tất ạ. Em thì đỉnh rồi. Game free thì lấy đâu ra kinh phí phát triển. Thực ra nếu như con A4 là chơi game free ấy, thì cái lượng người nó lổ ra nó cùng lắm chỉ gấp đôi thôi. Cùng lắm mà chỉ gấp đôi thôi, chứ không thể nào mà gấp 10 được. Mà gấp đôi thôi thì cũng chả giải quyết được vấn đề gì cả. Ví dụ như là 1 triệu nhân đôi thành 2 triệu cơ thì có thể là ok, nhưng mà 10.000 nhân đôi thành 20.000 thì nó chả giải quyết được vấn đề gì cả. Trong khi đó thì không thu tiền thì sẽ chết đói, thì là không có sức phát triển. Tốt nhất là có thu phí để còn phát triển. Nay mèo có đánh không anh em? Mình cũng không rõ là ngày hôm nay mèo có đánh ở giải đó là giải chim bồ câu hay không. Nhưng mà giải Elite Classic Cup lần 3 thì không đánh. Của một game thì con A4 nó rơi vào khoảng tầm 10.000 cùng một thời điểm. Và trung bình như này mọi người thấy nha, trung bình một người chơi sẽ chơi khoảng tầm 2 tiếng một ngày. Và chúng ta sẽ lấy cái khung thời gian đó là 24 tiếng chia cho 12. 24 tiếng chia cho 2 thì nó rơi vào khoảng tầm 12. Và trung bình mỗi 1 giờ có khoảng 10.000 người chơi thì chúng ta sẽ lấy 10.000 nhân với cả 12 sẽ rơi vào khoảng tầm 120.000 người. Con A4 nó rơi vào khoảng tầm 120.000 người đang chơi liên tục trong không ngừng nhé. Đấy, thì mọi người tính là như vậy, CPU nó tính là như vậy đấy. Một người chơi trung bình là khoảng tầm 2 tiếng. Có những game mà cái lượng người chơi trung bình nó sẽ cao hơn, những cái game mà có cái lượng người chơi ở tuổi trẻ sẽ cao hơn. Nhưng mà những ví dụ như những cái game như kiểu chiến thuật này thì trung bình một ngày chỉ chơi 2 tiếng thôi. Còn những cái game như kiểu Free Fire hoặc là Liên Quân chẳng hạn thì trung bình một người chơi một ngày khoảng tầm 3 tiếng, 3 tiếng rưỡi. Đấy là cách tính CPU của game. Rồi, ok, bây giờ chúng ta đến với cả trận đấu tiếp theo. Trận đấu chung kết đầu tiên dành cho Puppy Ball. Tỷ số hiện tại đang là 2-0 dành cho Marinox. Trong trận đấu thứ 3 thì thi đấu ở map này là map gì? Hừng Đông. Map Hừng Đông, cái map của lợ này. Vâng, đến với trận đấu ở map Hừng Đông. Đây là một trong những cái map mà cái việc mà nắm bắt được meta ở trong map đó là cực kỳ quan trọng. Và chúng ta hãy cùng nhìn xem. Đây là con Nhật Bản trong tay của game thủ Puppy Ball. Anh ta đưa một con dân ra bên ngoài và đưa con dân ra lấy cái gì đây? Đóng cho mình một cái nhà lính ở ngay tại khu vực đó là chạy nhà buôn trước cửa nhà của mình. Trong khi đó ở phía bên này chúng ta cùng nhìn xem Marinox gì đây. Cũng là một nhà lính đóng tại nhà của mình thôi. Cũng là một cái nhà lính đóng tại nhà mình thôi, không cần thiết phải đóng ra đây đóng làm gì. Vâng, đóng cái nhà lính ở đây để cho đối phương mà muốn lấy được cái này là phải đập vỡ à? Có đúng như vậy không? Nó tính là nhà ở trong phạm vi của cái chợ, nó vẫn có thể lấy được cái chợ này à? Nếu tính thế thì đóng nhà đây là hợp lý đấy anh em ạ. Vì muốn đập vỡ được cái nhà lính mất rất nhiều thời gian luôn. Ngồi giải thích cũng khác dao khác kỵ, nó nhức đầu quá nghi luôn. Rồi lên thấy ra quán nó nghi luôn. Thể với các bạn sao bây giờ lại có thể viết cây không giấu được nhỉ? Ví dụ như là trên máy tính chẳng hạn, thì sau khi anh em vào game thì phải tắt cây rồi, nhưng mà khi ngồi xem chẳng hạn thì bật cây lên chứ. Còn trên điện thoại thì làm gì có chuyện là không viết không giấu được. Không hiểu cái gì không ngồi không viết không giấu được. Tôi đọc bạn mà tôi đau hết cả đầu luôn. Tiếng Việt mà đọc không giấu thì cảm giác nó như một cái gọi là đọc tiểu phẩm hài luôn. Con dân ở đó vừa xây nhà vừa lấy trại. Mình hiểu rồi, nhưng cái vấn đề là sau khi bị vô hiệu cơ, nó mang cả cừu ra đây là chuẩn này. Ví dụ như là Marinox vứt một con giáo ở đây chẳng hạn thì nó có lấy lại được cái này hay không thôi. Hay là phải đập vỡ lượng vàng nhận được nó chỉ có 15 vàng một phút thôi, và một con samurai tốn 30 vàng.
Một con samurai của Nhật Bản nó tốn 3 vàng. Đây. Có tình huống đào vàng đến từ vị trí của game thủ Purple. Không đào vàng còn mút mùa không lên được đời. Không đào vàng còn mút mùa không lên được đời. Nhưng mà với việc đầu tư cho mình đó là những đơn vị samurai này thì chắc chắn rằng Purple sẽ lấy được cho mình đó là cái chạy buôn nhà buôn thứ hai này. Nhưng đầu tư, cái sự đầu tư này nó kinh khủng của anh em ạ. Gaga tôi chơi máy tính, mua máy tính 200 triệu. Không biết xài. iPhone 16 tôi cũng có biết viết đâu à. Thôi, không biết thì bạn gửi cho mình một con iPhone 5 thì mình hướng dẫn bạn được không? Gửi cho mình con này, nếu như có con iPhone nào không dùng thì có thể gửi cho mình thì mình ngồi mình hướng dẫn cho. Chết, mua máy tính 200 triệu cũng biết để làm cái gì. Đào coi à? Đào coi cũng chắc chả cần đến máy tính 200 triệu nhỉ. 200 triệu thì mà. Marinok đang có cho mình là 6 con giáo phải lùi về bên trong, cảm giác là rất hung hăng đến từ vị trí của game thủ Purple rồi. Khi bị dồn vào đường cùng thì cảm giác người chơi không còn gì để mất đấy anh em ạ. Một pha ra cho mình 4 con samurai kinh điển đến từ vị trí của game thủ Purple. Kinh điển luôn mà. 4 con dân được đưa ra khu vực bãi vàng đến từ vị trí của Marinok, đào vàng lên đời thôi chứ không trông chờ vào cái chạy nhà buôn nữa. Bây giờ mà ra đánh nhau cướp được cái chợ này thì đúng ốm người luôn. Đánh nhau kiểu gì với cả 4 con samurai này. Lượng vàng đến từ vị trí của Purple đang có cho mình là 5 vàng nha. Tản nhiệt nước hết 50 triệu rồi. Cạc gì limited ấy. Màn hình Samsung 49 inch. Hôm nào chụp cho Clement cái ảnh để review tí được không? Để sống ảo tí. Chụp cho Clement. Ở trên kênh của trên group cộng đồng ấy đang có cái gọi là phát động phong trào chụp ảnh đi co góc, gọi là góc chơi AO24 này. Bạn thử chụp ảnh quả để ăn để cho mình xin quả ảnh để mình ẵm cái giải. Xin quả ảnh mình sống ảo mình ẵm giải cái. Nhưng mà con máy tính 200 triệu thì nhìn phê thì phê này. Thực ra là nói như nào nhỉ? Cái thời kỳ mà khi chúng ta đang gọi là kinh tế chưa có ấy, thì rất ao ước được sử dụng điện thoại gọi là đẳng cấp cao, điện thoại đời cao này, rồi máy tính đời cao này. Nhưng khi các bạn có rồi thì các bạn lại cảm thấy là nó lại không phục vụ được nhiều thứ. Gần như là có để cho đẹp, cho oai. Nó không mang lại nhiều. Ngày xưa mình cũng thích có cái máy tính xịn lắm ấy. Nhưng mà khi có cái máy tính xịn rồi thì chả muốn chơi game nhiều. Điện thoại cũng kiểu thế. Lúc nào thích đổi điện thoại lên đời cao ấy. Nhưng mà lúc có rồi cũng chả dùng nhiều. Quanh quanh thì cũng chỉ Zalo, Facebook, TikTok. Cái gì cũng giống nhau như vậy, cái gì cũng thế. Gửi video ông đó à? Đây luôn là kênh à? Ai già. Ui giời, gì còn cũng chất chơi người rơi luôn anh em ạ. Chất đấy, tí tôi review cho anh em xem. Và không hề là nói cho vui miệng đâu anh em nhá. Người thật việc thật nhá. Và người thật việc thật đấy anh em ạ. Chứ ở trong cộng đồng thì cũng đã có một cộng đồng A4 cũng có một quả bộ máy đó là 200 củ. Tôi nhìn thấy rồi anh em ạ. Đấy anh em nhìn thấy. Cho anh em xem một tí nhá. Tí nữa tôi review cho anh em xem nhá. Đây là nháp đấy, nháp thế trước đã. Nhưng mà gửi có 3 giây thôi. Có 3 giây thôi anh em ạ. Chưa kịp nhìn thấy cái gì nhiều. Lên đời thành công đến từ vị trí của game thủ Marinok với công trình đó thị trấn Coca. Trong khi đó thì ở phía bên kia, đây là Purple với công trình thị trấn Coca. Trong khi đó ở phía bên này thì cầm cho mình con đền thánh. Và biết nói nhau nhỉ, cái đây rất lâu. Trong ngày hôm qua thì mình bảo mọi người là có đền thánh này rất là phò. Và ngày hôm nay chúng ta hãy cùng chờ xem liệu rằng nó có phò thật sự hay không đây. Và đến trong tay của game thủ Marinok mà nó vẫn phò thì đúng là có lẽ phò thật. Nhưng trong tay của game thủ Marinok mà nó phát huy được một cái điểm mạnh nào đó thì chúng ta hãy cùng chờ xem thì liệu rằng nó còn phò hay không. Và đây là một bài kiểm chứng cuối cùng của con đền thánh này. Con nên chơi không? Nếu như con đền thánh này nó phế thì coi như chúng ta bị may của con lừa rồi anh em ạ. Coi như mất lửa tiền rồi. Bị lừa mất lửa tiền rồi. Cái con này không đáng tiền mà chúng ta phải bỏ tiền ra mua. Marinok nó cầm con này mà không thắng được thì ai cầm mà thắng được nữa. Marinok cầm cho mình con đền thánh đối đầu với con Nhật Bản đến từ vị trí nguyên thủ Purple đang có cho mình là 6 tiếp tục và 273 vàng. Đang có cho mình cái gì đây? 6 con linh giáo, những con kỵ và kỵ hình vuông. Hiệp sĩ đồng hành. Mua ở đâu đây? Hiệp sĩ đồng hành mua ở trong cái nhà này và không có kỹ năng của Pháp mà là có hiệp sĩ đồng hành. Lượng quân đang có cho mình cái gì đây? Bên này thì Marinok đang có cho mình là 6 con giáo, 4 con cung, 3 con hiệp sĩ đồng hành. Hiệp sĩ đồng hành đây rồi. Hành hương hành hùng gì không?
Có làm tí hành hương hành hùng gì không? Còn ở bên này đang có cho mình gì? 6 con Meratam và những con Silobi, 2 con Silobi. Xin thêm một vài con giáo nữa. Một tình huống combat với lượng quân lớn hơn đến từ vị trí của game thủ Marinok và anh ta sẵn sàng vồ luôn. Vâng, 3 con hiệp sĩ đồng hành đánh nhau quy mô nhỏ. Marinok ăn chặt tên này rồi. Một pha đánh nhau quy mô nhỏ ăn chặt luôn. Hiệp sĩ đồng hành 162 máu. Chi phí mua liệu là đắt không? Chi phí mua của con này đắt không? Chi phí là bao nhiêu? 120 thực và 133. Sao đéo đắt này? Đắt hơn cả con kỵ nặng à? À đây. Tôi nhầm anh em ạ. Đây, nó đây cơ. 90 thực và 76 vàng. Cũng vẫn đắt. Mẹ 150 tài nguyên vẫn đắt nhá. Cảm ơn Hùng. Cảm ơn em nhá. Thank you em Hùng HN nha, thank you em. Mời ép chai nước. Đây là hành hương. Ơi, xong. Đã vào trong rồi. Nhưng mà cái tình huống này thì Puppy Paw mất cho mình một tân quân to nhanh quá. Vẫn cướp được luôn này anh em này. Vẫn cướp được luôn mà không cần phải hủy đi cái nhà lính này. Không cần phải hủy đi cái nhà lính này mà vẫn có thể cướp được cái công trình đó là chạy nhà buôn này. Thì cái việc mà Puppy Paw xây cho mình cái nhà lính ở đây nó là thừa thải, không đáng tiền. Thừa thải không đáng tiền. Chả đây làm gì. Vâng, đây là tình huống mà sai ngay từ lúc đi ban đầu đến từ vị trí quy thủ Puppy Paw rồi. Và ở nhà của mình anh ta đã bắt đầu lên đời 3 và công trình đó là cổng lơ lửng với đồ ra cho mình những con nhà quân đâu? Chưa có nhà quân ở thời điểm hiện tại. Lượng gỗ đang có cho mình đây. Có cho mình cái chuồng ngựa rồi. Sẽ là những con kỵ đời 3 của Nhật Bản đối đầu với combo của đền thánh và hiệp sĩ đồng hành và cung thủ lính giáo. 5 con dân, 6 con dân, chạy luôn đi còn kịp. 4 con dân thiết kế cho mình công trình đó là cổng lơ lửng. Tại sao Puppy Paw không dám lấy nhiều dân để xây nhà hơn? Vì nếu như bây giờ lên nhanh quá sợ Marinok lao vào nhà mình, trong khi đó mình chưa tích đủ vàng. Nên là đang chậm lại một tí anh ạ. Hoàn toàn là có thể cho nhiều dân xây hơn, nhưng anh ta đang muốn chậm lại một tí để khiến cho cái thời gian Marinok lao vào nhà mình chậm lại một tí. Tôi nghĩ rằng có bài mưu gì đi chăng nữa ở trong tình huống này thì với cái lượng cừu còn lại đến từ vị trí của game thủ Puppy Paw thì cũng không đủ để anh ta có thể sống được rồi. Không đủ để sống được với khoảng tầm 4-5 con cừu còn lại. Hành hương từ bấy giờ cứ đi thoải mái anh em ạ. Những con hành hương đến từ vị trí của game thủ Marinok là cứ đi thoải mái thôi. Một khi cái con đó là cái con đền thánh này đến từ đền thánh này, một khi các bạn đã làm chủ được thế trận rồi thì kinh tế của đền thánh là khá khỏe nhá. Đặc biệt ở trong những cái map đấu mà nó có thể chiếm được cho mình đó là những cái giếng để có thể lấy vàng nữa. Kinh tế nó sẽ rất khỏe luôn. Hành hương di chuyển được mà. Gì đây? Lời trú ẩn. Nâng cấp cái công nghệ để ở đâu đấy? Đây à? Tốn cho mình một cái lượng tài nguyên là bao nhiêu đây? 300 thực và 150 gỗ đảm bảo một nơi trú ẩn. Tăng một hành hương cho cuộc hành hương. Tức là mỗi một lần đi là nó sẽ đi 2 con à? Nếu như mà nâng cấp xong là sẽ một lần đi là 2 con đúng không? Tăng một hành hương cho một hành hương. Hành hương rồi đây. 130 vàng trong mỗi một chuyến đi. Đi thật xa để trở về. Tí cát tiếp đi với Kinza đi anh à? Để ngày mai được không? Trời, dân đến từ vị trí nguyên thủ. Dân của Puppy Paw đi đâu ấy? Đi đâu đây? Vâng, 3 con kỵ nặng đến từ vị trí của game thủ Puppy Paw đang show ra bên ngoài. Đây, block lại. Không block lại à? Sao lại giật này? Đang chờ xung kích à? Đang tay 14. Vâng, đang chờ quân tiếp viện anh em ạ. Đang chờ quân tiếp viện đến từ vị trí của game thủ Marinok. Đấy, rõ ràng cái tấn quân vừa rồi anh ta có thể thiêu được. Vâng, 5-6 con kỵ nặng đối đầu với cả 4 con kỵ của đối phương hoàn toàn có thể thiêu được, nhưng Marinok vẫn lùi lại để chờ giáo lên tiếp viện. Mà đấu ở trong cái trạng thái là mình sẵn sàng. Vâng, sẵn sàng nhất. Dân đến từ vị trí của game thủ Puppy Paw vâng, điếc rồi. Tầm này thì cũng không còn cơ hội đến từ vị trí của game thủ Puppy Paw là giữ gìn gì nữa. Lao hết ra bên ngoài thôi. Con ăn được thì còn đẻ. Con thở, con sống là con phải đẻ. Mà không ăn được thì coi như chết. Bắt buộc phải mạo hiểm thôi. Anh em cho em hỏi phát con đền thánh mà xây 5 pháo đài bị thổi bay mất 2 cái thì số lượng người hành hương là 5 hay 7. Cái này thì anh cũng chưa trả lời được.
Đây, một đôi rồi anh em ơi, vừa lên cấp xong rồi, mỗi lần ra là một đôi luôn. Một đôi sẽ có được cho mình 260 vàng. Một con xe ram đến từ vị trí của game thủ Marinok đang kéo vào, và tất cả những gì đây là tất cả những gì mà còn lại đến từ vị trí của game thủ Papipo ở trong kênh bạc này. Lượng quân trong tay của game thủ Marinok đang là 28, trong khi đó thì ở phía bên kia Papipo đang có cho mình là 7 đơn vị quân. Mặc dù trận đấu này thì chiến thắng chắc chắn sẽ thuộc về game thủ Marinok với con đền thánh của mình, nhưng mà tôi vẫn chưa chắc chắn rằng con đền thánh này đã là một ship khỏe nha. Mặc dù Marinok là người giành thắng rồi, vì ở cái map đấu này thì cái meta nó hoàn toàn khác so với cả mọi map đấu khác, nó cũng không thể chứng thực được, và không thể chứng thực được là con đền thánh này thật sự mạnh. Chỉ biết rằng với cái lối chơi của con đền thánh này gì là khi đi công thì nó sẽ rất mạnh, khi đi công được và ép cho đối phương không tổ chức tấn công vào con đường hành hương của mình, thì con đền thánh nó sẽ khá mạnh với những đơn vị quân đó là hiệp sĩ đồng hành của mình. Cướp Freshing là thắng. Triết lý của con đền thánh nó là như vậy. Freshing tầm cao là thắng. Ngoái. Nhìn thấy đối phương đóng ram bằng tim đập chân run đến từ vị trí của Papipo rồi, một ram rồi. Lại làm cái trò canh. Tài nguyên đang ở vị trí này đến từ vị trí của game thủ Papipo là khá dồi dào. Cố gắng ăn nốt tí vàng để ra lốt tí quân. Khi đến từ vị trí của game thủ Marinok đang bắt đầu xào vào bên trong. Lượng dân khai thác vàng của anh ta bao nhiêu con? 4 con dân khai thác vàng thôi. Bao nhiêu chuồng ngựa đây nhà quân? 2 chuồng ngựa, 2 trường bắn và 1 nhà lính. À đâu, 2 nhà lính, 2 chuồng ngựa và 1 trường bắn. Sợi, cung bắn dân này. Cung bắn dân gì á? Quân thì đông như chó dọi, quân thì đông như chó con, nhưng mà vẫn phải vừa bắn vừa kéo vừa thả đến từ vị trí của Marinok, vừa kéo vừa thả luôn. Chặn đường bảo vệ cung là rất tốt. Vâng, toàn dân kháng chiến đến từ vị trí của game thủ Papipo kéo dài cho mình thêm khoảng tầm 1 phút đồng hồ nữa trước khi về với chúa đến từ vị trí của game thủ Papipo, và tỷ số được nâng lên là 3-0 dành cho Marinok trong một cuộc chiến không có nhưng, 10 điểm không có nhưng. Và ngay kể cả con đền thánh thì trong tay của game thủ Marinok vẫn là một cái điều gì đó mà khiến cho đối thủ cảm giác câm lín, quá khỏe so với quy định. Marinok trở lại với sự lợi hại gấp 10 lần so với giải đấu trước đó, MS. Ai có cuốc dùng cuốc, ai có dao dùng dao, toàn dao găm rồi anh em ạ. Con tu ship Việt Nam nếu như đánh nhau phải cho cầm cuốc anh em ạ. Phải chuẩn bài, một là cầm cuốc, hai cầm liềm. Nếu như mà dân làm ruộng thì cho cầm liềm, mà dân đi bổ củi cho cầm cuốc, chứ không thể nào mà cầm dao găm được. Tôi phải kiến nghị với nhà phát hành thế, khi nào ra ship Việt Nam là phải như vậy anh. Bi anh ơi à, em ơi, mỗi ngày dừng lại khoảng tầm 3 tiếng để anh giữ được sức khỏe cho một ngày mai được không? Nếu như mà ôn in vào ngày hôm nay thì những ngày mai không có sức để ngồi nữa thì sao? Cố quá thì quá cố mà. Thằng bạn em nó cũng hay chơi đền thánh mà sao trận nào nó cũng ngố vậy anh? Con đền thánh thì em hỏi mèo mày ca, bây giờ mèo mày ca còn chê chứ nói gì đến thằng bạn em. Việt Nam là phải có phóng lao thần nhé à? Phóng lợn à? Không, đang nói thời cổ mà, phải có cuốc. Phải có cuốc và phải có liềm. Mỗi ngày khoảng tầm 3 tiếng thì mình nghĩ là vừa đủ. Tránh tình trạng là nó cố quá. Tùng Kala có thông tin gì kêu trở lại không anh? Qua hôm kia anh vẫn sang nhà nó, anh vẫn lấy cái camera về đấy. Hiện tại đang có 2 cam thì là một cái cam anh vừa lấy của nhà nó về đấy. Cái cam này là vừa lấy ở bên nhà nó về. Còn cái cam này là cái cam hôm nọ nó sơ gan cổ trướng này. Cái cam bên này này, con này này. Hôm nọ vừa sơ gan cổ trướng nên là chuyển sang cho nó quay cây. Còn cái cam này thì lấy bên nhà Kyo về, trông cho nó đỡ bị vàng da. Nói chung là nó cũng không phải là nó bỏ, tại vì trong nước chưa có giải gì, không có giải quốc nội. Nó đánh giải quốc tế nó không ăn được. Bây giờ bảo Kyo đánh giải quốc tế thì nó có ăn được đâu, nó đánh mất thời gian ra. Trong khi đó giải quốc nội ở thời điểm hiện tại không có giải gì. Còn chơi cho vui thì hiện tại bây giờ để chơi game cho vui chắc nó không chơi nữa rồi. Kiểu chơi game cho nó vui, cho nó giải kiểu đam mê, cho giải trí tí thì chắc là không chơi. Tại vì nó cũng có một số game để có thể giúp nó kiếm ra tiền được. Cái này anh em mới thông cảm. Đến tuổi này rồi,
cũng phải tìm một cách để kiếm được tiền, trừ khi nào nó có công ăn việc làm như mọi người chẳng hạn. Ví dụ như là mọi người ngày đi làm giám đốc hoặc là kỹ sư hoặc là nhân viên kinh doanh, thì tối mọi người chơi game thôi, thì cái việc là chơi game gì cũng được. Nhưng mà nó thì trông chờ vào làm chơi game để kiếm tiền thì nó phải chơi một cái game thì nó có thể kiếm được tiền. Cái này anh em thông cảm. Hoặc không có anh em nào có cái công việc gì đó, có cái công việc gì đó ổn ổn chẳng hạn, gọi nó cho đi làm cùng ấy, tháng giả nó khoảng tầm 10 triệu 15 triệu gì đó, thì ngày làm 8 tiếng, tối về chơi AO24. Đấy, chị yêu cầu nó như thế thôi. BT đánh giá con đền thánh đó hạng S à? Đền thánh đánh biển Betty à, bet luôn à? À nhưng mà chưa, năm này gần ở trong giải đấu này gần như không có mắt biển, chỉ có sông. Mà sông bé luôn chứ không có tác dụng kinh tế mấy. Nhưng mình nghĩ là nó sẽ hay hơn rất là nhiều. Mình nghĩ rằng cái giải đấu lần này là cái giải đấu mình cảm giác là trong 3 mùa giải gần đây của EGC TV tổ chức đây giải hay nhất. Nó có những cái yếu tố về mặt con người, có yếu tố về mặt map và có yếu tố về mặt ship. Có là chiến thuật thay đổi khá nhiều. Bùi Quang xem tiếp đi anh. Hiện tại anh vẫn đang trong quá trình hồi phục nên là hy vọng rằng mọi người có thể hiểu là Clayman không phải Clayman lười hay là gì đó, mà đơn giản là muốn giữ sức khỏe để cho cái việc là công việc của mình nó được lâu và dài hơn thôi. Ngày mai mỗi ngày Clayman sẽ online đầy đủ. Đấy anh em ơi, ai tạo điều kiện cho ông em Kyo đi chứ lại mất một nhân tài à? Anh em nào mà nhà là có công ăn việc làm gì đó chẳng hạn thì thuê nó về cho làm. Hay nhất là giải bát vương của Clayman nhé. Giữ sức khỏe đi anh, không lại nghỉ dài dài. Chắc chắn là như vậy rồi, anh cũng chỉ dừng lại khoảng tầm 3 tiếng thôi chứ không thể cố quá được. Con này mà đánh biển tự do hành hương ăn gỗ ra thực thì bố luôn. Mình nhớ rồi, mình nhớ có một xem một trận đó là gì, là đi trên bộ thì nó là con dân, còn biển thì nó mặc định là chuyển sang thuyền, nên cái việc mà có thể control được con hành hương của nó cực kỳ khó. Nghỉ hả ông Puna quên mất. Đây chưa mất nhắc đến anh em, tôi phải review cho anh em xem quả này đã. Xem cái quả đó là dàn máy 200 triệu của ông trùm Bitcoin. Ông trùm Bitcoin. Đây, dàn máy 200 củ. Đâu? Dàn máy 200 củ đâu? Này. À, anh em nhìn thấy chưa? Rồi. Tua có cái tua chậm nhỉ? À, nhìn ngầu chưa? Có được 200 củ cái dàn này không anh em? Đây, nhìn quả led hoành tráng này em ạ, quy mô cũng gớm ghê đấy, không đơn giản tí nào đâu, trông ghê gớm đấy. 4 cái like nữa là tròn 200 rồi anh em, mỗi người kích cái phát lửa ngay à. Đâu rồi? Anh em có hết rồi à? Mình cứ để delay dài không là mình chả ai comment gì nhỉ? Người ơi, tại vì sao anh đã đi rồi sao? Đồng thời sau. Khán giả giấu tên trên wescan.vn/cleaman đã tặng 50.000 đồng. Ok, cảm ơn bạn rất nhiều Em đấy. Giang Kỳ Hoi Viên Manoculot nên donate mung ahead banh a. Ok, cảm ơn em rất nhiều, thank you em nha, thank you em. Hola là hello. Không ai nhận xét gì về cái cây với cái bộ cây 200k 200 triệu đến từ vị trí của sếp à? Hello. Bữa này làm sao nhỉ? Không hiểu, không bị lỗi gì. Không vào được à?
Chắc là VPN sao? Anh em Việt Nam còn ai có thể go pro được nữa anh Clearman? Để go pro bây giờ thứ nhất là tài năng là một phần, những cái vấn đề đó là gì, là cái tài chính là cái quan trọng anh em ạ. Tài năng đã đành rồi nhưng còn phải tài chính nữa, phải tự do tài chính cơ thì mới có thể chơi game một cách thoải mái được. Đây ví dụ như có một cái tài năng, một tài năng gọi là xế chiều rất ổn đây, nhưng mà tài chính nó chưa có nên thành ra là chưa go pro được thôi. Chứ còn cái tài năng này mà go pro được thì anh em thôi hết được chấm luôn anh em ạ. Đã có tất, thiếu đúng một thứ thôi. Thiếu đúng đôi tay thôi anh em ạ, còn bộ lão thì đã có rồi. Tài năng đấy, tài năng. Cái quan trọng nhất thì đã có rồi, thiếu mỗi đôi tay thôi. Clement chứ còn ai nữa, chuẩn luôn. Chặt tay thay tay mới hả anh ơi? Đổi tay anh em ạ, đổi tay. Clement đứng chỉ đạo Kyo đánh à? Thế để cho mình với Kyo kết hợp với nhau thì cái tỷ lệ mà đôn nó lên top 16 là khá là nhanh đấy. Cả cây 200 củ mà riêng con 5090 hơn trăm củ mà không xứng giá tiền à? Anh CLM go pro chứ còn ai nữa, chuẩn luôn. Anh mà go pro thì mấy người đội địch lại. Bài vở thì Clement chấp Marin một con phố luôn à. Thực ra là mình hay copy paste thôi chứ mình cũng không có khả năng sáng tạo. Như meta nghỉ lửa 5 cày ruộng xong hụt hơi meta luôn à. Tưởng meta bây giờ nó vẫn đang làm chùm AOM, vẫn đang là top 1 AOM. Kyo với Clement cùng quê hợp nhất thành một, thống nhất thiên hạ luôn. Nhưng cái vấn đề là gì, nói chung là mình ốc không lo nổi mình ốc thì làm sao bọc được cho em nó. Mang EVN ra là anh CLM xong luôn. Bài vở đi BT phải gọi Clement bằng điện thoại, không đến mức độ thế đâu anh em ạ. Mình có khả năng là nhớ nhanh và nhớ lâu thôi, chứ còn cái khả năng sáng tạo và tùy biến thì nó hơi yếu. Ví dụ như cái tình huống nào nó xảy ra rồi và tình huống nó xảy ra rồi chẳng hạn thì Clement sẽ nhớ được cái tình huống đấy, và nếu như gặp trường hợp đấy thì sẽ vận dụng được. Nhưng cái vấn đề là gì, khi vào tình huống đấy mình có nhớ lại để có thể vận dụng hay không thôi, mà tốc độ nhớ lại là bao nhiêu, nó kiểu như thế thôi. Nhưng mà cũng chưa phải đạt mức tố chất đâu, chỉ có thể là một game thủ giỏi thôi chứ không thể là một game thủ chuyên nghiệp được. Nhưng mà mình cũng chưa thử trai hết, đến cái mức độ đó là điên cuồng, thử một lần điên cuồng xem bản thân như thế nào thì chưa thử. Biết đâu đấy, khi nào mà cảm giác là thoải mái rồi về mặt tâm lý thoải mái rồi, thử điên cuồng trai hết xem nó đến được cái mức nào. Còn mình trước đây chỉ chiêu thôi, đánh ở cái mức gọi lên chinh phạt 3 là thôi, mà cảm giác là thế là ổn rồi. Vào được top 100 là cảm giác ổn thôi, cũng chả cần phải luyện nữa, cũng không cố gắng để vào đặt mục tiêu cao hơn. Phải có mục tiêu chiến đấu thì nó mới có thể lên cao được. Đúng rồi, không đập bàn phím đập chuột là được rồi. Chỉ gọi là thỏa mãn được cái gọi là cái mục tiêu gọi là bản thân đề ra mà top 100 thôi chẳng hạn thì nó sẽ không khó khăn lắm. Sau đó là đi cày Eva để lấy cảm hứng. Giờ nghỉ à anh? Anh nghỉ rồi. Ngồi tán hưu tán vượn với mọi người đến 12 giờ cho nó tròn thôi. Chứ còn bây giờ định ngồi với mọi người tới 12 giờ nhưng mà cảm giác hơi buồn, đi vệ sinh một tí thôi. Chúng ta sẽ tạm thời chia tay nhau ở đây nhé. Hẹn gặp lại mọi người vào ngày mai nha mọi người nha. Cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi ủng hộ cho Clement trong buổi livestream ngày hôm nay. Hy vọng rằng ngày mai chúng ta sẽ được gặp lại nhau với một cái gọi là giao diện ổn hơn và chất lượng hơn, đường truyền mạng tốt hơn. Chúc mọi người ngủ ngon nha. Thank you mọi người.